Cô gái tự nhiên như ruồi này cứ nghĩ tù như nhà mình, mỗi lần đi vào đều tự còng tay mình lại. Nhìn lính ngục ăn đồ ăn ngon, các người ăn gì vậy? Chưa kịp trả lời cô đã ra tới bàn, cầm lấy chân giò lợn, thưởng thức hết được ăn ngon rồi đến chơi bài âm phủ. Chơi bài âm phủ bà cũng có tha đâu chơi bẩn liên tục. Vậy cô gái này là ai mà lại hang yên trong tù như vậy? Mời các bạn cùng nóc nhà giải đáp nhé. Cô gái này là Phi Phi, vì làm việc hơn 20 tiếng đồng hồ nên bây giờ rất uể oải và mệt mỏi. Nhưng cô lại bị bắt đi, khâu lại vết thương cho một bệnh nhân. Cô đi đến phòng bệnh nhân. Không khí trong này u ám và đáng sợ. Cô cứ nghĩ đang có ma trêu chọc mình. Đột nhiên một cánh tay dính máu từ đằng sau Phi Phi hiện ra. Vì quá sợ hãi nên Phi Phi đã vật người này, té lộn nhào xuống đất. Người này chính là Giai Thành, anh là một ca sĩ có lượng fan rất lớn. Biết được anh là người nổi tiếng nên cô liền thay đồ, cho xinh đẹp để có ấn tượng tốt trong mắt Giai Thành. Sau khi thay đồ, cô bước ra với một nụ cười tỏa nắng, nhưng đi được mấy bước thì bị té, sắc mặt Giai Thành liền ga lăng đưa tay ra đỡ cô dậy. Lúc này Phi Phi vì vui sướng mà không biết Giai Thành đang đau đớn, vì cô nắm vào bàn tay chảy máu của anh. Sau đó cô băng bó lại vết thương. Phi Phi đề nghị anh đi khám trong khoa xương, nhưng Giai Thành không có thời gian cho chuyện đó, vì anh còn có một show diễn quan trọng tối nay. Cả hai trò chuyện một lúc thì hóa ra Phi Phi chính là fan hâm mộ của Giai Thành. Biết được thế, anh tặng cho cô 2 tấm vé đi xem buổi biểu diễn tối nay, làm Phi Phi vui sướng không kể xiết. Rồi cũng đến tối, ta làm cô trang điểm lên đồ, đi đến xem show diễn của Giai Thành. Trên đường đi, chiếc tắc 11 vô tình đâm trúng một cậu thanh niên đi xe đạp. Tài xế tắc 11 vì chở cậu kia đến bệnh viện mà bỏ Phi Phi ở lại hết cách. Phi Phi đành lấy chiếc xe đạp của cậu ta, một mình đạp đến show diễn. Vì đạp xe quá nhanh cô đã bị tai nạn giao thông. Lúc này có một ngôi sao băng bay qua cuốn cô theo. Có một đám thanh niên đang chơi bóng thì bị một người rơi xuống. Một người đàn ông đẹp trai, mặt mũi rất giống Giai Thành liền bơi đến đỡ cô. Vì giống Giai Thành mà cô đã ôm anh vào lòng khóc nức nở. Anh trai kia dùng võ công vật Phi Phi xuống nước bất tỉnh, thì ra Phi Phi đã bị ngôi sao băng kia dịch chuyển quay về thời trung cổ, con người vừa vặt. Phi Phi chính là vua của đất nước này. Một lúc sau Phi Phi cũng được kéo lên bờ. Đám đàn ông trên bờ bắt đầu bàn tán nên làm gì với cô. Thì hoàng thượng ra lệnh trảm, nhưng vương gia dùng binh quyền uy hiếp hoàng thượng để ra tay cứu cô. Hoàng thượng đã phải nhận bộ, do binh quyền đã nằm hết trong tay vương gia. Sau khi kết thúc cuộc trò chuyện, hoàng thượng cũng để cho vương gia mang người đi. Trở về nhà, hoài nghi đến cảnh ôm nhau dưới nước với Phi Phi, thì máu mũi lập tức chảy ra. Hai nô tài thấy thế thì lập tức muốn chuyển thái y và pha trà hạ họa cho người. Nhưng với tính khí lạnh lùng, hoàng thượng nào đâu có cần. Sau đó ba người tiếp tục nói về chuyện vương gia. Hoàng đế sai Mai đại nhân đi triệu kiến một người cho mình. Sáng hôm sau, Mai đại nhân đến gặp một người có võ nghệ rất cao siêu. Vận khí là có thể chắn toàn bộ mũi tên bay về phía mình. Đây chính là Phòng đại nhân, người mà hoàng thượng muốn tìm. Phòng đại nhân không thích Mai đại nhân nên tuân chỉ mà rời đi. Tiếp tục trở lại với Phi Phi, cô vừa tỉnh dậy thì bị một cung nữ làm cho cô hết hồn. Đó là Tiểu Kiều nô tỳ, được vương gia sai đến để hầu hạ Phi Phi. Thì ra sau khi được cứu, vương gia đã đưa cô về cung để tịnh dưỡng. Phi Phi nghĩ mình bị bắt tham gia một show truyền hình. Thực tế, cô bực tức muốn bỏ đi nhưng Tiểu Kiều không cho. Phi Phi quay người chạy trốn ra ngoài, nhưng bị những người tùy tùng đuổi theo. Phi Phi vô tình làm bay chậu hoa lên trời. Cùng lúc, Phong đại nhân cũng đi đến thì bị chậu hoa bay vào đầu. Phi Phi xin lỗi và kêu mọi người băng bó. Nhưng Phong đại nhân tự ái vì anh có dị năng chống đỡ được tất cả mọi thứ, muốn xâm hại tới mình. Thế nhưng lại bị bình hoa đập trúng đầu, nên anh bắt cô phải đập một bình hoa nữa vào đầu anh. Hết cách cô đành đập bình hoa vào đầu Phong đại nhân. Lần này Phong đại nhân đã nằm đau ván. Đúng là kẻ ngu thường tỏ ra nguy hiểm. Kẻ nguy hiểm thường tỏ ra ngu. Sau đó vương gia xuất hiện cùng với Tô đại nhân, cá khịa Phong đại nhân. Ngài sai người trị thương cho Phong đại nhân và đưa ông về nhà. Sau đó kêu Phi Phi theo mình hai người đến một căn phòng. Trò chuyện thì biết cô gái này tên là Phi Phi. Nói chuyện được một lúc thì Phi Phi muốn rời đi. Nhưng vương gia mang đồ ăn lên làm, Phi Phi ham ăn phải ở lại. Sau đó vương gia đi ra gặp Tô đại nhân. Ngài tiết lộ Phi Phi là người con gái sẽ có số mệnh đặc biệt với Hoàng đạo quốc. Trong tương lai, Phong đại nhân sau khi được người đưa trở về thì đến gặp hoàng thượng. Lúc này hoàng thượng vừa vẽ xong bức, Trinh liền bảo Phong đại nhân đến xem. Thì ra hoàng thượng vẽ lại cảnh tượng Phong đại nhân lúc nãy bị bình hoa rơi vào đầu, Phong đại nhân liền quỳ xuống chịu tội. Vì không dùng được dị năng khi đến gần Phi Phi nên mới xảy ra những việc như vậy. Hoàng thượng cũng hiểu và bảo ông về nhà tĩnh dưỡng, còn tặng bức tranh để cho quê. Tiếp đến hoàng thượng cử thêm vô trần điều tra thêm về Phi Phi. Cùng lúc Phi Phi đang ăn ngon thì một bàn tay cướp mất đồ ăn của cô. Thì ra một đứa bé đang trốn dưới gầm bàn lén lấy trộm đồ ăn. Phi Phi phát hiện ra đứa bé thì nó chạy mất. Cô cũng đuổi theo đến một cái lỗ thì đứa trẻ đó trốn được ra bên ngoài, nhưng Phi Phi thì không. Do đã ăn quá nhiều nên cô bị kẹt lại giữa cái lỗ đó. Một lúc sau có một ông lão và những người dân thường tới đưa đứa trẻ đi. Vương gia, Tô đại nhân, Sở tướng quân và một người nữa từ xa đi đến. Ngài liền nhờ Sở tướng quân giúp Phi Phi thoát ra khỏi cái lỗ. Sở tướng quân đạp vào mông Phi Phi giúp cô lọt qua tường bên kia. Phi Phi chửi bới nhưng Sở tướng quân không quan tâm mà lạnh lùng bỏ đi. Được ra ngoài tường thành, Phi Phi dạo quanh một lúc rồi tìm đường về cung. Lúc này có hai người phụ nữ đang nói chuyện với nhau. Họ là Hoàng Thái hậu và Yên Nhiên. Hoàng Thái hậu muốn gả Yên Nhiên cho hoàng thượng, nhưng ngài không thích. Yên Nhiên hiểu chuyện nên xin rời. 2 năm sau, khi hoàng thượng đã có sự nghiệp rồi mới bàn đến chuyện cưới xin. Sau đó Hoàng Thái hậu rời đi để lại sự riêng tư cho hoàng thượng và Yên Nhiên. Lúc này ngoài thành có một chàng trai đẹp trai, bắt được hết những túi thơm của các cô gái. Anh đi đến cây cầu thì bị những người con gái ấy chặn đường và đòi cưới, quá sợ hãi nên anh đành bỏ chạy. Phi Phi bên này đã tìm được đường về cung, nhưng binh lính không cho vào hết cách. Phi Phi đành bất lực bỏ đi.
Từ xa Vô Trần đang theo dõi Phi Phi. Đang đi thì cô bị anh chàng đẹp trai lúc nãy động trúng, làm cô phát hiện ra. Vô Trần biết có người theo dõi Phi Phi liền bỏ chạy. Vô Trần tính đuổi theo thì bị Sở tướng quân chặn đường. Hai người trò chuyện mà để lạc mất người. Sau đó cả hai cùng nhau đi tìm Phi Phi. Cùng lúc anh chàng đẹp trai cũng trốn cùng chỗ với Phi Phi. Phi Phi tưởng anh là tên rình mò cô lúc nãy nên đã chửi anh. Nhưng anh ấy chẳng qua cũng vì bị những cô gái truy đuổi nên mới phải trốn, vào đây trốn mãi cũng chán. Phi Phi bảo anh cởi đồ ra. Ôi sao lại có thể tùy tiện ở đây được chứ? Cuối cùng Phi Phi mở cửa chạy ra. Vô Trần và Sở tướng quân liền đuổi theo. Sau đó cũng bắt được, nhưng Phi Phi này lạ lắm. Thì ra anh chàng đẹp trai lúc nãy và Phi Phi đã đổi y phục cho nhau. Hai người nhận ra anh là Đường chủ điện hạ, anh cũng cười một cái cho đỡ que rồi đi mất. Đến tối thì Vô Trần và Sở tướng quân cũng phát hiện ra Phi Phi. Cô lúc này đang trong trang phục của đường chủ, khi sáng mà vào thuê phòng ở qua đêm ông chủ tưởng cô là thổ phỉ già quý tộc nên muốn báo quan bắt cô. Sáng ra Phi Phi dùng mỹ nhân kế kêu hai tên phòng bên đến để giữ dây cho cô leo xuống. Cùng lúc đó Sở tướng quân đang đi cùng Vô Trần tới quán trọ mà Phi Phi thuê. Theo lời ông chủ bẩm báo, hai người chạy vào thì Phi Phi đã nhảy xuống nước, trốn đi mất hết cách. Sở tướng quân đành về bẩm báo với Vương gia. Vương gia biết Phi Phi sẽ tìm cách vào cung nên sai Sở tướng quân để ý quanh nó. Đen súng Phi Phi đã vào được cung, nhưng lính gác quá đông làm cô phải chạy vào một căn phòng. Một lúc sau thì hoàng thượng bước cùng thuộc hạ đi vào, Phi Phi liền trốn sau chiếc ghế. Thấy được y phục quen thuộc, ngài sai thuộc hạ ra ngoài và gọi em trai. Tưởng em trai tính khí trẻ con, muốn trêu ghẹo ngài nên ngài giảng đạo lý cho em trai nghe. Nhưng bất ngờ cho em trai ngài từ cửa bước vào, ngài liền sai người lôi Phi Phi ra. Thì ra chàng trai hôm trước đổi y phục với Phi Phi chính là Đường Đường, là huynh đệ ruột của hoàng thượng. Đường Đường tưởng Phi Phi đến tìm anh thì bảo đám thuộc hạ buông tay, nhưng hoàng thượng vẫn phán trảm vì nghĩ hoàng thượng là giai thành bị mất trí nhớ nên cố hát một bài của anh. Giọng hát thiên phú vạn người chê của cô cũng khiến được Đường Đường và đám thuộc hạ nhảy nhót theo. Sau tiết mục vừa rồi, cô nghĩ là hoàng thượng đã nhận ra mình như ngài vẫn giữ ý định sẽ chạm cô. Đường Đường muốn giữ Phi Phi ở lại nhưng bất thành. Phi Phi bị dẫn đến nhà lao thì chứng kiến một người đang bị điên chạy ra cắn vào binh lính. Những binh lính xung quanh ra sức kéo ra, nhưng tên kia quá khỏe. Phi Phi đành dùng bút điện làm cả đám nhảy theo nhạc, rồi lăn ra xỉu. Ở một nơi khác, Vương gia và Tô đại nhân đang đánh cờ thì Sở tướng quân bẩm báo Phi Phi bị nhốt ở đại lao. Vương gia sau khi nghe được những chuyện này thì lập tức vào cung. Cùng lúc Đường Đường và hoàng thượng cũng đang nói chuyện về Phi Phi. Anh muốn hoàng thượng ban Phi Phi cho mình, nhưng hoàng thượng vẫn cương quyết từ chối. Vì nghĩ Phi Phi là thích khách, Vương gia lúc này cũng đã tìm đến chỗ của hoàng thượng, muốn ngài phải thả người. Tiếp tục với phần trước, Vương gia đến tìm hoàng thượng để yêu cầu thả Phi Phi ra, nhưng hoàng thượng không chịu vì nghĩ Phi Phi là thích khách. Hoàng thượng muốn đổi binh quyền lấy Phi Phi. Vương gia chấp nhận nhưng với hai điều kiện, đó là trong 3 ngày lấy được vạn dân thư của vạn người cầu nguyện, sau đó khởi động cuộc thi tinh chủ của 400 sao. Hoàng thượng im lặng đồng ý. Đường Đường thấy anh trai là đương kim hoàng đế mà phải bị vương gia chèn ép nên nghĩ ra cách cứu Phi Phi ra. Quay trở lại với Phi Phi, cô lúc này đang điều trị cho những người trong nhà giam. Vì quá tài giỏi nên những binh lính không muốn Phi Phi bị chạm. Tôi đến Đường Đường lẻn vào đại lao, lính canh đã phát hiện ra Đường Đường, nhưng ngôi họ đều giả mù hết rồi. Đường Đường nhờ thế mà cũng thành công cứu được Phi Phi ra ngoài. Phi Phi vô cùng cảm động muốn kết bạn với anh. Vì nghĩ hoàng thượng sai Đường Đường đến giải cứu mình nên cô rất vui sướng. Sau đó Đường Đường muốn đưa Phi Phi về sớm, vì sáng mai còn phải thu 10 vạn dân thư. Thì ra vạn dân thư chính là chữ ký của 1 vạn bách tính. Nghe được chuyện Phi Phi ảo tưởng rằng hoàng thượng muốn dùng 1 vạn chữ ký để cứu mình ra ngoài, nên cô cũng muốn giúp. Sáng đến Đường Đường và Phi Phi xuống phố, suy nghĩ cách để thu 10 đủ chữ ký trong 3 ngày. Phi Phi nghĩ ra cách thao túng tâm lý người dân để thu 10 vạn dân thư, còn phát biểu rất hùng hồn nhưng không một ai quan tâm cả. Thật là nhục nhã quá mà. Kế đầu tiên bất thành nên hai người ngồi nói chuyện xem tiếp theo nên làm gì. Được một lúc Phi Phi biết được thì ra Đường Đường là hát bo của xóm nhà lá. Trong cung cô đã nghĩ cách dùng nam nhân kế. Cứ ai ký tên là được ôm Đường Đường một cái. Ôi trời, cái đất nước gì mà phụ nữ ở đây háo sắc quá trời. Đường Đường miễn cưỡng làm theo. Từ đằng xa thì Sở tướng quân, Tô đại nhân và một đại nhân đang tính kế ngăn cản. Được một lúc thì một người về thông báo với vương gia. Lúc sau Sở tướng quân đi xuống lấy cớ bảo vệ Đường Đường mà rút kiếm ngăn cản. Đám người cô còn chĩa kiếm vào Phi Phi. Phi Phi đã rén lên trốn sau lưng Đường Đường. Vì bị ngăn cản nên Đường Đường rất khó chịu, nhưng cũng chỉ biết cá khịa mà không làm gì được. Sở tướng quân báo cáo cho Đường Đường đã tìm thấy thổ phỉ gần đây, muốn xin đóng vạn thư để đối chiếu. Vì quan trọng nên Đường Đường ra sức ngăn cản, nhưng Sở tướng quân không lấy luôn mà sẽ trả lại sau 2 ngày. Mồng 2 ngày là đã trễ hẹn với vương gia. Đường Đường và Phi Phi ra sức múa võ mùng, nhưng bất lực nhìn Sở tướng quân đi mất. Sáng hôm sau Phi Phi nghĩ ra cách hướng dẫn dân chúng chơi trò xé bảng, tên để được tiền, rồi tiện thể lấy thêm vào vạn dân thư. Kế sách thành công mỹ mãn. Phi Phi và Đường Đường đang nhận lại bảng tên của dân chúng. Thì Đường Đường biết được Phi Phi thích hoàng thượng, cô bị nói trúng tin đen nên đỏ mắt bỏ ra hồ để hát. Phi Phi và Đường Đường muốn trực tiếp đem vạn dân thư về cho hoàng thượng. Đột nhiên Phi Phi cảm nhận được cái gì đó không ổn cho lắm. Cô dùng trực giác để cảm nhận nhưng tất cả chỉ là giả. Phi Phi chỉ trêu chọc Đường Đường cho vui nhà vui cửa, sau đó Đường Đường cũng cảm thấy sát khí. Phi Phi tưởng mình bị trêu chọc nên đánh yêu Đường Đường mấy cái. Đằng xa có một tên dùng dị năng phóng đến chỗ hai người, nhưng vừa chạm vào Phi Phi, dị năng đã không còn dùng được nữa. Đó là Thượng Vũ, thuộc hạ của vương gia đến lấy cuốn trục tư. Đường Đường thấy Thượng Vũ thì muốn cùng Phi Phi bỏ chạy, nhưng chưa cần anh nói thì cô đã bắt chân lên cổ chạy. Thượng Vũ muốn đuổi theo thì bị Đường Đường cản lại rằng có một lúc thì vương gia đến,
Đường Đường nghĩ Vương gia muốn chơi xấu hoàng thượng nên khinh bỉ bỏ đi, nhưng Vương gia không hề xây khiến mà do Thượng Vu đã quá hấp tấp. Sau đó Vương gia khuyên Thượng Vũ lần sau hãy cẩn trọng. Phi Phi lúc này, các sĩ Poley ánh viên bơi vào trong hoàng cung, vừa định tới chỗ hoàng thượng thì cô bị binh lính bao vây. Binh lính nghĩ Phi Phi là thích khách mà bắt cô đi mất. Hoàng thượng và Đường Đường lúc này đang chờ Phi Phi mang vạn dân thư đến, nhưng đã sắp quá giờ mà cô vẫn chưa xuất hiện, làm cho Đường Đường rất lo lắng. Hoàng thượng thấy thế cũng trách Đường Đường, vì sao chuyện quan trọng lại giao cho người không rõ lai lịch làm cô chứ? Đường Đường ra sức bênh vực Phi Phi và cũng kể ra công sức của cô mấy ngày qua. Hơn hết anh còn tiết lộ Phi Phi nghiêm túc thích hoàng thượng, nhưng hoàng thượng bỏ ngoài tai những điều đó. Phi Phi lúc này cũng lừa được binh lính mà chạy đi mất. Cuối cùng Mặc Nhiễm cũng đã đến chỗ hoàng thượng. Mặc Nhiễm sai thuộc hạ đến phiếu, nhưng lúc này làm gì đủ cơ chứ? Đường Đường để đánh lạc hướng, cô giờ cho Phi Phi đem phiếu tới, mà bị Tô đại nhân liếc một cái cũng đành câm nín. Tiếp đến Mặc Nhiên giải thích thể lệ của cuộc thi, tinh chủ của 4 chòm sao, như sau sẽ có 4 tinh chủ, thuộc khẩu thủy phong hỏa chiến đấu với nhau. Họ sẽ chiến đấu cho đến khi chỉ còn một người thì sẽ chiến thắng và nắm trong tay binh quyền. Sau khi đếm xong, hoàng thượng đã bị thiếu mất 521 phiếu. Thời gian lúc này đang rất gấp rút. Tuy nhiên Phi Phi đã vừa kịp đến, nhưng cô lại hậu đậu vấp, té là một phiếu bay vào lò lửa cháy mất tiêu. Cô liền chạy đến ký tên của mình để đủ 521 phiếu. Cuối cùng Mặc Nhiễm cũng miễn cưỡng đồng ý với kết quả này, mà rời đi sau đó. Đường Đường kể cho hoàng thượng về công sức của Phi Phi mấy ngày qua, nên ngài cũng suy nghĩ khác về Phi Phi. Ngài vào phòng thấy Phi Phi đang ngủ say mà tự hỏi cô là ai. Tôi đến Phi Phi vẫn còn ngủ say thì được hoàng thượng đắp chăn cho. Sau đó hoàng thượng bị Phi Phi hôn một phát mà hoàng cả người. Sang hôm sau, hoàng thượng đang lại gần nhìn ngắm Phi Phi. Cảnh tượng này thật lãng mạn, nhưng thì ra Phi Phi đã giành chăn hoàng thượng nên anh giật lại. Phi Phi không chịu thua mà ra sức tranh giành. Từng tình yêu lãng mạn ai ngờ thành lãng xẹt. Cả hai đang ra sức giành giật thì hoàng thượng vô tình ngã vào người Phi Phi. Đường Đường từ xa vào, nhìn thấy cảnh tượng trước mắt thì liền chất vấn cả hai. Tối qua hai người lếu lều đến giờ luôn hả? Hoàng thượng lúc này đã nhanh, chỉ nói muốn ban thưởng cho Phi Phi, muốn hoàng thượng tắm cùng với mình tại nơi lần đầu cả hai gặp nhau. Sau đó cô liền đi chuẩn bị. Hoàng thượng lúc này bị Đường Đường trêu chọc chuyện tắm chung với Phi Phi. Đường Đường thuyết phục hoàng thượng chấp nhận Phi Phi vì cô ấy thật sự thích người. Phi Phi lúc này đang chuẩn bị cho buổi tắm chung hôm nay. Hoàng thượng lúc này vẫn đang bị Đường Đường chọc. Đường Đường vì quá nhây nên đã bị hoàng thượng đuổi ra ngoài. Sau khi Đường Đường rời đi, hoàng thượng vì bị ám ảnh lời nói của Đường Đường nên hít đất cho quên đi. Hít đất xong hoàng thượng đi tới chỗ tắm chung. Phi Phi cũng đã đợi sẵn ở đây. Cuối cùng Phi Phi và hoàng thượng đã tắm chung. Cô tới gần đặt tay lên vai anh, gọi anh là Giai Thành và muốn về nhà chung với anh. Đúng là Phi Phi ngốc, vẫn chưa hiểu được chuyện gì đang xảy ra. Phi Phi muốn ôn lại lần đầu dưới nước của hai người nên đặt tay lên vai hoàng thượng. Hai mắt nhìn nhau đắm đuối, nhưng Phi Phi không cảm nhận được như lần trước. Sau đó phát hiện ra bàn tay hoàng thượng không bị thương, nên nhận ra người trước mặt không phải Giai Thành. Nghĩ hoàng thượng giả dạng Giai Thành để lừa mình. Cô chửi anh không thương tiếc. Tức giận Phi Phi bỏ đi xuống phố. Phi Phi muốn mua đồ ăn nhưng không có tiền. Rồi cô đi gặp ông chủ đã cho mình thuê phòng hôm trước, nhưng cũng bị ông chủ đòi tiền nên Phi Phi lươn lẹo chạy đi mất. Sau đó Phi Phi xin làm ở một tiệm thêu, nhưng trình độ còn thua một đứa bé 5 tuổi nên nhục nhã bỏ đi. Phi Phi lang thang đến tối thì gặp một bà cô. Bà cô thấy Phi Phi thì hứa hẹn sẽ cho cô ta cơm áo, chỉ cần cô đi theo ta. Thì ra bà cô này chính là chủ nhân của lầu xanh. Phi Phi nhẹ dạ cả tin nên bị lừa vào lầu xanh. Sau đó bà cô kia dạy cô cách quyến rũ đàn ông, nhưng Phi Phi quả là không có năng khiếu. Dạy cô đi quyến rũ thì cô lại đi như trình diễn thời trang. Chỉ cô rót trà thì cô lại phun hết nước vào mặt bà cô kia. Cùng lúc này thuộc hạ bẩm báo có một vị khách khó tính vừa đến. Hắn ta vừa vào thì đã la hét chửi rủa các cô gái trong này. Lúc sau bà cô cùng Phi Phi đi xuống. Thấy tên khách quá khó tính, bà ta buộc Phi Phi phải đến hầu hạ hắn. Phi Phi cũng đến, cô không hầu hạ mà đánh chửi tên kia. Tên này thuộc máu EC nên khi bị đánh hắn không nổi giận, còn thích thủ bế cô vào phòng. Phi Phi đành dùng bút điện làm tên khách nhảy một bài, sau đó ngất xỉu đi. Sau chuyện đó cô bị đuổi ra bên ngoài. Ra ngoài cô gặp được một người ăn mày đang ôm một con chó. Thấy anh ta còn một chút đồ ăn, cô vứt bỏ liêm sỉ mà cắn trộm mấy phát. Người ăn mày phát hiện ra nhưng cố tình giả mù. Phi Phi ăn xong thì lăn ra ngủ ngay tại chỗ. Sáng hôm sau vì nghe thấy tiếng ồn, Phi Phi thức giấc nhìn thấy đồ ăn mà người ăn mày để lại cho mình. Cô đang định ăn thì nghe thấy tiếng ồn của người dân xung quanh. Thì ra có một người thanh niên đang ức hiếp một bà lão. Bà lão nghèo khổ này vì ở thôn xà phu mà bị mọi người nghĩ là ăn trộm nên sống và chửi bới. Bà cụ nghèo khổ luôn miệng kêu oan, cảm thấy ngứa mắt Phi Phi tới bảo vệ bà. Cô hoàng thượng lúc này cũng vừa đi qua, thấy chuyện anh liền tới xem thử. Phi Phi lúc này dẫn bà cụ chạy đi thì bị người kia giật đổ, giỏ đậu bị trượt, hạt đậu làm Phi Phi mất đà lao tới phía hoàng thượng. Hoàng thượng bất ngờ thấy Phi Phi đang chuẩn bị té xuống, thấy cũng tội nhưng thôi cũng kệ, anh né sang một bên. Phi Phi ngã sấp mặt trên đất. Cô tức giận gọi thẳng tên Bắc Đường Dịch, thấy cô té mà không biết đỡ cô lại. Phi Phi liên tục chửi bới hoàng thượng còn cho rằng đây là cách để cô qua anh mới ghê. Thân là đương kim hoàng thượng nhưng lại bị Phi Phi chửi rủa, ngài liền sai người đem Phi Phi đi xử trảm. Nghe thấy vậy Phi Phi liền chạy mất dạng chỉ lỡ lời. Thôi mà cuộc tỷ thí của các tinh chủ chuẩn bị diễn ra. Đường Vương là tinh chủ thủy, chàng ta đang tạo dáng múa kiếm cho người của Hoa tinh chủ đến, nhưng không ngờ bọn họ vẫn đang nhậu nhẹt vui vẻ. Đường Dịch là thổ tinh chủ, ngài đang đuổi theo sau Phi Phi thì vô tình chạm mặt Vương gia Mặc Nhiễm. Phi Phi gặp được ngài liền chạy đến trốn sau lưng. Phi Phi hách với Mặc Nhiễm rằng Bắc Đường là một tên biến thái, hắn ta muốn tống mình vào đại.
Lao Mặc Nhiễm thấy được vậy liền nói, đứa nào ngoan đụng đến cô, đám nô tài làm sao dám động thủ với Phi Phi. Thấy được banh, Phi Phi liền khoái khoái chảy nước miếng. Đúng là anh người yêu trong phim Hàn Quốc rồi. Hoàng thượng muốn bắt Phi Phi trước rồi đấu sau cũng được, nên vương gia gạ kèo sáp lá cả ngay tại đây. Với điều kiện người chiến thắng sẽ được dẫn Phi Phi đi Bắc Đường chấp nhận thi đấu. Cuối cùng hai bên cũng chịu vào trận. Vô Trần là người đại diện cho hoàng thượng, còn ở phía Mặc Nhiễm, Tô đại nhân sẽ là người trực tiếp tham gia thi đấu. Vì đều là người đọc sách nên cả hai quyết định đấu văn với nhau. Nói đấu văn mà hai cha nội vào đánh nhau như đúng rồi à? Thì ra là chiến đấu trí lực. Tô đại nhân giành thắng lợi một cách dễ dàng. Phi Phi thấy Mặc Nhiễm giành chiến thắng liền lè lưỡi chọc quê hoàng thượng ôi, hoàng thượng tuổi gì? Mặc Nhiễm nắm tay Phi Phi rời đi, đúng như rau kèo đường. Vương đứng tạo dáng từ sáng đến tối, nhưng vẫn chưa thấy người của Hỏa Tinh chủ đến. Thì ra đám người bên Hỏa Tinh chủ nhớ nhầm máy thi đấu. Họ vẫn đang vui vẻ ăn uống nhậu nhẹt ly bì ôi trời. Ma ơi, đúng là không sợ kẻ thù mạnh, chỉ sợ đồng đội ngu như bò. Kết quả Hỏa Tinh chủ bày bại ngay từ vòng đầu tiên với lý do vô cùng đáng xẹt. Tôi đến Đường Vương đang tự tin cái với hoàng thượng rằng đám người của Hỏa Tinh chủ bị chàng ta dọa sợ nên không dám đến thi đấu. Cùng lúc đó ở phủ Thần Vương, Mặc Nhiễm đang vô cùng tức giận vì đám thuộc hạ của mình đã bỏ lỡ trận đấu nên bị xử thua. Hình phạt mỗi người trong nhóm đó phải chịu đủ 20 triệu. Bên phía hoàng thượng, Vô Trần và Mai đại nhân đang nhận tội vì đã để thua trận đấu lúc sáng. Nhưng ngài rộng lượng không trách mắng thuộc hạ của mình. Sau đó Phong đại nhân đến bẩm báo chuyện những tên điên của cung xà phù đã trốn đi hết. Nhưng anh chưa kịp nói gì thì Hải Công Công nhảy vào, nói hết những người đó khi nổi điên thì sức mạnh sẽ rất đáng sợ. Hoàng thượng liền sai người kêu binh lính đi bắt lại, nhưng binh quyền nắm hết trong tay Thần Vương nên ngài phải sai người đến báo cho Mặc Nhiễm biết tin. Mặc Nhiễm đối xử rất chu đáo với Phi Phi, ngài tặng nàng rất nhiều trang sức, chuẩn bị đồ ăn chu đáo. Mặc Nhiễm đang ngồi luyện chữ tô. Đại nhân ở bên cạnh nói rằng có cảm giác ngài rất quan tâm đến Phi Phi, nhưng ngài chỉ lạnh lùng trả lời, mình chỉ quan tâm đến người có giá trị. Ở trong cùng quá chán, Phi liền kêu người hầu lấy túi xách đem đến cho mình. Sau đó nàng xỏ túi tìm thấy đống mặt nạ dưỡng da. Tiểu Kiều tò mò hỏi Phi Phi đây là gì, nhưng sau khi nghe Phi Phi trả lời vẫn không hiểu gì. Sau đó Phi Phi đành kêu Tiểu Kiều mau đi nghỉ ngơi. Phi Phi đang đi dạo trong phủ Thần Vương, bỗng gặp được Mặc Nhiễm và Tô công tử. Tô công tử nhìn thấy nàng nên mời đến uống trà. Phi Phi từ chối, nhưng khi nghe đến mức giá đắt đỏ của các loại trà thì đổi ý ngay tức khắc. Phi Phi xách váy chạy đến uống trà cùng hai người. Phi Phi thắc mắc tại sao Tô công tử có thể kiếm được nhiều tiền như thế, còn nhờ hắn dạy cho vài mánh. Tô công tử liền trả lời là vì mình biết được hơn trăm thứ tiếng, tiếng bò, tiếng heo, tiếng chó, tiếng gà anh đều biết tốt hết, chỉ không biết tiếng Anh, nên việc đang xảy ra ở đâu hắn đều là người biết. Đầu tiên, Phi Phi nhờ hắn dịch thử tiếng kêu của con quạ, kế bên anh dùng dị năng để nghe tiếng của con quạ, nhưng chẳng hiểu sao lại không nghe được. Phi Phi chê anh ta lừa đảo rồi rời đi. Tô đại nhân nói anh không thể sử dụng dị năng khi Phi Phi ở đây. Mặc Nhiễm thấy vậy liền đoán rằng Phi Phi cũng không biết cô có khả năng vô hiệu hóa dị năng. Về phòng Phi Phi vừa nằm vừa ăn khuya, bỗng nhiên phát hiện đứa bé hôm trước lại đang lén lút trộm đồ ăn của mình ngoài cửa sổ. Vì Phi Phi phát hiện ra, đứa bé lập tức chạy mất. Nàng cũng xách dép đuổi theo, chạy đến chỗ lỗ chó hôm trước. Phi Phi đã rút kinh nghiệm nên không chui quá nữa, nàng quyết định trèo tường. Lúc leo xuống, Phi Phi không thấy đường nên đã đạp lên đầu ông lão, rồi đáp xuống đất. Phi Phi nhìn thấy đứa bé đứng cùng ông lão, liền mở miệng đòi lại con chim cút của mình. Đứa bé và ông lão là từ cung xà phù đến. Ông lão tiết lộ Phi Phi chính là người cung xà phù, vì trên vai trái của cô có ký hiệu. Ông ta bảo đứa bé lấy hình vẽ ra cho cô xem thử. Phi Phi nghi ngờ ông lão nhìn trộm mình 8A, thì ra ông chọn cái chết. Ông vội vàng thanh minh. Phi Phi quay đi chỗ khác lén vạch ảo ra kiểm tra. Đúng là trên vai của nàng có ký hiệu cung xà phù. Sau đó ông lão và đứa bé rời đi, mặc kệ Phi Phi đừng mắng chửi ầm ĩ. Sáng hôm sau Phi Phi đi ngang qua phòng của Mặc Nhiễm, vô tình nghe được tin người cung xà phù đã vượt ngục. Mặc Nhiễm ra lệnh cho Sở Từng Quân đi bắt người của cung xà phù về. Đúng lúc đó, Đường Vương đi đến giao đồ cho Mặc Nhiễm thì gặp được Phi Phi. Anh ta muốn hoàng thượng và vương gia hòa hợp với nhau, nên đã nhờ Phi Phi giao một món đồ quan trọng cho vương gia. Sau đó liền rời đi. Sở Tướng Quân đang bị một tên thích khách theo dõi. Đi được một đoạn, bất ngờ quay mặt lại thì nhìn thấy Vô Trần. Thì ra hắn ta tin Sở Tướng Quân vì muốn được an ủi. Sau trận thua thảm hại với Tô đại nhân, còn có ý định tỏ tình với nàng. Sở Tướng Quân lại chẳng quan tâm đến chuyện đó. Cô thấy quá phiền nên muốn rời đi. Lại dụng Sở Tướng Quân không đề phòng, tên thích khách định chui vào giữa chém cô một phát. Ai dè bị Vô Trần cầm nhầm tay ôi trời. Ông nội thích khách này phải chi nhảy vào chém đại đi, không chém đi vào giữa hóng đờ đa mơ hay gì. Cha nội hai người quay lại nhìn thì phát hiện hắn biết mình đã bị bắt gặp tên thích khách liền bỏ chạy. Sở Tướng Quân đuổi theo ngay tức khắc. Phi Phi lúc này cũng đã giao món đồ quan trọng cho Mặc Nhiễm. Sau đó nàng đi dạo phố thì bị một tên lưu manh cướp mất vòng tay. Nàng liền dựa theo hắn chạy đến một cái hầm. Phi Phi phát hiện ra một đám người của cung xà phù đang bàn kế giết hoàng thượng. Nghe tin, Phi Phi chạy về tìm gặp Mặc Nhiễm để trình báo sự việc. Sở Tướng Quân đuổi theo tên thích khách thì bị đám người cung xà phù chặn đường. Vô Trần cũng bay xuống từ mái nhà, nhưng hắn đã bị hút hết năng lực nên té lộ, nhào xuống đất. Sở Tướng Quân liền lao tới ứng cứu. Cô ta ra đòn đánh bay hai tên cùng lúc. Tuy có một mình cô chiến đấu, nhưng lại đánh bọn họ tay tùa, đến mức ba má nhận không ra xách quần chạy trốn. Sở Tướng Quân định đuổi theo bọn họ thì lại bị Vô Trần cả đường. Nàng tức giận chửi mắng hắn ta. Sau khi mắng chửi Vô Trần là đồ phiền phức, Sở Tướng Quân phũ phàng từ chối tình cảm của anh rồi bỏ đi. Vô Trần nghe được những lời đó thì vỡ nát con tim.
Vậy tính bước đi một cách thơ thẩn. Phía bên này Phi Phi đắn đo liệu mình có nên giúp Đường Dịch hay không. Suy nghĩ một hồi nào, lại hóa thân thành cá bơi tung tăng vào cung. Tên nô tài đang cho cá ăn thì bị con cá hình người. Phi Phi ngoi lên, dã mắt hồn cô nói muốn gặp hoàng thượng. Hắn liền nói hoàng thượng đã rời cung. Phi Phi nghe xong liền nhanh chóng bơi đi mất. Sau đó cô tìm thấy một con chiến mã để báo tin cho Đường Dịch. Mà con chiến mã này nhìn không giống chiến mã cho lắm. Nó giống con lừa hơn. Phi Phi không biết cách cưỡi nên giở trò thao túng tâm lý, con lừa đàm phán với nó nhưng lực bất tòng tâm. Sau đó nàng vỗ mông con lừa một phát thì nó lập tức chạy đi à. Thì ra là mày thích bạo lực ông kê. Vậy thì mày chết với chị Đường Dịch. Đường Vương và cả Mặc Nhiễm đang ở bên bờ suối. Khung cảnh rừng núi đẹp như tranh. Đường Vương muốn dẫn hai người đến đây để ôn lại kỷ niệm xưa. Chàng ta mong muốn mọi người hòa thuận như thuở nhỏ, cùng nhau chơi đùa vui vẻ, chứ không phải đấu đá với nhau như bây giờ. Mặc Nhiễm và Đường Dịch nghe được những lời đó, trong lòng có chút lung lay, nhưng giờ còn mê gái nữa, nên chẳng một ai chịu nhượng bộ. Đường Vương hòa giải không thành, bất lực tính rời đi thì cả ba phát hiện ra có người theo dõi tên thích khách, thấy mình bị phát hiện nên bỏ chạy. Cả ba cũng đuổi theo sau. Lúc này đồng bọn của tên kia đã mai phục sẵn, chỉ chờ hắn dụng người vào bẫy để giết gọn. Phi Phi đi mai cũng tới nơi, nhưng con lửa của nàng chạy quá chậm không thể bắt kịp. Bọn họ đi đến nơi mai phục, ba người bọn họ bị lạc mất dấu tên thích khách, nên dừng lại vừa đúng lúc Phi Phi đuổi kịp đến. Đúng là hết nói nổi, ba chạy đến báo tin có người muốn hành thích. Đến nơi là ai cũng biết, rồi báo gì nữa. Đám thích khách đã mai phục sẵn từ lâu, cũng bắt đầu hành động. Chúng từ trong bụi rậm bắn cung liên tiếp, làm cho cả ba chàng trai phải rút kiếm, chống đấu quyết liệt. Đường Dịch vì bất cẩn nên bị địch nhắm trúng. Không ngờ Phi Phi lại lao ra đỡ mũi tên cho chàng ấy và bị thương ở tay. Đường Vương và Mặc Nhiễm thấy vậy liền hợp lực bảo vệ, để Đường Dịch dẫn Phi Phi núp chỗ khác. Nhưng đi được mấy bước, bọn họ bị đám thích khách bao vây. Đường Dịch đành phải thả Phi Phi xuống để chiến đấu cùng anh em. Ba người bọn họ kiếm pháp cao cường, nên hạ gục được rất nhiều tên. Phi Phi ngay lúc này cũng ôm được chân một tên thích khách. Con dở giọng thuyết phục bọn chúng dừng tay. Đường Dịch nhìn thấy lại hiểu nhầm, Phi Phi bị tên kia bắt nên lao tới cứu. Tên thích khách thấy tình thế nguy hiểm liền bắt nàng làm con tin, hắn ta cùng một tên khác kéo nàng rời khỏi nó. Đường Vương giữ chân bọn chúng. Mặc Nhiễm thấy Phi Phi bị bắt đi, lập tức rượt đuổi theo bọn họ. Đường Dịch cũng chạy theo phía sau. Phi Phi bị bọn thích khách bắt đi, giữa đường thì ngã xuống, do quá mệt Phi Phi nói cô mắc tè cho cô đi. Tè xong rồi vào chạy tiếp. Lúc sau Đường Dịch và Mặc Nhiễm đuổi kịp đến. Bọn thích khách lấy Phi Phi ra uy hiếp hai người, nhưng Đường Dịch có vẻ không quan tâm, làm cho Phi Phi tức giận chửi chàng. Mặc Nhiễm thì lại sẵn sàng vứt kiếm, yêu cầu đổi mạng mình để cứu Phi Phi. Hai tên thích khách thấy người kia tay không có kiếm, liền lao tới tấn công, nhưng Mặc Nhiễm và Đường Dịch lập tức phản đòn, giết được một tên, tên còn lại đã tẩu thoát. Mặc Nhiễm không chịu thua liền đuổi theo, Đường Dịch ở lại để chăm sóc Phi Phi. Như nàng, ta vẫn còn giận chuyện chàng ngó lơ mạng sống của mình, nên tránh né đụng chạm. Đường Dịch chăm sóc vết thương cho Phi Phi đồng thời giải thích cho nàng, tưởng rằng mình giả vờ không quan tâm, chỉ vì muốn cứu nàng khỏi tay bọn chúng. Hiểu được ý định của chàng, Phi Phi liền cảm kích. Mặc Nhiễm bị mất dấu tên thích khách, nên đành quay về chỗ cũ. Mặc Nhiễm vừa định hỏi thăm tình hình của Phi Phi, thì Đường Dịch đột nhiên bế cô đi mất. Anh chỉ biết đứng nhìn theo. Lúc này Sở tướng quân và binh lính cũng đã chạy đến ứng cứu cho Đường Vương. Bọn họ lần lượt hạ hết mấy tên thích khách. Những tên còn thoi thóp thì bị bắt giữ. Cả ba trở về hội mộ cùng Đường Vương. Đường Dịch hỏi thăm Đường Vương. May mắn là anh chàng không bị làm sao cả. Mặc Nhiễm cũng dặn dò Phi Phi phải cẩn thận. Sau đó tiếp tục truy tìm tên thích khách kia. Đường Dịch ra lệnh bắt tất cả, khiến cho binh lính hiểu lầm mà hốt luôn Phi Phi. Kết quả cuộc thi giữa các tinh chủ đã có kết quả. Thủy tinh chủ đã tự động bỏ cuộc. Chỉ còn lại Thổ và Phong. Phi Phi cùng những tên thích khách bị áp giải đến đại lao. Mấy tên lính cai ngục nhìn thấy cô như người nhà. Lâu ngày gặp mặt, cô đi lại tự do trong đại lao và được tiếp đãi vô cùng chu đáo. Ở phủ thần vương, Mặc Nhiễm ghen ăn tức. Ở đại nhân báo cáo Phi Phi không bị nhốt vào đại lao. Mặc Nhiễm liền tức giận đi thẳng đến gặp Đường Dịch, hỏi cho ra lẽ. Trong cung Đường Dịch và Đường Vương đang đọc sách, Mặc Nhiễm xông vào chất vấn tại sao Đường Dịch lại lấy oán báo ân, đem nhốt Phi Phi vào đại lao. Đường Dịch vẫn chưa hiểu chuyện gì xảy ra. Đường Vương nghe vậy cũng hùa theo nói đỡ cho Phi Phi. Mặc Nhiễm tuyên bố, cho dù có chuyện gì thì anh cũng sẽ đưa cô ra ngoài. Nói xong liền rời đi. Đường Dịch cũng muốn đi, nhưng Đường Vương nói Mặc Nhiễm sẽ giải quyết êm xuôi mọi việc, nên khuyên ca ca ở lại. Đường Vương muốn đưa Phi Phi vào thiên cung, vì thấy cô quá hợp với anh trai mình. Đường Dịch ban đầu từ chối đây đầy, nhưng vì hoàng đệ năn nỉ hết lời nên đành chấp nhận. Đường Vương rủ anh mình ra ngoài, chơi trò chơi đầy mạo hiểm. Đó chính là chó ngựa xoay, ôi thật là quá nguy hiểm. Sau đó Đường Vương có chuyện cần nói với Mai đại nhân, nên phải rời đi. Đường Dịch nhân lúc ở một mình, liền lén leo lên ngựa gỗ, nhưng vô tình, đúng lúc Đường Vương và Mai đại nhân đi ngang qua, phát hiện hoàng thượng đang chơi ngựa gỗ, thật là mất mặt. Trong đại lao, Mặc Nhiễm cùng với Tô đại nhân vừa đến, thì nghe tiếng kêu thảm thiết của Phi Phi. Mặc Nhiễm đi vào mới biết, cô chỉ đang đánh bài với đám lính canh. Cô chơi ăn gian, bị Mặc Nhiễm phát hiện nên cô liền giả ám hiệu, xin anh im lặng. Phi Phi đi tù như đi chợ được chiêu đãi sung sướng, còn có thêm bạn đánh bài. Sau đó Mặc Nhiễm đưa cô trở về phủ. Về đến phòng, Phi Phi lăn ra ngủ không biết trời trăng gì. Sáng hôm sau Đường Dịch và Mặc Nhiễm rủ nhau đánh cờ. Hai người khách sáo khen ngợi nhau. Cuối cùng, Đường Dịch chốt một câu muốn đưa Phi Phi vào cung, khiến Mặc Nhiễm đứng hình mất 5 giây. Mặc Nhiễm không muốn để Phi Phi vào cung với Đường Dịch, nên ra sức bôi nhọ hình tượng của cô, nói cô không đủ điều kiện để vào cung. Nhưng Đường Dịch nói rằng mặt xấu có thể sửa, tinh xấu có thể dạy, chỗ nào nhỏ thì phóng to ra, chỗ nào dài thì kéo cho nó ngắn lại.
Đúng là làm vua, một khi đã thích thì nhích cho đến cùng. Mặc Nhiễm không nói gì mà rời đi, để lại ván cờ giang dở ở trong phòng. Phi Phi đang say giấc nồng thì bị Tiểu Kiều đánh thức. Phi Phi nhất quyết không chịu dậy, Tiểu Kiều đánh khua chân gõ trống ầm ĩ để đánh thức Phi Phi. Phi Phi nghe tin mình sẽ vào cung, liền tỏ vẻ không muốn đi, nhưng Thánh chỉ đã định chẳng thể làm trái. Lúc sau Phi Phi đến gặp Mạc Nhiễm. Mạc Nhiễm nhẹ nhàng dặn dò cô chuyện đấu đá trong cung. Cô hỏi Mạc Nhiễm có dùng được năng lực để dự đoán tương lai không? Nhưng tiếc rằng năng lực đó lại vô cùng thụ động và khó sử dụng. Nói chuyện xong cô liền quay về phần đầu. Động tác kỳ lạ. Còn tự hỏi liệu Đường Dịch có muốn xử trảm cô nữa không? Tối đến, Phi Phi chạy đi tìm ông lão hôm trước để hỏi cho ra lẽ. Cô chui qua lỗ chó thì lập tức gặp được ông lão cùng đứa bé. Ông lão nhìn thấy ký hiệu trên vai cô, liền nhận ra Phi Phi chính là tinh chủ cung xà phu. Ông lập tức quỳ xuống trước mặt cô. Quá sợ hãi, Phi Phi liền chui lỗ chó trở về. Không quên hét lớn dặn ông lão, đừng bao giờ đến tìm mình, có chuyện cũng đừng tìm. Phi Phi đi về phòng vội vàng đi đắp mặt nạ cho đỡ sợ. Đi ngang qua phòng tắm, Phi Phi bắt cổ tang có một cô gái đang lén nhìn trộm Mạc Nhiễm tắm, nên đi lại gần nó. Người đó nhìn Phi Phi thắc mắc về mặt nạ trên tay cô. Phi Phi liền chớp thời, có quảng cáo đây là hàng Việt Nam chất lượng cao, dưỡng da dưỡng ẩm, dưỡng thần kinh làm con gái ngày càng đẹp da. Nghe Phi Phi nói, cô nương kia bất ngờ hỏi cô có thể nhìn thấy tôi hả? Mạc Nhiễm đang tắm thì nghe được tiếng động ngoài cửa, liền hỏi ai đứng ngoài đó. Cô nương kia hoảng hồn chạy mất dép để lại. Phi Phi đứng ngơ ngác. Mạc Nhiễm đi ra thì bắt gặp Phi Phi trước cửa. Mà ơi, tình nghê lý gian dám đi xem trai tắm. Phi Phi ấp úng giải thích biện minh cho bản thân, nhưng lại lỡ tay kéo tuột áo của anh. Mạc Nhiễm nhìn Phi Phi không nói gì mà chỉ cười, rồi đi vào đúng là đồ gái háo sắc. Trong khuôn viên, Tô công tử và Mạc Nhiễm đang ngồi uống trà. Người hầu đem trang sức đến cho ngài kiểm tra. Mạc Nhiễm cầm lên xem theo thói quen gọi. Phi Phi như nhìn thấy Tô công tử ngồi cạnh thì im bặt. Đêm khuya Đường Dịch đang đọc sách sư đệ xuất hiện, ông lấy từ phía sau, thì ra là Đường Đường bày cách yêu đương cho anh trai mình. Còn không quên đề nghị ca ca nên ôm Phi Phi để chiếm được trái tim nàng. Đường Vương là mẫu cách tán tỉnh, nhưng ca ca mặt đơ không cảm xúc. Chàng ta bất lực mắng các cơ là đồ đầu, gỗ để lại cuốn sách về tình yêu rồi rời đi. Sáng hôm sau Phi Phi mang theo túi nhỏ đi vào cung. Phi Phi vẫn thắc mắc tại sao mình phải vào đây. Phi Phi vẽ ra 7749 kịch bản phim trong đầu, rồi tự ảo tưởng Hải Công Công gọi hồn Phi Phi quay về. Ông ta dẫn nàng đến tinh dịch phường đây, nơi ở và làm việc của cung nữ, giao cho quản lý tên là Tiên Dược. Phi Phi hỏi chỗ ở của mình, quản lý chỉ vào giường ngủ trong góc. Nàng lên đem rè nói nơi này có hơi tạm bợ. Tiên Dược mắng nàng ta kén chọn, còn hỏi có muốn ra ngủ cạnh nhà xí không. Phi Phi không dám lộn xộn nữa, chỉ cười giả là nói không cần. Vị quản lý kia gay gắt bảo, mau sắp xếp rồi bắt tay làm việc. Phi Phi tự nhủ đời người len voi súng chó mấy hồi. Trong cung hoàng thượng đang ngồi uống trà. Hải Công Công trở về, báo cáo đã đưa Phi Phi về tinh dịch phường. Hoàng thượng không quan tâm giao cho ông tự xử lý. Vua Trần đứng bên cạnh chất vấn ngài không biết thương. Hoa Tiếc Ngọc. Thì ra Phi Phi bị bắt vào làm cung nữ. Nàng thay đồ xong thì mở cửa bước ra ngoài. Tiên Dược cho người đem một đống xô trậu đến để trước mặt nàng và yêu, cậu phải cọ rửa hết đống này. Phi Phi tức giận muốn nói đạo lý với A ta, nhưng bị đám người ở đó ỉ đông hiếp yếu. Tiên Dược còn đe dọa, Phi Phi nếu không làm sạch hết đống xô trậu, thì đêm nay sẽ không được ngủ. Trong cung Đường Dịch đang đọc sách, thì Hải Công Công lại tìm đến và khuyên ngài đi nghỉ ngơi. Hải Công Công bày tỏ nỗi lòng, mặc dù ông đã là thái giám, nhưng vẫn có thể tư vấn cho hoàng thượng chuyện nam nữ. Ông hỏi ngài có muốn tâm sự với mình không? Nhưng chưa dứt câu đã bị hoàng thượng từ chối. Ông quay độ xoay người bỏ đi một lèo. Trước mắt đã qua sáng hôm sau, Đường Dịch bối rối đi tới đi lui trong cung. Trong lúc đó ở tinh dịch phường, Phi Phi bị các cung nữ hùa nhau bắt nạt, ngáng chân làm vấp té. Đường Dịch chăn chừ đứng ngoài cổng tinh dịch phường, quay người định đi về nhưng nghe tiếng la nên vội chạy vào. Các cung nữ cười nhạo Phi Phi rồi kéo nhau đi ăn cơm. Phi Phi ta đừng mắng chửi bọn họ cậy đông bắt nạt mình. Đường Dịch đứng sau lưng nàng, nhưng nàng ấy không thấy nên đã hất xô nước ra sau, tạt hết nước kèm lá cây lên đầu anh. Đường Dịch bị tạt nước khắp người liền nổi giận, gọi thẳng tên cúng con của Phi Phi. Hai người cãi nhau ầm ĩ. Phi Phi liên tục đáp rằng mình không cố ý. Đột nhiên Phi Phi nhìn thấy một người phụ nữ đứng phía sau Đường Dịch, đang cầm cung tên, sẵn sàng ám sát anh. Phi Phi lập tức kéo Đường Dịch ra sau lưng mình, mạnh mẽ đứng che chắn phía trước. Nhưng Đường Dịch thấy tình huống nguy hiểm, nên sai người đỡ lấy mũi tên kia. Mũi tên xẹt qua tay khiến Đường Dịch chảy máu. Cả hai đi vội chạy vào phòng, đóng cửa và lăn lộn để tránh né những mũi tên liên tiếp của nữ sát thủ. Nữ sát thủ ở bên nỗ lực chạy bắn liên tục. Như nào hay biết hai người phía trong đã đột ngột dừng lại, bốn mắt nhìn nhau đắm đuối. Phi Phi la lên cầu cứu thuộc hạ ở xung quanh đó. Nghe được báo động có thích khách liền chạy đến. Cuối cùng phòng, đại nhân kịp lúc dẫn người đến, bắt được tên sát thủ kinh dược sách hộp thuốc, chạy đến nói để mình băng bó cho hoàng thượng. Nhưng Đường Dịch nói không cần, khiến mặt nàng ta sững chân. Ngài liền điều Phi Phi băng bó vết thương cho mình. Phi Phi nhân cơ hội bước tới giật lấy hộp thuốc. Không quên chọc tức à? Phi Phi cẩn thận băng bó cho Đường Dịch, còn sẵn tiện nhìn ngó rồi bình phẩm thân hình của chàng. Phi Phi xử lý xong vết thương liền cầu xin Đường Dịch tha cho nữ sát thủ vừa rồi, nhưng hoàng thượng không đồng ý. Phi Phi ta năn nỉ yếu một hồi. Cuối cùng Đường Dịch cũng chấp thuận. Đường Dịch tiến lại gần muốn hôn Phi Phi, nhưng vô tình bị cây đèn pin tự vệ của nàng trích điện. Bất tỉnh nhân sự ở phủ thần vương, Mạc Nhiễm u sầu đứng ngắm cảnh. Tô huynh đi đến rủ ngài chơi cờ và uống rượu, nhưng Mạc Nhiễm vẫn bí xị từ chối mọi thứ. Từ lúc Phi Phi được đưa vào cung, Mạc Nhiễm như người mất hồn, liền bị Tầm Tiên chế giễu ngài quá mức si tình. Mạc Nhiễm không cãi lại nên quay người rời đi. Ở một căn phòng khác, cung nữ chạy vào thông báo với Yên Nhiên việc hoàng thượng bị thương và năn nỉ tiểu thư mau đến hỏi thăm ngài. Yên Nhiên vẻ mặt thờ ơ lăn lộn trên giường, nói mình không muốn đi đến đó.
cung nữ ra sức thuyết phục nàng ta. Do giảng đủ loại đạo lý, cuối cùng Yên Nhiên đành phải chấp nhận đi đến chỗ hoàng thượng. Ở tinh dịch phường, Phi Phi từ phòng bước ra thì nhìn thấy Yên Nhiên trước cửa. Phi Phi liền nhận ra đây chính là người đã nhìn trộm Mặc Nhiễm tắm. Đến trước Yên Nhiên, nhìn thấy Phi Phi liền quay người tránh né, không dám nhìn thẳng. Phi Phi vừa lại gần thì Yên Nhiên đã vội chạy đi. Phi Phi lập tức đuổi theo đuổi bắt một hồi lâu. Cuối cùng Phi Phi cũng bắt được Yên Nhiên. Phi Phi cà khịa, Yên Nhiên háo sắc nhìn trộm người khác tắm. Yên Nhiên xấu hổ còn sẵn sàng đút lót mong Phi Phi giữ bí mật giúp mình. Hai người ngồi nói chuyện, Phi Phi mới biết rằng tiểu thư này thích Mặc Nhiễm, nên mới thường lén lút nhìn ngắm ngài. Yên Nhiên buồn bã than thở rằng mình không thích cuộc hôn nhân sắp đặt với Đường Dịch. Phi Phi nghe được liền dùng tư tưởng thời hiện đại lên tiếng cổ vũ, khích lệ Yên Nhiên nên theo đuổi tình yêu của đời mình, tự mình quyết định hạnh phúc. Tiểu thư Yên Nhiên nghe xong liền cảm thấy Phi Phi là người tốt, còn hứa hẹn sẽ giúp nàng theo đuổi Đường Dịch. Phi Phi xấu hổ nói mình không thèm thích tên ngốc đó. Sau đó nàng chợt nhớ và hỏi tại sao Yên Nhiên có khả năng biến mất. Vào đêm hôm trước, Yên Nhiên giải thích rằng mọi người ở Hoàng Đạo Quốc đều có dị năng riêng biệt. Phi Phi thích thú nhờ nàng ta dạy thuật ẩn thân. Yên Nhiên liền nói đùa phải có thiên phú mới học được. Phi Phi giả vờ nghiêm túc kể rằng mình từng được mời làm thủy thủ mặt trăng và gia nhập nhóm ma thuật. Yên Nhiên ngây thơ tin lời, nhưng sau đó Phi cười vì nhận ra người kia chỉ đang đùa giỡn. Yên Nhiên nhìn thấy Đường Dịch đang đi đến chỗ hai người, liền tạm biệt Phi Phi rồi rời đi, trả lại không gian riêng tư cho họ. Đường Dịch hỏi Phi Phi rằng Yên Nhiên có gây khó xử gì cho nàng không, nhưng nàng không hề có vẻ gì là bị bắt nạt, ngược lại còn cười nhạo. Đường Dịch là một người đàn ông ngây thơ. Đường Dịch quyết định ban tặng cho nàng toàn bộ tinh dịch phường, xem như phần thưởng vì giúp mình trị thương. Còn nói sau này nàng sẽ phụ trách việc quét dọn Thiên Tinh cung của mình. Phi Phi nghe xong phần thưởng, liền mắng Đường Dịch là tên ngốc, rồi rời đi. Trong phòng của Yên Nhiên nàng đang múa bút vẽ tranh, cung nữ đứng cạnh nói quá nhiều khiến nàng cảm thấy vô cùng mất hứng. Cung nữ kia cho rằng tiểu thư của mình đã bị Phi Phi dụ dỗ, cô gọi Phi Phi là yêu nữ và nói xấu nàng. Yên Nhiên liền gay gắt mắng cung nữ không được nói bậy, còn bênh vực Phi Phi là một cô gái tốt. Yên Nhiên đã sử dụng dị năng dịch chuyển của mình để đến phòng của Phi Phi. Thì ra nàng ấy đến đây để mời Phi Phi đi du xuân cùng mình. Phi Phi ham vui nên đồng ý không cần nghĩ ngợi gì. Sau đó Yên Nhiên sử dụng năng lực của mình giúp Phi Phi thành công rời khỏi cung. Cùng lúc đó Đường Dịch cũng đang ra ngoài đi dạo cùng đệ đệ của mình. Thì ra Đường Vương và Yên Nhiên đã cùng nhau lên kế hoạch tác hợp cặp đôi Đường Dịch và Phi Phi, cho hai người có cơ hội ở bên nhau. Đường Vương lén lút đẩy Đường Dịch xuống một cái hang động to, còn Yên Nhiên thì nhận nhiệm vụ dụ dỗ Phi Phi trèo xuống hang đó. Khi nàng trèo xuống hang và phát hiện ra Đường Dịch cũng đang ở đây, cả hai người đều rất ngạc nhiên. Đường Dịch lập tức nghi ngờ Phi Phi thông đồng với Đường Vương để lừa mình, vì chàng thừa biết nàng rất thích mình. Kết quả lại bị Phi Phi phũ phàng làm cho tỉnh mộng. Đường Dịch xấu hổ đến mức muốn đội cái quần. Sau đó nhớ lại cuốn sách dạy cách tán tỉnh mà mình từng đọc, giả vờ đẩy Phi Phi vào tường rồi chặn tay hai bên. Phi Phi vừa nhìn lên cảm thấy rất buồn cười. Nàng liền lật ngược tình thế, trong tích tắc đẩy ngược Đường Dịch vào tường. Yên Nhiên đứng ở trên lén nhìn, thấy hai người đã tiến triển rất nhanh. Nàng hài lòng kéo thang lên nhằm triệt hết đường thoát của hai người dưới hang. Đường Dịch và Phi Phi bị mắc kẹt dưới hang. Phi Phi ngồi cạnh đống lửa mủ, mơ đến cảnh tượng vui vẻ của mình và Đường Dịch, nhưng không bao lâu liền bị chàng gọi tỉnh. Phi Phi không muốn chết ở cái hang này, nên đã hét vọng lên để tìm kiếm sự giúp đỡ. Đúng lúc đó, có một bà lão và đứa bé nhỏ đi ngang nhìn thấy. Phi Phi nhận ra đó là bà lão mình gặp hôm trước, còn vui vẻ vẫy tay cầu cứu. Đường Dịch hỏi ra mới biết được họ là người cung xà phu. Đường Dịch liền lạnh lùng nói không cần giúp đỡ, vì trong nhận thức của Đường Dịch, người cung xà phu là những người máu lạnh như rắn. Bà lão nhìn nhìn một lúc, sau đó quyết định không giúp đỡ rồi kéo đứa bé rời đi. Nhưng đứa nhỏ lo lắng, nói rằng bị mắc kẹt ở đó rất nguy hiểm. Vì vậy bà lão đành quay lại và thả chiếc thang xuống, cứu hai người lên. Sau khi leo lên được mặt đất, Đường Dịch vô tình nhặt được một mặt dây chuyền. Ngọc Bích Đường Dịch nhặt lên cất gọn vào túi. Phi Phi bị đau chân nên đã đòi Đường Dịch cõng mình, không ngờ Đường Dịch lại vui vẻ đồng ý. Cả hai người đi theo bà lão đến làng xà phu. Đường Dịch lúng túng nhìn quanh. Đây là lần đầu tiên chàng bước chân vào ngôi làng này, nơi mà chính mình luôn mặc định rằng nó rất xấu xa. Trong làng xà phu có người vừa sinh em bé. Phi Phi muốn chạy đến xem thử, nhưng bị Đường Dịch ngăn lại. Phi Phi nói rằng hoàng thượng nên đi khảo sát dân tình. Cuối cùng cũng thuyết phục được chàng chạy đến xem em bé của mình. Hai người chạy đến chỗ mọi người đang đứng. Phi Phi hào hứng đến mức nhảy tưng tưng, vui đến nỗi cái chân đau tự động lành lại. Tiểu bảo mới sinh là một em bé cung ma kết. Dân làng la hét, vui mừng vì họ quan niệm cung ma kết số phận rất tốt. Sau đó cả làng ném tung hạt lên trời để chào mừng sự ra đời của đứa bé sơ sinh. Phi Phi và Đường Dịch cũng hòa chung, không khí hân hoan hạnh phúc với họ. Phi Phi và Đường Dịch ở lại chơi trong làng cả một buổi chiều. Họ cùng nhau chơi đùa, ăn uống và hòa mình cùng thiên nhiên. Khoảng thời gian bên nhau vui vẻ khiến tình cảm của Đường Vương dành cho Phi Phi càng sâu đậm hơn. Đến lúc phải chia tay tạm biệt, đứa nhỏ quyến luyến không muốn rời xa Phi Phi, nàng liền hứa rằng mình sẽ quay trở lại rồi tạm biệt mọi người. Mặc Nhiễm đang ngồi uống trà trong quán thì vô tình nhìn thấy Phi Phi và Đường Dịch đang cùng nhau dạo phố. Tô Tâm Tiên đứng chơi với chim ở gần đó, nói rằng có lẽ ngài nhìn nhầm rồi. Mặc Nhiễm im lặng trở lại bàn, tiếp tục uống trà trong cung. Đường Vương đến tìm gặp Kaka và hỏi mối quan hệ giữa anh và Phi Phi tiến triển đến đâu. Rồi Đường Dịch tra hỏi lại, có phải anh đã âm mưu với Yên Nhiên để tác hợp cho hai người bọn họ hay không? Đường Vương thẳng thắn nhận tội. Đường Dịch nhìn ngắm mặt dây chuyền mà mình nhặt được ở cửa hang, thì ra nó là của Phi Phi. Đang chìm trong suy nghĩ về Phi Phi thì đột nhiên lại bị Hải Công Công gọi tên. Anh đứng dậy cố gắng diễn một lần thân thái đầy côn ngầu để hút hồn người yêu, khiến Hải Công Công nghĩ nay mình trúng số rồi.
được hoàng thượng sủng hạnh, thấy cũng được 8-9 phần giống soái ca rồi. Nên anh thay đồ đi tìm Phi Phi. May mắn thay, đúng lúc đó lại gặp được Phi Phi cũng đang bị mất ngủ. Hai người họ cùng nhau ngồi ở cửa trò chuyện. Phi Phi thấy Đường Dịch không nói chuyện, vì vậy nàng ấy liền yêu cầu Đường Dịch học theo cách nói chuyện của mình. Phi Phi hướng dẫn chẳng nói rằng Phi Phi ngay từ lần đầu tiên gặp nàng đã khiến tim ta rung động. Nhưng Đường Dịch đầu gỗ lại nói thành ngay từ ngày đầu gặp nàng ta đã muốn giết cô rồi mà ơi. Tỏ tình mà lạnh sống lưng kiểu này chắc chị chịu ha. Phi Phi cho Đường Dịch một cơ hội để nói lại nhưng vẫn không được. Phi Phi bẻ vọng mắng Đường Dịch là đồ ngốc, rồi bỏ vào phòng và đóng cửa, để lại Đường Dịch lẻ loi một mình trước cửa. Phi Phi cảm thấy không ổn, lại mở cửa để tìm Đường Dịch, nhưng anh ta đã đi về từ lúc nào. Nàng quay về phòng ngồi trên giường, nhớ về khoảng thời gian vui vẻ cùng Đường Dịch. Sau đó nhận ra mình mất liêm sỉ, nên tự nhủ phải đi đắp mặt nạ cho tỉnh táo. Sáng hôm sau Phi Phi đến cung để làm việc. Vừa liền theo thói quen gọi Đường Dịch của trứng rồng, nhưng nhìn thấy người hầu đang ở đó, nên lập tức ngậm miệng. Đường Dịch ra lệnh cho các cung nữ khác đi xuống và giao hết mọi việc quét dọn cho Phi Phi. Phi Phi lau dọn qua loa, vừa lau vừa bị Đường Dịch nhìn chằm chằm. Phi Phi thấy vậy đi đến lau vào người anh luôn cho cái, tội bắt chị đây làm việc. Cuối cùng Đường Dịch vẫn không vừa mắt cách làm của Phi Phi, liền cầm lấy chổi tự mình lau dọn hết mọi ngóc ngách. Còn Phi Phi thì ngồi ung dung trên ghế của hoàng thượng, tận hưởng và ăn uống vô cùng thoải mái. Đường Dịch tự mình dọn dẹp, xong xuôi mới nhận ra mình làm thay hết mọi thứ. Phi Phi chỉ biết cười hi hi định tạm biệt đi về, nhưng Đường Dịch đã nhanh tay nắm đầu nàng ở lại để mày mực cho mình. Phi Phi vừa làm một lúc đã ngủ thiếp đi, còn vô tình dựa hẳn vào vai Đường Dịch. Đường Dịch thấy Phi Phi ngủ gật nên nổi hứng trêu chọc, nhân cơ hội lấy bút lông vẽ một bộ râu xoăn lên mặt Phi Phi, sau đó liền cho phép nàng đi về. Phi Phi hoàn toàn không biết mình bị trêu chọc, tự tin đi về phòng. Khi gặp các cung nữ khác vẫn nhiệt tình chào hỏi, như nàng không hiểu tại sao bọn họ lại lén cười vào mặt mình. Phi Phi lập tức chạy soi gương và nhìn thấy hai cọng râu, vừa nhìn đã biết ngay thủ phạm là ai. Phi Phi về phòng thì thấy Yên Nhiên đang ngồi đợi mình, hai người rủ nhau xuống phố đi dạo. Sau đó vô tình bắt gặp Sở tướng quân đang đi tuần tra. Phi Phi thì thầm với Yên Nhiên rằng Sở tướng quân trở nên rất cáu kỉnh từ khi chia tay với Vô Trần. Yên Nhiên liền thắc mắc về mối quan hệ giữa Vô Trần và Sở tướng quân, bàn bạc một hồi cả hai quyết định giúp đỡ họ. Họ lôi Sở tướng quân vào cung và rủ đê cô đắp mặt nạ dưỡng da. Phi Phi đắp mặt nạ cho Sở tướng quân và khuyên cô nên biết trân trọng Vô Trần nhiều hơn. Sở tướng quân nghe xong liền tức giận lột mặt nạ. Nàng cảm thấy Vô Trần rất bất tài, khi hắn cứ mải chơi xung quanh mà không chịu tập võ. Hai cô gái kia liên tục thuyết phục rằng chỉ cần Vô Trần yêu cô ấy là được Thái hậu triệu tập. Mặc Nhiễm đến gặp bà ấy hỏi về mâu thuẫn giữa hoàng đế và vương gia, sau đó bày tỏ mong muốn Mặc Nhiễm hỗ trợ, giúp đỡ Đường Dịch nhiều hơn. Sở tướng quân cuối cùng chịu nghe theo lời thuyết phục của Phi Phi và Yên Nhiên chủ động mời Vô Trần đi uống trà. Vô Trần nhận được lời mời liền vô cùng phấn khích, anh luôn gọi Sở tướng quân bằng tên riêng Đại Lực. Khi cả hai đã đi đến quán, Vô Trần mua một chiếc kẹp tóc tặng cho Đại Lực. Vô Trần vừa định đưa nó cho Sở tướng quân thì có người đến cướp báo rằng những kẻ điên đã xuất hiện trên phố. Đại Lực lập tức chạy đi dẹp loạn. Vô Trần cũng đuổi theo sau. Phi Phi đưa Yên Nhiên đi tìm Hạng Vấn Thiên, là ông mã của cung xà phu mà nàng từng gặp trước đây. Khi đi ngang qua phủ thần vương, Yên Nhiên lưu luyến đứng lại ngắm nhìn, thì ra nàng muốn vào gặp Mặc Nhiễm một chút. Phi Phi đành phải tự mình tìm Hạng Vấn Thiên trước. Phi Phi hẹn gặp ông lão ở sau núi. Ông nói với Phi Phi lý do khiến người xà phu phát điên có thể là vì tinh chủ của cung xà phu vẫn chưa trở lại vị trí của mình. Phi Phi cảm thấy rất khó hiểu. Hạng Vấn Thiên liền giải thích về cung xà phu và các dị năng cho nàng hiểu. Tinh chủ xà phu có năng lực hấp thụ năng lực của người khác. Tinh chủ còn có thể tự mình chữa lành vết thương trên người. Phi Phi yêu cầu ông chữa vết mũi đốt trên tay giúp mình, nhưng không hiểu sao vết mũi đốt không lành lặn mà còn trở nên lớn hơn. Trong lúc đó Yên Nhiên vẫn đang say sưa ngắm nhìn thân hình của Mặc Nhiễm. Đột nhiên khả năng bằng hình của Yên Nhiên biến mất, suýt chút nữa bị Mặc Nhiễm nhìn thấy nghe tiếng động. Mặc Nhiễm vội vàng mặc đồ vào rồi ra xem tình hình. Yên Nhiên hoảng hốt chạy trốn kéo theo Phi Phi, nhưng không kịp. Phi Phi lại bị Mặc Nhiễm bắt lại ngay cửa. Anh hồi hộp thổ lộ rằng mình có cảm giác thích Phi Phi, còn nói rằng mình vô cùng hối hận khi để nàng tiến cung. Yên Nhiên đứng gần đó nghe được thì rất buồn. Cô lập tức bỏ chạy về cung. Mặc Nhiễm cúi đầu muốn hôn Phi Phi, nhưng bị cô ngăn lại. Cô còn thành thật nói rằng mình thực sự không có cảm giác với chàng. Sau đó liền đuổi theo Yên Nhiên trong cung. Đường Vương chạy đến tìm ca ca để thông báo rằng Phi Phi và Yên Nhiên đi dạo đã lâu nhưng vẫn chưa thấy quay về. Nhưng cuộc họp của các tinh chủ sắp bắt đầu. Đường Dịch dặn dò đệ ra lệnh cho Hải Công Công quản giáo người trong cung cho tốt, không được để cho bất kỳ ai được ra ngoài. Cuộc họp các tinh chủ sắp bắt đầu và Đường Dịch là người nắm quyền. Mặc Nhiễm không chịu ngồi xuống. Mọi người đã ngồi hết nhưng ngài vẫn một mực đứng im. Chiếc ghế cuối cùng hỏi Đường Dịch liệu người có còn nhớ chiếc ghế này là của ai không. Tất nhiên Đường Dịch biết rằng đó là chỗ ngồi của tinh chủ cung xà phu. Mặc Nhiễm lên tiếng cho rằng những cuộc bạo động ở cung xà phu gần đây khiến người dân lo lắng, nên cung xà phu không cần thiết phải tồn tại nữa. Chính vì vậy, chiếc ghế của cung xà phu nên bị thu hồi lại. Sau khi bỏ phiếu bầu, vị trí của xà phu bị xóa bỏ. Trước đây có tổng cộng 13 tinh chủ, nhưng hiện tại chỉ còn lại duy nhất 12 người. Yên Nhiên không đến cuộc họp các chủ tinh, vì quá buồn bã, thiếu một tinh chủ nên cuộc họp buộc phải tạm hoãn. Do đó Mặc Nhiễm liền quyết định rời cuộc họp đến tối. Phi Phi đến tìm Yên Nhiên nhưng không ngờ mình lại bị cung nữ ở đó từ chối không cho vào. Cung nữ đó đột nhiên trở nên gay gắt với cô. Không thể tìm gặp Yên Nhiên, Phi Phi đành quay về cung. Nàng liền chạy đến tìm Đường Dịch, nhưng chẳng ngờ khi về đến cung của Đường Dịch, Phi Phi lại vô tình nhìn thấy cảnh Đường Dịch và Bích Liên đang ôm nhau.
Phi Phi tức giận quay người chạy đi. Thì ra là Bích Liên đã nhìn thấy Phi Phi nên cố tình ôm Đường Dịch để khiến Phi Phi ghen tức. Nhưng sau đó ta lập tức bị Đường Dịch đẩy ngã ra đất. Phi Phi chạy đến xích đu ngồi trầm ngâm. Một lúc sau thì Đường Vương từ đâu chạy đến tìm nàng, đột nhiên lại bị Phi Phi mắng rằng nhà bác Đường chẳng ai tốt đẹp gì. Thấy vẻ mặt bí xị của Phi Phi, Đường Dịch liền trêu đùa chọc cho nàng vui lên. Nhưng Phi Phi lại chẳng thể vui nổi, còn không quên mách chuyện Đường Dịch trêu ghẹo cung nữ khác. Đường Vương không biết đã xảy ra chuyện gì. Sau đó Phi Phi giàu dĩ kể về việc mình không tìm thấy Yên Nhiên cho người kia, nghe biết tin Yên Nhiên đã biến mất. Đường Dịch và Mặc Nhiễm dẫn thuộc hạ đến khu rừng sau núi, nằm sau lưng Phụ Thần Vương để tìm người. Cả nhóm tìm suốt cả buổi, trời đã tối nhưng tìm mãi vẫn không thấy ai. Mà ngờ được lúc này Tạ Yên Nhiên đang bình an ở phòng mình, vừa ăn vừa khóc vì bày tình. Sau khi ăn xong nàng ta lăn ra ngủ ngon lành. Mặc kệ sự đời, Thượng Vũ và Phong Liệt ở cùng một nhóm, nhưng lại sơ ý để lạc mất nhau. Thật không may, Tây Phong Liệt bị đánh gục bởi một tên sát thủ ẩn nấp trong bóng tối, nhưng không ai hay biết, Đại Lực với Vô Trần hợp thành một đội, cả hai vừa tìm người vừa cãi nhau ầm ĩ vì mấy chuyện còn con. Đại Lực liền sử dụng sức mạnh, tiếng sư tử gầm của mình để khiến Vô Trần cách xa nàng ra, không ngờ Vô Trần lại liều lĩnh chống lại sức mạnh đó, tiến lại gần rồi chủ động hôn nàng. Sự can đảm của Vô Trần cuối cùng cũng lay động được Đại Lực. Vô Trần còn chủ động cầu hôn Đại Lực và quyết định sẽ làm đám cưới với nàng. Sau khi cuộc cạnh tranh minh quyền kết thúc, ở phía bên kia rừng, đám sát thủ đã tấn công và bắt cóc rất nhiều người, trong đó có cả Phong Liệt. Thượng Vũ vô tình phát hiện ra bọn chúng, nghe tiếng cầu cứu của đồng đội nhưng hắn ta lại không dám ra mặt vì năng lực có hạn. Sau đó hắn quyết định đợi một lúc rồi chắp lấy thời cơ, giết tên đi cuối hàng. Hắn cải trang và trà trộn vào đám người đó. Trong cuộc họp các chủ tinh buổi tối, chỉ có duy nhất 4 người đến. Tô công tử nhìn xung quanh thở dài nói bị lừa, rồi họ không biết rằng những tinh chủ còn lại đang miệt mài tìm kiếm. Yên Nhiên tìm đến sáng vẫn không thấy người đâu. Rạng sáng sau khi lùng sục khắp nơi trong rừng Phi Phi không tìm thấy Yên Nhiên thì vô cùng lo lắng và mệt mỏi, nhưng Đường Dịch căn bản không thèm để ý đến tung tích của Yên Nhiên. Mặc Nhiễm liền đề cập đến chuyện hôn sự của Đường Dịch và Yên Nhiên trách cứ người kia. Vô tình Đường Dịch thẳng thừng nói rằng sau khi anh ấy nắm được binh quyền trong tay sẽ lập tức hủy hôn với Yên Nhiên. Mặc Nhiễm liền châm biếm rằng hoàng thượng tốt hơn, hay là nên giành được binh quyền trước. Hai người không ai chịu thua cãi nhau ầm ĩ. Phi Phi ngồi cạnh bị hai người quấy rầy, nàng liền tức giận hét lên, con đổ lỗi cho Mặc Nhiễm là nguyên nhân của sự việc này. Nàng đe dọa nếu Yên Nhiên xảy ra chuyện gì thì nhất định sẽ không tha cho Mặc Nhiễm. Mặc Nhiễm bị đổ lỗi, liền lúng túng không biết nguyên do tại sao. Ở trong khung, Yên Nhiên tỉnh dậy và nghe bẩm báo lại rằng Phi Phi đã đến tìm gặp mình. Ngày hôm qua cô đã bị Tiểu Hà đuổi đi. Yên Nhiên ấy liền trách cứ Tiểu Hà không nên làm như vậy. Tiểu Hà liền nói Phi Phi chẳng phải người tử tế gì. Nói chuyện một lúc, Yên Nhiên mới nhớ ra rằng mình đã không tham dự cuộc họp tinh chủ ngày hôm qua. Vì vậy nàng ấy nhanh chóng nhờ Tiểu Hà dọn dẹp và chuẩn bị cho mình. Nhóm người tìm kiếm Yên Nhiên đã tập trung tại địa điểm thỏa thuận ban đầu, như lần này cả Thượng Vũ và Phong Liệt đã mất tích. Đường Dịch nghĩ rằng hai người đó sẽ không có vấn đề gì. Vì vậy, Trang liền ra lệnh cho mọi người trở về nghỉ ngơi. Yên Nhiên đi đến phòng họp tinh chủ và tình cờ bắt gặp Đường Dịch. Mặc Nhiễm và Đường Vương cũng đang trên đường quay trở lại cuộc họp. Vừa nhìn thấy Yên Nhiên, ba người bọn họ liền ngạc nhiên khi nhìn thấy nàng ta vẫn khỏe mạnh và tràn đầy năng lượng. Hải Công Công được Đường Dịch cử đến thông báo cho Phi Phi biết rằng Yên Nhiên đã bình an trở về. Cuối cùng Phi Phi cũng cảm thấy yên lòng. Yên Nhiên an toàn, không xảy ra chuyện gì nên Mặc Nhiễm ra lệnh cho cuộc họp bắt đầu. Yên Nhiên muốn được ngồi cạnh Mặc Nhiễm, nhưng lại bị từ chối một cách tàn nhẫn. Cuộc họp bắt đầu, bọn họ lại tiếp tục việc bỏ phiếu ngày hôm qua. Sau khi suy nghĩ kỹ càng, Yên Nhiên quyết định bỏ phiếu cho tinh chủ, thổ cũng chính là phe của Đường Dịch. Trước khi cuộc họp kết thúc, Mặc Nhiễm đã đề xuất nên xử tử tất cả những kẻ bạo loạn ở Giá Phu. Đường Dịch nghĩ rằng việc hành quyết tất cả quá mức máu lạnh, nhưng Mặc Nhiễm chỉ chăm chăm muốn đưa những kẻ đó vào chỗ chết. Đường Dịch nhất quyết không đồng ý. Mặc Nhiễm liền khiêu khích đến vấn đề quyền lực, khiến Đường Vương cực kỳ tức giận. Nếu đã đụng thì chạm. Đường Dịch hỏi, có muốn giáp lá cãi nhau luôn tại đây không? Thằng nào ngon thì nhào vô kiếm ăn. Vì Thượng Vũ và Phong Liệt không có mặt tại đây, nên phe của Mặc Nhiễm đang mất hai vị tướng mạnh mẽ. Vua Trần và Đại Lực đã trở thành một cặp. Cô Trần liền xin phép Đường Dịch cho mình được tự nguyện tham gia chiến đấu cho phe Mặc Nhiễm. Vì vết thương của Đại Lực chưa lành, cuộc đối đầu cạnh tranh chính thức diễn ra. Trên một cánh đồng, Phong Liệt bị tên nào đen ép uống một loại thuốc gì đó. Sau đó, anh ta lập tức trở nên điên dại như một con zombie. Thượng Vũ lén nhìn liền nhận ra những người cung Giá Phu có lẽ đã phát điên vì uống phải loại thuốc này. Anh ta quyết định theo dõi để tìm hiểu rõ hơn. Cả ngày dài, không có tin tức gì từ Thượng Vũ và Phong Liệt. Mặc Nhiễm đã phái Đại Lực đi tìm bọn họ. Thượng Vũ đi theo những tên áo đen đến tận vùng sa mạc khô cằn. Khi bọn chúng đang nghỉ ngơi, những tên đó thảo luận về mục đích. Khi cho những người kia uống thuốc tên, béo đầu đàn thẳng thừng nói rằng mục đích của việc này là để gây nên sự mâu thuẫn giữa cung Giá Phu và 12 cung hoàng đạo còn lại. Sau đó cả đám liền kéo nhau đi vệ sinh, căn dặn Thượng Vũ ở lại trong trường cẩn thận. Thượng Vũ cuối cùng cũng hiểu rõ sự việc. Anh liền tận dụng thời gian không có ai để đánh thức Phong Liệt dậy, nhưng Phong Liệt như biến thành một người khác, hoàn toàn khác nhau, đến muốn cắn Thượng Vũ. Cả hai bên đánh nhau quyết liệt, nhưng vừa nghe tiếng động nhỏ, Thượng Vũ liền một nhát hạ gục Phong Liệt. Tên Mộc quay về thì thấy anh đang giả vờ ngủ. Hắn đá chân anh rồi ra lệnh tất cả tiếp tục lên đường. Đang đi trên đường, Thượng Vũ chắp được thời cơ, chuẩn bị tấn công người tên áo đen để đưa Phong Liệt đi, nhưng không ngờ chính mình lại bị kẻ cầm đầu đâm từ sau lưng. Thượng Vũ mất đi và bị bọn chúng đá văng xuống. Các tên thủ lĩnh không thèm xử lý hiện trường vụ việc, cứ vậy tiếp tục đi. Bên này, Sở tướng quân đi tìm Thượng Vũ và Phong Liệt khắp nơi, nhưng không thấy. Cô quay về báo với Mặc Nhiễm đã đi tìm hết nhiều nơi nhưng vẫn không thấy.
Mặc Nhiễm thấy vậy, đành cho người đi tìm Tiết trong cung đường. Dịch nhận thấy rằng Phi Phi những ngày này lại vô cùng lạnh lùng với mình. Chàng ta nhìn thấy nàng đang ngồi gặm bắp, liền chủ động đến hỏi lý do. Phi Phi liền bực tức kể lại tình cảnh mà mình thấy được giữa Đường Dịch và Bích Liên. Hôm trước Đường Dịch đành phải giải thích rằng mình không có ý gì với cô ấy, nhưng vì đó là cung nữ kề cạnh Thái hậu nên tạm thời không thể ra tay với ả ta. Sau khi hiểu lầm được gỡ bỏ, tâm trạng Phi Phi tốt hơn hẳn. Đường Dịch còn nói thêm rằng mình đã yêu Phi Phi ngay từ cái nhìn đầu tiên. Điều này khiến cô ta cười tít con mắt. Tuy nhiên anh lại nói thêm, dù gương mặt cô nhìn kỹ từ trên xuống dưới chả có gì đẹp, thân hình thì không có gì hấp dẫn, tính cách chỉ được cái lóc chóc, còn bao nhiêu thì khá tệ. Chả hiểu sao anh có thể yêu cô. Phi Phi lúc này có cảm giác như trái tim cô chỉ 2 lần mở cửa, một lần đón anh vào và một lần tống cổ anh ra. Cô chọn cho anh một cái cùi bát rồi bỏ đi. Yên Nhiên đến gặp Phi Phi và hỏi rằng cô ấy nên làm gì để chiếm được trái tim Mặc Nhiễm. Phi Phi cảm thấy rằng Yên Nhiên không cần phải quan tâm đến những vấn đề tầm thường này. Yên Nhiên đang vắt óc suy nghĩ xem làm thế nào để khiến Mặc Nhiễm thích mình. Đột nhiên Phi Phi liền nảy ra ý định đưa nàng ấy đến Hồng Loan Viện để vui chơi. Giải trí bà chủ vừa nhìn thấy Phi Phi đã muốn ngăn cản, không cho vào, nhưng khi thấy hôm nay cô đi với đại gia Yên Nhiên, bà chủ hai mắt sáng rực hớn hở tiếp đón bọn họ. Cả hai vui chơi thỏa thích uống đến mức say khướt, cuối cùng được bà chủ hộ tống ra tận cổng. Hai cô nương ngồi ngoài cùng nhau tâm sự, trong tình trạng không được tỉnh táo. Nói một lúc liền tự thấy thương bản thân, hai người ôm nhau khóc, sau đó lại dắt nhau đi tăng hơi mà ơi. Đêm nay còn không về trên sa mạc. Thượng Vô cuối cùng cũng tỉnh dậy, sau khi hôn mê một thời gian dài, anh ta liền ôm vết thương, cố gắng đi về báo tin cho mọi người. 3 ngày sau là cuộc thi giữa các tinh chủ sẽ diễn ra. Để chuẩn bị cho cuộc thi, Phòng đại nhân liền tiến hành cho binh lính huấn luyện và diễn tập kỹ càng. Trên một đồng cỏ Thượng Vũ một tay ôm vết thương, một tay cầm gậy gắng gượng bước từng bước. Bên này Vô Trần đang dạy học cho những đứa trẻ. Đột nhiên Đại Lực ghé thăm còn sẵn tiện mang theo cơm trưa cho anh, khiến anh vô cùng cảm động. Trong cung, Phi Phi phát hiện được một con thỏ nhỏ đang bị thương. Cô ôm nó vào lòng và sử dụng siêu năng lực của chính mình để điều trị vết thương cho nó. Đường Dịch đang ngâm mình trong bể bơi, lơ đãng nhớ về lần đầu tiên gặp được Phi Phi ở dưới nước. Sau đó chàng trở về phòng mình, nhưng giữa đường đột nhiên bị Đường Vương xuất hiện, rồi đùa diễn lỡ tay làm xước một đường trên má. Đường rồi rít xin lỗi, rồi khuyên ca ca của mình về sớm nghỉ ngơi. Đường Dịch không về phòng mà đi đến gặp Phi Phi. Phi Phi đang ngồi một mình ở xích đu. Phi Phi vừa nhìn thấy vết thương trên mặt, anh liền lo lắng chạy đi lấy hộp thuốc, nhưng chưa kịp đi thì nàng đã bị Đường Dịch nắm tay, kéo lại nằng nặc đòi nàng hút độc từ vết thương. Phi Phi nghe vậy thì tiến lại gần, định hôn lên má Đường Dịch, không ngờ Đường Dịch lại nhanh hơn một bước nghiêng, đầu trực tiếp hôn lên môi Phi Phi. Nụ hôn ngắn ngủi kết thúc, hai người im lặng hồi lâu. Cuối cùng Đường Dịch lấy hết can đảm để tỏ tình với Phi Phi. Sau khi bất ngờ nghe được lời thổ lộ đó, Phi ngại ngùng không biết nói gì, quá xấu hổ nên liền bỏ chạy. Những ngày sau đó, cả hai người cùng nhau luyện tập bắn cung. Chàng luyện tập còn nàng thì ngồi ngắm nhìn. Mối quan hệ giữa cả hai ngày càng lãng mạn. Trong lúc đó ở phủ Thần Vương, Mặc Nhiễm đứng trầm ngâm suy nghĩ, anh lo lắng về việc làm thế nào để có thể đánh bại Đường Dịch. Trong cuộc thi sắp tới, trong phòng Phi đang nằm hồi tưởng về những khoảnh khắc lãng mạn giữa mình và Đường Dịch, thì bỗng dưng Tạ Yên Nhiên lại chạy đến tìm nàng. Thì ra, vì Yên Nhiên nhờ Phi thay mình tham gia thi đấu, vì không muốn đắc tội Đường Dịch và càng không muốn khiến cho Mặc Nhiễm bại vọng. Phi nghe thấy lời đề nghị thi hộ của Yên Nhiên, ngỡ ngàng hỏi Yên Nhiên bị điên hả? Vào ngày diễn ra trận đấu, Đường Dịch đã thay trang phục chỉnh tề từ sớm. Mặc Nhiễm cũng khoác lên mình bộ đồ thi đấu và dẫn theo đoàn thuộc hạ của mình đến đấu trường. Ở đấu trường đại lực, chỉ huy binh lính hô hào Thần Vương tất thắng để nâng cao tinh thần chiến đấu. Bên phía Đường Dịch tất cả đều đã chuẩn bị xong xuôi để xuất trận. Đột nhiên, Đường Vương phát hiện ra người đang đứng phía sau mình là Phi chứ không phải Tạ Yên Nhiên. Nàng chỉ có thể nói dối là Yên Nhiên bị đau bụng nên không thể đến. Phía bên kia Mặc Nhiễm đang chỉ huy cho thuộc hạ các phương hướng tấn công vào danh trướng của đối thủ. Ngay lập tức Tô Tầm Tiên, Sở Tướng Quân và Vô Trần lần lượt dẫn đầu các đoàn binh lính tấn công theo lời căn dặn của Mặc Nhiễm. Cùng lúc đó Phi cũng đang triển khai chiến lược tấn công cho thuộc hạ của Đường Dịch. Cô cũng tự mình xung phong ra trận, nhưng bị Đường Dịch ngăn cản ra. Đường Dịch lệnh cho Phi phải ở lại, bảo vệ danh địa của mình. Cuộc đối đầu giữa hai đội quân chính thức nổ ra, hai bên hừng hực ý chí chiến đấu. Ở doanh trại của phe Đường Dịch, Phi đứng ngồi không yên, nóng lòng muốn trực tiếp ra chiến trường, nhưng Đường Dịch không cho phép mở đầu. Tô Tầm Tiên ngồi thành thơi đánh đàn chờ đối thủ đến. Lúc sau liền nhìn thấy Phòng đại nhân kéo theo binh lính đến trước mặt mình. Dù chỉ có một thân một mình, nhưng Tô Tầm Tiên không hề sợ hãi, bởi vì hắn tự tin vào sức mạnh của bản thân ở nơi khác. Vô Trần và Sở Tướng Quân cùng nhau xuất trận. Cả hai phải đối đầu với Đường Vương. Bầu không khí giữa hai bên vô cùng căng thẳng. Mặt khác tại điểm tập kết, Phi vẫn một mực năn nỉ Đường Dịch cho phép nàng chạy đi xem tình hình, nhưng vẫn bị ngăn cấm. Không những vậy, Đường Dịch còn có lòng đứng giảng đạo lý cho Phi nghe, nhưng nào ngờ Phi đã nhân cơ hội lén lút chuồn đi mất. Trong khi đó, cuộc chiến giữa Mai đại nhân và Trương đại nhân trông có rất nhẹ nhàng, đăm thắm binh lính hai bên chỉ đứng cổ vũ. Còn hai vị tướng thì thản nhiên múa may, quay cuồng và cá cược xem phe nào sẽ chiến thắng. Hai người chiến đấu theo lối chơi chị vỗ chỗ này, em vỗ chỗ kia. Binh lính xung quanh vì quá mệt mỏi nên đành ngồi xuống xem. Cuộc chiến của Tô đại nhân và Phòng đại nhân vẫn chưa bắt đầu, hai vị tướng quân vẫn còn đàm đạo, dùng lời nói kích thích máu điên của đối phương. Phòng đại nhân dần mất kiên nhẫn rút vũ khí, muốn bắt đầu xung trận, nhưng Tô đại nhân lại hào phóng, ngỏ ý tặng Phòng đại nhân một khúc đàn. Ở trận chiến giữa Đường Vương và Sở Tướng Quân, ban đầu hai bên tranh đấu rất nghiêm túc, sau đó Đường Vương có chút yếu thế, nhưng trong lát đã lấy lại được phong độ.
Sở tướng quân cũng không kém cạnh ra tay rất mạnh, mẽ vì ra tay quá mạnh nên đám binh lính đứa nào cũng giả bộ tử thương rồi. Xong thắng trận, tụi này không ngu mà đưa thân cho chị đánh. Dường như binh lính cả hai bên đã cùng nhau luyện tập từ trước. Chiến đấu nửa chừng tất cả thi nhau ngã xuống, giả vờ bị thương mất đi, làm cho sở tướng quân bất lực, tức tối kêu bọn họ đứng dậy. Phi Phi núp sau cây cao thấy vậy liền chạy ra nhào đến, vừa hỏi thăm sức khỏe binh lính, còn mạnh miệng kêu bọn họ mau đứng dậy chiến đấu. Ai dè nàng lại không hiểu luật đấu, bị sở tướng quân chắp thời cơ cho một dấu trên lưng, tuyên bố nàng đã thua. Bỗng dưng có một nhóm người mặc đồ đen thay trang phục trà trộn vào nhóm quân Nam của Mặc Nhiễm, rồi cầm kiếm nhào đến chém giết binh sĩ của triều đình. Một thuộc hạ chạy đến báo Đường Dịch, biết rằng có binh sĩ đã bị thương. Quy tắc ban đầu của cuộc thi là không được sử dụng vũ khí thật. Vì vậy Đường Dịch nghe tin quân mình đổ máu, liền leo lên người chạy đến tìm Mặc Nhiễm để tính sổ. Mặc Nhiễm bên này cũng nghĩ Đường Dịch định giết mình, nên anh cũng chạy đi tìm Đường Dịch. Gặp nhau cả hai liền bay vào quyết đấu sinh tử cùng lúc. Đó một tên cầm đầu ẩn náu trong rừng. Hắn ta bắt đầu thổi sáo, điều khiển bọn người điên xà phu đó chạy đến danh địa, ám sát hoàng thượng và vương gia Tô Tầm Tiên. Phong đại nhân nhận ra tình hình nguy cấp, liền cùng nhau dẫn quân rút về điểm tập kết. Đường Dịch và Mặc Nhiễm hiểu lầm nhau, dẫn đến việc hai người đang đấu kiếm để giải quyết mâu thuẫn. Một lúc sau Tô đại nhân chạy về, báo cáo rằng những kẻ điên đã tấn công diện rộng. Đường Dịch liền thừa nhận mình thua cuộc và sẵn sàng hợp lực cùng Mặc Nhiễm để chống lại kẻ thù bên ngoài. Mặc Nhiễm liền dứt khoát giao lại binh quyền cho Đường Dịch. Ngay sau đó anh ta liền giơ thẻ binh quyền, sẵn sàng đưa quân đi tiêu diệt kẻ thù. Một mũi tên từ đâu bay đến trúng vào ngực Đường Dịch, khiến anh té ngã xuống đất. Mọi người đều tỏ ra hốt hoảng. Phi Phi lập tức chạy đến điều trị cho anh. Mặc Nhiễm nổi giận nhặt lệnh bày lên, thay mặt hoàng thượng tiếp tục chỉ đạo cho các binh sĩ lên đường giết trừ kẻ thù. Binh lính nghe theo chỉ đạo của Mặc Nhiễm ồ ạt ra trận. Ở doanh trại, Phi Phi đang cố gắng cứu chữa cho Đường Dịch. Đúng lúc này, Bạch Liên cũng mang theo hộp thuốc chạy đến Thường. Dịch bị trúng tên ngay ngực, mũi tên làm tổn thương đến tim. Phi Phi chẩn đoán rằng vết thương sẽ làm vỡ động mạch, chúng mất máu nhiều dẫn đến tử vong. Phi Phi nói mọi người nghỉ ngơi để cô tự lo liệu. Đường Vương lên tiếng muốn được ở lại, nhưng Đường Dịch liền thều thào ra lệnh cho tất cả lui xuống, mình vẫn còn có thể cố được. Sau đó Phi Phi đã tự mình dùng dị năng thành công chữa lành vết thương cho anh. Đường Dịch liền thắc mắc tại sao Phi Phi lại có khả năng điều trị. Đến khi vô tình nhìn thấy ký hiệu của tinh chủ xà phu trên vai cô, anh liền hiểu ra mọi chuyện. Đường Dịch bày vọng cảm thấy rằng mình đã bị Phi Phi lừa dối suốt thời gian qua, anh tức mắng chửi cô thậm tệ. Sau đó anh đuổi Phi Phi đi, không mang đến mối quan hệ tình yêu giữa hai người. Phi Phi giải thích rằng cô cũng chỉ mới biết được danh tính của chính mình. Thế nhưng Đường Dịch vẫn một mực đuổi cô mau biến đi. Bị đối xử tàn nhẫn, Phi Phi vô cùng ấm ức, không nói thêm câu gì mà đứng dậy rời đi. Đường Vương thấy chuyện có gì đó sai thì liền chạy đến hỏi Đường Dịch. Sau khi biết được Phi Phi chính là cung chủ của cung xà phu, Đường Vương bảo Đường Dịch đừng có làm quá mọi chuyện lên như thế chứ. Đường Dịch nói mình bắt buộc phải làm như vậy. Dù sao anh cũng là vua của một nước. Nếu như bây giờ anh không đuổi Phi Phi đi, thì em rằng sau này tổ mẫu chắc chắn cũng sẽ không tha mạng cho cô. Đường Vương cuối cùng cũng hiểu được nỗi lòng của ca ca mình. Sau đó Đường Dịch nhờ Đường Vương mang áo choàng của mình đưa cho Phi Phi. Đường Vương chạy nhanh đến mang áo choàng cho Phi Phi. Còn cẩn thận dặn Phi Phi đừng để ai nhìn thấy ký hiệu xà phu trên vai. Phi Phi lang thang một mình trong rừng, vừa đi vừa trách mắng Đường Dịch đúng là lạnh lùng, vô tình không có chút tình người. Phi Phi vừa đi vừa than thở, vô tình tiết lộ mình là người của cung xà phu. Đen đủi hơn là những lời này đều đã bị hai tên bám theo. Nghe được hai tên đó chạy tới đánh ngất, rồi cho Phi Phi uống thuốc độc, chất độc phát huy tác dụng. Phi Phi tỉnh dậy với đôi mắt đỏ hoe, cô trở thành nguồn cung cấp năng lượng xấu, góp phần khiến đám người điên xà phu kia trở nên mạnh hơn. Họ vùng lên chống đối binh lính. Đám người xà phu được tiếp thêm sức mạnh, trở nên điên loạn hơn, khiến cho đội quân triều đình gặp rất nhiều khó khăn, hao hụt quân số. Đường Dịch và Mặc Nhiễm trực tiếp ra trận giúp đỡ binh lính. Không ngờ lại thấy Thường Vũ khập khiễng trở về. Thường Vũ vội vàng báo tin cho Đường Dịch biết rằng bọn người điên xà phu bị điều khiển bởi một loại thuốc. Đường Dịch và những vị tướng khác nhìn thấy Phi Phi, nhận ra cô là nguồn cung cấp sức mạnh cho đám người điên. Lúc này Phi Phi đã bị điều khiển bởi chất độc và trở nên mất trí. Cô đi đến trước mặt Đường Dịch. Đường Dịch đau lòng hồi tưởng lại những ngày tháng cả hai ở bên nhau. Phi Phi tiến lên muốn tấn công Đường Dịch, nhưng anh đã lập tức dùng kiếm đâm thẳng vào ngực cô. Phi Phi bị thương chỉ gọi một tiếng trứng rồng rồi ngã xuống. Đường Dịch vứt kiếm, vội vàng chạy đến ôm Phi Phi vào lòng. Phi Phi cố gắng nói với Đường Dịch rằng cô thực sự chưa bao giờ lừa dối anh. Sau đó thì ngất lịm đi. Mọi người nhìn thấy cảnh đó đều vô cùng thương xót. Đường Dịch vẫn ướt hết lớn đau lòng dưới nước mắt. Sau khi Phi Phi bị đâm, nguồn năng lượng không còn, quân triều đình đại thắng người điên cung xà phu. Toàn bộ người của cung xà phu bị nhốt vào ngục. Đường Dịch nắm quyền quân sự vào năm Tinh Diệu thứ 33, một cô gái trẻ đạp xe hùng hục trên đường. Quá đen cho cô, đâm phải cọc tiêu giao thông mà đang xuất khỏi trái đất luôn. Ai ngờ tỉnh lại, cô đã ở một nơi xa lạ tên Hoàng Đạo Quốc. Cô là nữ nhân được báo trước trong tinh khải của thần vương Bắc, Đường Mặc Nhiễm. Tại đây cô đã gặp và yêu Đường Dịch, là hoàng đế của Hoàng Đạo Quốc. Nhưng vì gia tộc của anh có mối thù với người cung xà phu mà Phi Phi lạc đến đây, lại biến thành tinh chủ của cung xà phu, nên khi biết Phi Phi là tinh chủ của cung xà phu, anh đã đuổi cô đi. Ngờ đâu cô nàng lại bị trúng thuốc và dường như phát điên. Sau đó Đường Dịch còn đâm cho cô một kiếm ngay trước mặt Mặc Nhiễm. Trở lại với phần 2, Đường Dịch vừa lên ngôi vị hoàng đế. Sau khi tự tay đâm Phi Phi bị thương, cô bị nhốt trong đại lao tăm tối. Hoàng đế mượn cớ đại xá thiên hạ để tha tội cho Phi Phi, nhưng bị Thái Hoàng Thái hậu ngăn lại. Tại vì Phi Phi được cho là ngoại tộc, không phải con dân của Hoàng Đạo Quốc, nên không thể xá tội.
Bà nhắc cho Đường Dịch nhớ, cái chết của cha anh cũng là do người cung xà phu gây ra sau buổi hồi chiều. Thái Hoàng Thái Hậu đến tra hỏi có phải vì anh muốn đại xá thiên lại để cứu Phi Phi đúng không? Tất nhiên điều đó Thái Hoàng Thái Hậu không đồng ý. Bà truyền lệnh cho các binh lính không được ưu ái, cũng như thả người của cung xà phu. Đường Đường tới khuyên nhủ Đường Dịch tha tội cho Phi Phi, nhưng bị anh cho người đuổi đi. Sau đó Đường Đường đến thăm Phi Phi trong nhà lao, tuy nhiên cô đã bị kéo đến pháp trường. Đường Đường vội đi bẩm báo cho Đường Dịch. Tại pháp trường, Phi Phi với khuôn mặt nhợt nhạt, không sức sống đang bị trói lại. Thái Hoàng Thái Hậu muốn xử tội chết cho cô. Đường Dịch nghe tin thì liền cùng Đường Đường cưỡi ngựa đến pháp trường. Ngay khi chuẩn bị hành hình, Thần Vương xuất hiện ngăn cản. Điều này càng làm mọi người nghi ngờ Phi Phi là yêu nữ. Mặc Nhiễm bèn nói cô chính là thê tử đã đính ước của mình, nhưng Thái Hoàng Thái Hậu vẫn quyết tâm hành hình. Phi Phi bất đắc dĩ, Thần Vương vì gái mà dùng cái chết dao uy hiếp Thái Hoàng Thái Hậu. Đúng lúc này Đường Dịch xuất hiện, nói rằng Phi Phi đã đính hôn với Mặc Nhiễm nên không thể giết. Hoàng Thái Hậu biết cả hai thông đồng để cứu Phi Phi, bà liền suy nghĩ nhỏ này đã là yêu nghiệt rồi, còn cướp luôn hai trái tim của hai người con bà. Nó còn là vai chính nữa, làm sao giết nó bây giờ? Thiệt là tức quá đi mà. Thái Hoàng Thái Hậu đánh tức giận đi về. Thấy người đã đi, Mặc Nhiễm liền ôm Phi Phi vào trong lòng. Đường Dịch chỉ biết trố mắt nhìn cô, bị Mặc Nhiễm ôm đi mất. Trở về phủ, Mặc Nhiễm hết lòng chăm sóc cho Phi Phi. Tô đại nhân đến và muốn gặp anh. Mặc Nhiễm đi ra thì bị Tô Tầm Tiên cà khịa. Nghe nói hôm nay ngài vì gái mà đã liều mạng mình. Mặc Nhiễm liền trả lời, cái chết vì gái là cái chết tê tái mà. Đường Dịch nhớ nhung Phi Phi, chỉ biết viết tên cô lên giấy. Thái giám Đức Hải thấy vậy, đã khuyên Đường Dịch đến thăm Phi Phi. Đường Dịch như được tiếp thêm sức mạnh, đứng dậy đến tìm Phi Phi. Lúc này Yên Nhiên đến thăm Phi Phi, bất ngờ thị nữ vội báo tin Phi Phi sốt cao. Cả hai liền lập tức đi vào chăm sóc cho cô. Ở phía bên này, Đường Dịch cải trang thành đạo tặc lén lút đến thăm Phi Phi. Khi bị thị vệ phát hiện, anh tung ra vài chiêu khiến họ đứng hình. Phi Phi sốt cao, ai cũng hết sức lo lắng. Nhân lúc đó Đường Dịch đã lẻn vào phòng của cô. Con Đường Đường đến gặp Thái Hoàng Thái Hậu để che giấu tung tích cho Đường Dịch, nhưng không thành, nhìn là biết đang tính đánh lạc hướng mẹ mày rồi. Có bao giờ bóp chân cho tao đâu. Tự nhiên hôm nay Đường Vương hành động kỳ lạ, khiến Thái Hoàng Thái Hậu không thể không nghi ngờ. Bà lập tức đi đến cung Đường Dịch, đang mải ngắm nhìn Phi Phi. Đường Dịch đã bị một nữ hài tử phát hiện. Thấy vậy, anh liền giả nai như không thấy cô bé rồi chuồn đi mất. Còn nữ hài tử này bắt đầu truyền công lực, giúp Phi Phi sớm tỉnh lại. Thái Hậu tới tầm cung của Đường Dịch. Bà đi thẳng vào phòng bà, phát hiện Đường Dịch không nằm trên giường mà là Đường Đường. Sau khi tra hỏi, bà biết được Đường Dịch đi thăm Phi Phi trong khi cô là vương phi của Mặc Nhiễm, thì thiệt là kỳ cục, mà Thái Hậu càng tức giận, nhất quyết phải giết cô. Dù Đường Đường nói Phi Phi là người tốt, nhưng bà vẫn không nghe lọt tai, liền cho người bắt nhốt anh vào phủ của mình, không cho ra ngoài. Trong phòng cô bé đã giúp Phi Phi tỉnh dậy. Do chuyện nội lực đến kiệt sức nên tay cô bé đã có dấu hiệu bị thương. Phi Phi khuyên Trùng Trùng không được sử dụng dị năng của mình, thêm nữa Trùng Trùng cho cô biết lúc Phi Phi hôn mê, có một vị đại ca đến thăm cô. Phi Phi nhất thời suy nghĩ không biết là ai ở ngoài. Sau 47-49 phút, cả đám người Thần Vương phủ cũng nấu xong một chén thuốc, chút xíu có mùi rất hôi. Phi Phi thấy mình tự nhiên lại biến thành vương phi, đang không biết làm sao đối diện với Mặc Nhiễm, thì Mặc Nhiễm cùng người hầu bước vào ôi má. Thuốc gì hôi mù nói. Phi Phi mỉm môi lại không chịu uống. Thấy vậy Mặc Nhiễm cầm lấy tán thuốc uống một ngụm, chuẩn bị đút bằng miệng cho cô. Hai cái miệng chuẩn bị lại gần thì Yên Nhiên bước vào gọi vương ra, khiến Mặc Nhiễm giật mình nuốt luôn ngụm thuốc. Yên Nhiên nói Mặc Nhiễm để cô làm cho tiện. Dù thuốc rất hôi, Yên Nhiên cũng dám ngậm vào miệng để đút cho Phi Phi. Khi miệng cô gần chạm đến thì Phi Phi bất ngờ mở mắt. Thuốc trong miệng Yên Nhiên phun ra và lên mặt của Phi Phi. Phi Phi tỉnh lại nhưng rất ngại khi gặp Mặc Nhiễm. Mặc Nhiễm thấy vậy cũng tự hiểu, nên anh đã ra ngoài cho Yên Nhiên ở lại chăm sóc cô. Mặc Nhiễm cho rằng cô tỉnh là do uống thuốc, nên đã đi chép lại phương thuốc. Ở Hoàng cung Đường Dịch và các tinh chủ bàn bạc với nhau, có một người thần bí đã bắt Phong Liệt đi. Thường Vũ nói rằng anh đã theo dõi nhóm người thần bí đó một đoạn đường. Họ đã cho người cung xá phụ uống một loại nước gì đó, khiến họ trở nên điên loạn. Phi Phi đột nhiên trở nên điên loạn, không chừng là do đám người kia làm. Tại nơi khác Phong Liệt bị trói trên cột. Khi anh tỉnh dậy, anh dùng sức để thoát khỏi sợi dây. Một tên mặc bước đến nói với anh đừng chống cự với. Ngươi sẽ là con cờ để bọn ta tiêu diệt Hoàng Đạo Quốc. Trong cuộc họp, mọi người đều biết tin Phi Phi đã tỉnh lại, liền tỏ ra vui mừng. Nhưng trong suy nghĩ của mọi người, ai cũng nghĩ Phi Phi tỉnh lại là do uống thuốc đó, nên đã dùng phương thuốc đó để điều trị cho những người bị hóa cuồng. Đường Dịch cùng vua Trần và Sở tướng quân đến Đại Lao, cho những người bị cuồng hóa uống thuốc để xem có tác dụng không. Không ngờ thuốc tào lao làm cho người cung xá phu mù im không quấy nữa. Bên này Đường Đường nhớ ra mình có thuật phân thân, nên anh đã dùng thế thân của mình chạy ra khỏi phủ. Còn mình thì đi đến gặp Đường Dịch. Vừa đến nơi thì Đường Dịch đã cử anh và Thượng Vũ đi tìm kiếm Phong Liệt. Tôi đến Mặc Nhiễm đi tìm Phi Phi, nhưng cô lại ngại ngùng không dám đối diện. Bên ngoài, Đường Dịch cũng đến thăm cô nhưng không bước vào. Trong sáng hôm sau, Thượng Vũ và Đường Đường đang trên đường đi tìm Phong Liệt thì bắt gặp một cô gái thần bí. Cô nương đưa hai người về nhà mình, còn chu đáo sắp xếp chỗ ngủ cho họ. Tôi đến Phi Phi đang dẫn Trùng Trùng về làng thì gặp Đường Dịch. Anh hỏi Phi Phi đi đâu và cô bé này là ai đây? Phi Phi cho Đường Dịch biết mình tỉnh lại là do Trùng Trùng dùng dị năng cứu. Qua đó, Đường Dịch biết thuốc của Mặc Nhiễm là tào lao bì đao. Phi Phi vừa đi vừa nói mỗi cung hoàng đạo đều có siêu năng lực riêng, và dị năng của người của cung xà phu là cứu người. Trùng Trùng thấy Đường Dịch rất lo lắng cho Phi Phi nên đã hỏi, ngài thích Phi Phi phải không? Đường Dịch ngại ngùng bảo cô bé hãy im lặng đi. Tới thôn xà phu, mọi người đang cứu chữa cho những người bị hóa điên. Ông nội của Trùng Trùng là Hạng Vấn Thiên cũng đang cứu người. Phi Phi thấy tay ông đang dần biến mất,
Hóa ra khi người cung xà phu dùng dị năng chữa trị cho người khác thì sẽ bị tiêu hao sinh khí của mình. Hạng Vấn Thiên không chịu được nữa mà ngã xuống. Mọi người đưa ông vào phòng. Phi Phi dùng dị năng của mình để chữa trị cho ông, nhưng vì cô cũng mới tỉnh lại nên không đủ năng lực cứu sống ông. Trước khi nhắm mắt, Hạng Vấn Thiên kể cho Phi Phi và Đường Dịch nỗi oan của tinh chủ. Đường Dịch nỗi oan của tinh chủ cung xà phu. Cách đây 10 năm trước, năm đó cha của Đường Dịch chính là Tiên Hoàng đã bị nhiễm bệnh. Tinh chủ cung xà phu đã nói với những tinh trùng khác, nhưng không ai tin. Tiên Hoàng sắp phát điên trước đại điện, thì tinh chủ hiện tại đã ra tay giết chết hoàng đế, rồi sau đó cũng bị các tinh chủ khác giết. Từ đó tộc người cùng xà phu bị phế chốt, quyền kế thừa tinh chủ ngàn năm. Nghe đến đây Đường Dịch đã hiểu ra toàn bộ sự việc và hứa nhất định sẽ giải oan cho tộc người cung xà phu. Vừa dứt lời thì cũng là lúc Hạng Vấn Thiên qua đời. Sự ra đi của Hạng Vấn Thiên là nỗi mất mát lớn nhất của người dân trong làng. Đường Dịch bế Phi Phi về vương phủ thì gặp Mặc Nhiễm. Do dùng dị năng quá sức nên Phi Phi đã bất tỉnh. Đường Dịch cũng nói cho Mặc Nhiễm nghe dị năng của người cung xà phu cũng như thuốc của Mặc Nhiễm không có tác dụng. Nói xong anh bế Phi Phi vào phòng, mặc kệ Mặc Nhiễm không cho phép. Phía bên kia Đường Đường đang cưa cẩm, Hạ Băng muốn hái hoa tặng cho cô. Hạ Băng nói nếu trong một tiếng Anh hái đầy giỏ hoa, cô sẽ dẫn hai người đi ăn. Vừa dứt lời Thượng Vũ dùng Nhật Nguyệt Hành để hái đầy giỏ hoa, thế là cô đành dẫn hai người họ đi ăn một bữa. Lúc này Phi Phi tỉnh dậy thì Yên Nhiên đã đến thăm cô. Cung nữ gọi cô là Vương Phi, nhưng cô lại không thích, nên giải thích cho Yên Nhiên và cung nữ rằng hôm đó Vương gia vì muốn cứu mình nên mới dùng cách này, chứ hai người không có tình ý gì cả. Mặc Nhiễm bước vào nói Vương Phi thì cô không chịu, chứ nếu gọi là hoàng hậu là cô chịu. Lên ngoài cửa Bích Liên cầu kiến, cô thông báo ý chỉ của Thái hậu cho gọi thần Vương Phi. Phi và Yên Nhiên vào cung, Đường Dịch cũng được gọi đến. Thái hậu gọi 4 người lại ăn cơm gia đình. Thông qua bữa tiệc này, Thái hoàng Thái hậu muốn Đường Dịch và Yên Nhiên mau chóng đám cưới, nhưng Yên Nhiên lại mê Mặc Nhiễm, nên tất nhiên là cô từ chối. Điều này khiến Thái hậu hết sức tức giận, chửi Yên Nhiên dám kháng chỉ cự hôn Phi Phi. Tình đứng dậy, Thái hậu liền quay sang kêu Phi Phi ngậm miệng. Tan tiệc Đường Dịch muốn nói chuyện riêng với Phi Phi. Anh hứa sẽ đòi lại sự trong sạch cho cung xà phu. Anh nói anh rất yêu cô, nếu bắt anh phải chọn giữa việc làm vua và chọn cô, anh sẽ chọn Phi Phi. Điều khiến Phi Phi rất hạnh phúc trong cung. Thái hậu than phiền với Bích Liên, Phi Phi không biết có bùa phép gì mà khiến cho cả ba đứa kia đều chống đối lại bà ta. Bích Liên khuyên Thái hậu nên cho Phi Phi đám cưới với vương gia, để hoàng đế không có ý định gì với Phi Phi nữa. Bên này Thượng Vô đang ngủ thì phát hiện có nhiều con côn trùng đi về một phía. Vô tình anh đã phát hiện ra một căn hầm bí mật. Bất ngờ anh bị đánh bất tỉnh. Khi tỉnh lại thì thấy mình đang bị trói. Phong Liệt cũng ở đó. Thì ra Hạ Băng là đồng bọn với kẻ đã bắt cóc Phong Liệt. Lúc này Đường Đường xuất hiện, muốn cứu Thượng Vũ và Phong Liệt nhưng giao ai cho cố. Nhảy xuống thì tụt mốt cái bị bọn chúng bắt nhốt luôn. Sau màn giải cứu vô dụng của Đường Đường, Hạ Băng bắt Đường Đường uống một loại thuốc kỳ lạ, nhưng anh không chịu. Sau đó tự giật đứt dây trói, rồi lao vào đánh nhau với thuộc hạ của cô. Thượng Vô cũng tự thoát ra, rồi cởi trói cho Phong Liệt đang bất tỉnh. Thấy vậy Hạ Băng dùng huyên để thổi nhạc, điều khiển đám thuộc hạ tấn công họ Đường nên đánh rơi huyên của Hạ Băng xuống đất trói cô lại, rồi vác đi. Họ liều mạng chạy thoát khỏi đám thuộc hạ của Hạ Băng. Khi dừng lại Thượng Vũ và Đường Đường cho Phong Liệt uống thuốc giải độc mà họ mang theo, nhưng không có tác dụng gì. Hạ Băng nói rằng đó là độc Hắc Chân Châu, không có thuốc giải. Dứt lời đám thuộc hạ của cô đã đuổi đến. Đường Đường hỏi cô có cách nào để ngăn cản chúng không. Hạ Băng nói chỉ có thổi huyên mới dừng chúng lại được. Tuy nhiên anh đã đánh rơi mất nên không còn cách nào khác nữa. Vì vậy Đường Đường bảo Thượng Vũ đưa Phong Liệt chạy trước, còn mình sẽ theo sau. Anh thả Hạ Băng xuống, cả hai cùng nhau chạy trốn. Bất ngờ Hạ Băng bị vấp té nên cô và Đường Đường cùng lăn xuống đất, rồi ngã đè lên nhau. Đường Đường định ngồi dậy thì Hạ Băng kéo anh xuống, sợ đám người kia làm phiền, hai người đang ôm nhau. Tại Thần Vương phủ Phi Phi lại gặp Mặc Nhiễm. Anh thấy trên tóc Phi Phi có chiếc lá bị vướng, nên muốn lấy ra thì cô giật mình né tránh. Cùng lúc đó Thái hoàng Thái hậu gọi hai người vào cung, bàn chuyện hôn sự. Khi đến cung Phi Phi muốn Thái hoàng Thái hậu chứng minh sự trong sạch cho cung. Gia phu Thái hậu nói, chỉ cần cô gả cho Thần Vương thì sẽ làm theo ý của cô. Quay lại với Đường Đường, anh và Hạ Băng tìm thấy một căn nhà họ đang trốn nấp. Trong đó khi cùng nấu ăn thì Hạ Băng đã ăn mất chiếc đùi gà duy nhất. Để trả thù anh cũng lén bôi bẩn lên mặt cô. Hai người bắt đầu thân thiết với nhau hơn. Khi hai người đang ngủ thì chủ nhân của căn nhà là hai tên thổ phỉ trở về. Chúng lén thổi khói độc vào nhà thì bị Đường Đường phát hiện và xử gọn bọn chúng. Sau đó anh bị sốt. Hạ Băng muốn giúp Đường Vương nên đã nằm cạnh để sưởi ấm cho anh. Tình cảm giữa hai người dần trở nên tốt đẹp hơn. Thái hoàng Thái hậu cho gọi Đường Dịch để thông báo về việc tổ chức hôn sự cho Phi Phi và Thần Vương. Khắc Vương phủ bận rộn tổ chức hôn sự cho hai người. Yên Nhiên đến thăm Phi Phi, Phi tiết lộ cho cô biết việc kết hôn chỉ là đóng kịch. Đường Dịch biết tin Phi Phi và Mặc Nhiễm chuẩn bị kết hôn thì buồn phiền, không muốn ăn uống. Đức Hải khuyên nhủ nhưng anh cũng không để tâm. Còn Hạ Băng và Đường Đường thì đến một khu chợ để mua đồ dùng. Đường Đường muốn nói về chuyện tối qua, nhưng Hạ Băng cấm anh không được nhắc lại nữa. Thượng Vũ mang theo Phong Liệt trở về hoàng cung, bẩm báo cho Đường Dịch về nguồn gốc của độc Hắc Chân Châu. Hóa ra mọi việc là do Lịch Hộ Quốc gây nên. Đường Dịch mang chuyện này nói cho Thái hoàng Thái hậu nghe. Khi bà ta đòi chứng cứ, anh chuẩn bị đưa ra lọ thuốc đựng trùng độc. Bất ngờ có người va vào khiến lọ thuốc rơi xuống đất. Trùng độc trong lọ chạy đi mất, nên hoàng Thái hậu cho rằng việc này khá bất ngờ. Hơn nữa chưa có nhiều chứng cứ để xác minh, nên bà kêu anh quay trở về điều tra thêm. Bên ngoài Phong Liệt vì trúng độc đang phát điên, Thái y cũng không biết cách chữa trị. Không còn cách nào khác, Phi Phi đành phải dùng dị năng để chữa cho anh, khiến cô kiệt sức, suýt ngất đi sau khi chữa trị cho Phong Liệt. Phi Phi kiệt sức đến suýt ngất xỉu.
May có Yên Nhiên đỡ lấy rồi đưa cô về phòng nghỉ ngơi. Lúc này Đường Dịch bắt đầu nghi ngờ Thái Hoàng Thái Hậu cố tình che giấu về độc Hắc Trân Châu. Sau khi khỏe lại, Phi Phi đến gặp Mặc Nhiễm để nói rõ rằng cô không thích anh. Mặc Nhiễm cố gắng níu kéo cô, nhưng không thể nên đành chấp nhận từ bỏ. Phi Phi còn muốn anh cầu xin Thái Hoàng Thái Hậu bãi bỏ hôn sự của hai người. Mặc Nhiễm từ chối vì chưa phải thời điểm thích hợp. Sau khi cô rời đi, Mặc Nhiễm buồn rầu không biết nên làm gì. Trong khu Nguyễn Hoàng, Thái Hậu biết được chuyện hạ độc là do Liệt Hậu Quốc, thì vô cùng đau khổ, bởi Liệt Hậu Quốc chính là quê hương của bà. Thì ra Thái Hậu được gả đến đây là để đầu độc Tiên Hoàng, cũng như giúp Liệt Hậu Quốc chiếm được Hoàng Đảo Quốc. Thì ra đứa bé bên cạnh bà ta chính là quốc sư của Liệt Hậu Quốc. Tại Thần Vương phủ, Phi Phi và Yên Nhiên cùng nhau uống say. Khi được Phi Phi hỏi lý do cô thích Mặc Nhiễm, Yên Nhiên liền nói vì vẻ đẹp trai của anh. Ai ngờ Phi Phi cho rằng câu trả lời của cô thật nông cạn. Đến lượt Phi Phi bị hỏi ngược lại lý do thích Đường Dịch, cô cười rồi bảo mình cũng thích anh vì anh đẹp trai. Cả hai cùng cười phá lên. Yên Nhiên lại muốn Phi Phi so sánh Đường Dịch với Giai Thành, là một ca sĩ nổi tiếng. Đường Dịch đứng từ xa nhìn thấy Phi Phi say xỉn. Trong lúc đó, Phi Phi vừa khen Giai Thành tốt hơn Đường Dịch, vừa đóng giả dáng vẻ hàng ngày của anh. Dù vậy cô khẳng định vẫn thích Đường Dịch nhất. Khi cả hai uống say, suýt ngã thì Đường Dịch và Mặc Nhiễm xuất hiện, đỡ lấy họ Phi Phi và Yên Nhiên. Thấy người đỡ mình không phải người họ thích thì vội đổ lại. Sau đó Yên Nhiên vùng ra khỏi vòng tay của Mặc Nhiễm, phải nắm lấy tay Phi Phi rủ cô hát tiếp. Phi Phi lỡ miệng nói về việc Yên Nhiên lén nhìn Mặc Nhiễm tắm, khiến mọi người đều ngạc nhiên. Đến khi cả hai ngủ tiếp đi, thì Đường Dịch và Mặc Nhiễm cùng bế họ về. Đường Dịch thuê một gian phòng để đưa Phi Phi về nghỉ ngơi. Chủ nhà trọ nhận ra Phi Phi coi cô là nữ tặc, bèn đi gọi quan phủ đến trong phòng. Đường Dịch đặt Phi Phi nằm xuống giường. Trong lúc ngủ mơ, cô ôm lấy cổ Đường Dịch nói anh lấy nước cho mình uống. Tuy chưa hầu hạ ai bao giờ nhưng anh vẫn lấy nước cho Phi Phi uống. Nghe Phi Phi trong cơn say khen Giai Thành, Đường Dịch nổi máu ghen tuông cúi đầu xuống hôn cô. Đúng lúc này Phi Phi mở mắt, khuôn mặt đầy vẻ ngạc nhiên. Đường Dịch liền nói không cho phép cô khen người khác trước mặt anh. Phi Phi mở miệng định cãi, thì Đường Dịch lại hôn cô thêm lần nữa. Phía bên ngoài chủ nhà trọ đã gọi quan phủ đến. Khi họ xông vào, thấy cảnh tượng bên trong thì biết mình đã phạm sai lầm. Cả đám lập tức xin tội rồi cáo lui. Sáng hôm sau Yên Nhiên tức tốc đến thăm Phi Phi, thấy cô đang ngủ liền lay cô dậy, chuyện ý chỉ Thái Hoàng Thái Hậu gọi Phi Phi vào cung. Thái Hậu trách phạt, Phi Phi nói vì cô mà ba đứa kia ngày càng không ra thể thống gì. Đường Dịch đứng ra chịu phạt thay cô Mặc Nhiễm. Và Yên Nhiên cũng nói giúp Phi Phi tự mình nhận lỗi, muốn đến Đại Lao nhưng Thái Hoàng Thái Hậu cản lại. Bà ta đã giao cô cho Bích Liên xử lý. Thái Hoàng Thái Hậu giao Phi Phi và Yên Nhiên cho Bích Liên xử lý. Họ bị đưa đến Tinh Dịch Phường để làm việc. Yên Nhiên bị sai cọ bô, còn Phi Phi thì bị bắt gọi trung to. Sau khi cọ xong, cả hai đang lén chơi đùa thì bị Bích Liên bắt gặp. Bích Liên bắt họ phải nhổ sạch cỏ trước khi trời tối. Tiếp đó Phi Phi vừa lau tủ, vừa oán trách Yên Nhiên không giúp cô một tay. Yên Nhiên nói rằng, đợi Phi Phi nghĩ ra chuyện cô đã làm tối qua thì sẽ giúp cô. Phi Phi đã rất cố gắng nhưng cũng không thể nhớ mình đã làm gì. Thấy vậy Yên Nhiên liền bảo, hôm qua Phi Phi đã tiết lộ chuyện mình nhìn lén Thần Vương tắm. Phi Phi cười rồi vội vàng an ủi Yên Nhiên ở nơi khác. Thượng Vũ đang bòn bánh cho Phong Liệt nhưng thấy anh không ăn. Lúc Phong Liệt chuẩn bị há miệng ra ăn thì Thượng Vũ lại ăn mất. Hóa ra sau khi chữa khỏi độc thì Phong Liệt bị di chuyển chậm chạp. Phía bên này Yên Nhiên và Phi Phi đang nằm nghỉ ngơi trên giường thì Đường Dịch xuất hiện. Phi Phi thấy vậy bèn gợi ý cho Yên Nhiên ra ngoài để mình với Đường Dịch tâm sự. Sau khi Yên Nhiên rời đi, Phi Phi tỏ vẻ nũng nịu ôm lấy Đường Dịch, muốn được an ủi. Đường Dịch dỗ dành cô một hồi thì Phi Phi cũng vui vẻ trở lại. Biết Phi Phi mệt mỏi, Đường Dịch còn sai người mang dụng cụ đến cho cô rèn luyện thể lực. Điều này làm Phi Phi tức giận hơn, còn nói anh tự đi mà rèn luyện. Đường Dịch ngơ ngác không hiểu lý do tại sao cô lại giận. Sau đó Đường Dịch gọi Thượng Vũ và Phong Liệt đến, hỏi về tung tích của Đường Đường nhưng không có kết quả. Anh ra lệnh cho mọi người tìm thấy Đường Đường bằng mọi cách. Bất ngờ có người bẩm báo trong thành xuất hiện quái vật thần bí, làm ai nấy đều hoảng sợ. Còn Phong Liệt vì di chứng mãi mới bước đến chào Đường Dịch được. Lúc này Bích Liên thấy Yên Nhiên và Phi Phi đang ngủ trưa, liền gọi hai người dậy. Cả hai định phản kháng thì Bích Liên gọi thêm người đến, khiến Phi Phi hèn nhát giả vờ đứng về phía cô ta. Bích Liên giơ tay định tát Phi Phi thì cô cản lại, còn đánh nhẹ lên mặt Bích Liên một cái. Nhân cớ đó Bích Liên kêu người đánh cho cả hai một trận. Đôi bên lao vào hỗn chiến không phân thắng bại. Nghe tin Thái Hoàng Thái Hậu vội đến giải quyết. Trong phòng Bích Liên bị đánh cho mặt mũi sưng vù, còn Yên Nhiên và Phi Phi thì cảm thấy rất thoải mái. Phi Phi đang tự hào thì Thái Hoàng Thái Hậu xuất hiện phía sau, rồi đặt tay lên vai cô. Tưởng đó là người của Bích Liên nên nắm lấy tay bà ta rồi quật ngã xuống đất. Cuối cùng Phi Phi lại bị giải đến. Đại Lao còn rủ Quản Ngục chơi bài. Mượn dịp này, Mặc Nhiễm đến thăm Thái Hậu để xin bà giải trừ hôn ước cho hai người. Thái Hậu sợ mất mặt nên chỉ cho phép hoãn ngày thành hôn lại, đến lúc thích hợp sẽ hủy bỏ. Lúc này Hạ Băng đã đưa Đường đến cổng một ngôi làng của Liệt Hậu Quốc. Hạ Băng đến được ngôi làng của Liệt Hậu Quốc thì thả Đường đi, còn cô thì tiến vào trong đó. Tại hoàng cung, các đại thần bẩm báo về loại côn trùng gây hại khiến người dân khổ sở. Đường Dịch đau đầu tìm cách giải quyết. Lúc này Yên Nhiên lẻn vào Đại Lao để thăm Phi Phi. Trong khi hai người đang thắm thiết thì Thái Hoàng Thái Hậu xuất hiện từ phía sau. Bà ta sai người khóa cửa, rồi nhốt luôn cả hai lại với nhau. Hoàng Thái Hậu cho rằng Phi Phi đã dạy hư Yên Nhiên phía bên này. Đường cuối cùng cũng quay về hoàng cung. Đường Dịch nghe tin nóng lòng muốn gặp mặt. Còn trong Đại Lao, Yên Nhiên và Phi Phi cùng chơi bài với Quản Ngục. Trong lúc chơi bài, Quản Ngục nói cho hai người nghe về loại côn trùng, làm cả kinh thành bất an. Phi Phi muốn xem tranh vẽ về loại côn trùng này, nhưng Quản Ngục vẽ quá xấu. Đúng lúc đó, con côn trùng họ nhắc đến đang bò dưới chân bàn, làm cho Quản Ngục sợ hãi. Phi Phi nhìn thấy con côn trùng này thì không hề sợ sệt, còn vui vẻ cầm lên xem.
Lúc này, Đường Đường đem chuyện hạ độc và bắt cóc Phong Liệt là âm mưu của Liệt Hậu Quốc ra nói cho Đường Dịch. Liệt Hậu Quốc đã dùng hắc chân châu để khống chế bách tính, cung xà phu. Đường Dịch khen ngợi Đường Đường đã lập được công lớn. Tuy nhiên Đường Dịch và các tinh chủ vẫn chưa tìm ra được cách giải quyết dịch côn trùng. Thái Hoàng, Thái Hậu cũng cảm thấy lo sợ về dịch côn trùng. Mặc Nhiễm liền nhắc đến việc Phi Phi có thể giải quyết được chuyện này. Lúc đầu bà ta không chịu thả cô, nhưng thái giám và cung nữ chạy tới bẩm báo rằng côn trùng đã xuất hiện trong cung của bà ta. Vì vậy Thái Hậu đành phải thả Phi Phi ra khỏi đại lao. Ở đại lao, Đường Dịch đích thân đến đón Phi Phi và Yên Nhiên, còn thông báo việc Đường Đường đã trở về. Phi Phi đến thăm Đường Đường, khi muốn ôm anh an ủi thì bị Đường Dịch cản lại. Cái đó Phi Phi cầm con côn trùng lên, gọi với cái tên thân mật là tôm hùm nhỏ. Thấy Yên Nhiên tò mò, Phi Phi bèn mang tôm hùm nhỏ ra dọa cô, khiến cô hét lên sợ hãi. Qua vài thao tác chế biến, món tôm hùm xào được mang ra. Sở tướng quân và Yên Nhiên sợ hãi không dám ăn, còn Phi Phi thì ăn ngon lành. Vì vậy Phi Phi bèn mở miệng khiêu khích Sở tướng quân, khiến cô không kìm lòng được mà nếm thử. Đường Dịch thấy vậy liền mang tôm hùm nhỏ về nấu, rồi mời các quan đại thần trong triều thưởng thức. Mọi người đều ngờ vực không dám động đũa. Đường Dịch gắp một con lên cắn thử, thì Đức Hải vội chạy đến nói rằng phải bóc vỏ, ai nấy ăn xong đều cảm thấy rất ngon. Phi Phi nhờ việc nấu tôm hùm nhỏ mà mở được một quán ăn lớn. Ngày nào khách cũng ra vào tấp nập, một số tinh chủ muốn bỏ tiền ra mua lại thương hiệu quán ăn của cô. Cuối cùng đại gia Tô Tầm Tiên đã chơi lớn, xảy ra 4 vạn tệ để mua. Tôm hùm nhỏ ngon đến nỗi Thái Hoàng Thái Hậu cũng muốn nếm thử. Trong lúc Thái Hoàng Thái Hậu đang ăn, quốc sư Liệt Hậu Quốc trong thân thể Vong Ngôn lại bày ra một âm mưu khác. Hắn muốn giết Phi Phi rồi hạ độc Đường Dịch, từ đó chiếm lấy Hoàng đạo quốc Thái Hoàng Thái Hậu. Không đồng ý Phi Phi và Đường Dịch muốn cầu kiến. Bà ta không muốn gặp, nhưng quốc sư lại muốn gặp Phi Phi. Thái Hoàng Thái Hậu cho phép Phi Phi và Đường Dịch vào. Quốc sư của Liệt Hậu Quốc trong thân thể của Vong Ngôn muốn giết chết cô. Trong hôm nay, phía bên ngoài, Phi Phi căng thẳng vì mục đích đến gặp Thái Hoàng Thái Hậu lần này là để đòi lại công bằng cho tộc người xà phu. Đường Dịch liền đưa cho cô một chiếc hộp, chơi chứng cứ minh oan cho tộc người cùng xà phu. Trong đó chính là độc hắc chân châu, do chân châu đen và bạch hoa tạo thành. Vì loại độc này mà người cung xà phu bị cuồng hóa. Trong tổng cung, Thái Hoàng Thái Hậu hỏi lý do Phi Phi đến gặp mình. Phi Phi giăng lên chiếc hộp trừ chứng cứ, giải oan cho tộc xà phu, rồi cầu xin Thái Hậu giải oan cho họ. Lúc này Vong Ngôn chạy ra va vào chiếc hộp, làm nó rơi xuống đất. Tuy nhiên bên trong chiếc hộp lại trống rỗng. Đây là kế hoạch của Đường Dịch để dụ Vong Ngôn mắc bẫy. Khi biết mình bị trúng kế, Vong Ngôn liền lao tới muốn bóp cổ Phi Phi. Đường Dịch bèn dùng rèm cửa làm vũ khí để chặn lại, khiến hắn ngất đi. Vong Ngôn bị giải vào đại lao. Sau đó Yên Nhiên chúc mừng Phi Phi đã giải oan được cho tộc xà phu của cô. Phi Phi khiêm tốn cho rằng mình cũng không làm được gì nhiều. Nói rồi cô hỏi Yên Nhiên rằng tổng cung của hoàng hậu rất lớn phải không? Điều này khiến Đường Dịch cho rằng cô muốn trở thành hoàng hậu của Hoàng đạo quốc. Yên Nhiên biết ý rời đi. Phi Phi khen Đường Dịch đẹp trai, còn Đường Dịch không nói gì mà bế cô lên. Cô gợi ý muốn cùng anh vận động một chút, nhưng Đường Dịch lại đề nghị cả hai cùng chạy bộ, rồi rời đi trong cung. Đường Dịch tuyên bố giải oan cho bách tính cung xà phu, đồng thời khôi phục chức vị cho tinh chủ cung xà phu. Hơn nữa anh còn thông báo thủ phạm đứng sau chính là Liệt Hậu Quốc. Sau đó các tinh chủ cùng nhau bàn luận tặng quà gì cho Phi Phi. Vì cùng là nữ nhân nên mọi người muốn tham khảo ý kiến của Sở tướng quân. Tô Tầm Tiên lên tiếng trêu ghẹo cô giống như đàn ông, không cần phải tham khảo ý kiến. Sở tướng quân tức giận nhưng nể mặt vua Trần nên không tính toán với anh. Phi Phi bên này đứng chờ trùng trùng và bách tính trong tộc xà phu tới để báo hoàng đế đã xá tội cho bọn họ. Tuy nhiên mọi người lo sợ không thể hòa nhập được với bách tính các cung khác, nên Phi Phi đã khuyên nhủ họ, khiến mọi người dần yên tâm hơn. Khi đang trang trí cho lễ hội, Đường đưa cho vua Trần một cuốn bí kíp giúp anh tán đổ. Sở tướng quân mở đầu buổi lễ làm màn solo đánh đàn. Giữa Tô đại nhân và Mặc Nhiễm, Đường Dịch xuất hiện tuyên bố khôi phục chức vị cho cung xà phu. Hy vọng sau này các cung cùng nhau đoàn kết. Tiếp đó Phi Phi thay mặt người của cung xà phu lập lời thề và phát biểu cảm nghĩ. Mọi người cùng nhau vỗ tay chúc mừng. Để góp vui cô đã hát tặng mọi người một bài hát về ngôi sao nhỏ phía trên. Vua Trần kéo áo Sở tướng quân hỏi cô rằng anh có phải ngôi sao nhỏ của cô không? Sở tướng quân nói rằng anh là con khỉ nhỏ. Vua Trần liền tỏ tình với cô, nhưng Sở tướng quân giả vờ như không nghe thấy nên hỏi lại vua Trần không dám nói lại lần nữa. Lúc này Sở tướng quân cười rồi thơm lên má anh một cái. Cả hai nở nụ cười mãn nguyện. Sau khi kết thúc bài hát, Phi Phi và Đường Dịch cùng nhau đi dạo ngắm sao, nhưng có cả đám nhiều chuyện đi theo sau hóng đơ dăm. Đường Dịch cảm thấy cô có nhiều bí mật mà anh không biết. Anh tò mò không biết Giai Thành là ai, cũng như không biết buổi hòa nhạc mà cô nhắc đến là gì. Trong lúc Phi Phi đang giải thích cho anh hiểu, các tinh chủ bám theo sau để nghe lén họ nói chuyện. Khi họ đang nói chuyện về Giai Thành, Phi Phi cảm thấy nhớ mọi thứ ở hiện đại. Tiếp đó nghe Phi Phi khen ngợi Giai Thành trước mặt mình. Đường Dịch liền kéo cô vào lòng, khiến hộp son bị rơi xuống đất. Phi Phi liền cúi xuống nhặt nó lên. Đường Dịch bỗng nhắc lại việc anh không thích cô, nói về người đàn ông khác trước mặt mình. Thấy cô định chối Đường Dịch, Ben dùng tay quẹt son lên môi mình, rồi chuẩn bị hôn Phi Phi. Cô nhắm mắt lại trêu mỏ đợi nụ hôn của anh. Bất ngờ trời đổ mưa nên các tinh chủ đang nghe lén phía sau liền chạy vội tới chỗ hai người để trú. Đường Dịch dùng dị năng để khiến thời gian đóng băng. Sau đó anh cúi xuống trao cho cô một nụ hôn nồng cháy, mặc cho các tinh trùng khác đang dầm mưa. Mặc Nhiễm đứng từ xa nhìn thấy cảnh này, lòng đầy tổn thương mà rơi nước mắt. Sau đó Đường Dịch và Phi Phi về phòng riêng, thấy Đường Dịch cứ nhìn mình mà không nói gì cả. Phi Phi đang chán nản thì sờ thấy một cuốn sách ngay dưới gối. Khi đang định mở ra xem thì bị Đường Dịch ngăn lại. Trong lúc giằng co hai người tiến lại gần nhau hơn. Phi Phi nhắm mắt chờ đợi nụ hôn của Đường Dịch, nhưng bỗng nhiên anh bị đổ máu cam rồi ngất xỉu.
Sáng hôm sau vua Trần đang dạy học. Sở tướng quân có đi tuần ngang qua lén đưa cho anh một quả cam. Hai người cùng vẽ mặt cười lên của cam, rồi trao đổi cho nhau, khiến Thượng Vũ ở bên cạnh ghen tị vô cùng. Bên này Phi Phi đang ngồi trước gương, ngắm nhìn nhan sắc của mình. Phi Phi hỏi gương mình có xấu không thấy vậy. Yên Nhiên liền nói rằng cô không xấu. Phi Phi than phiền mình và Đường Dịch đã ở với nhau suốt cả đêm, nhưng cũng chưa xảy ra chuyện giao cả. Phi Phi nghi ngờ anh có vấn đề về sinh lý, không chỉ có vậy, Phi Phi còn đang rất lo lắng Thái Hậu mãi không giải quyết chuyện của mình với Mặc Nhiễm. Phi Phi nghĩ cách khiến cho gạo nấu thành cơm với Đường Dịch. Ở nơi khác Thượng Vũ muốn nhờ Tô đại nhân giúp mình đi mở mang kiến thức yêu đương, Tô đại nhân đồng ý với anh buổi tối sẽ đưa anh đi lại. Nói đến Phi Phi, cô định dùng phương thức điều chế tiểu mê hồ để đổi lại việc nhờ Mai đại nhân trốn dưới gầm bàn, giả làm lưu manh giở trò với cô, còn Đường Dịch sẽ đến cứu cô để cô lấy thân báo đáp. Khi Đường Dịch đến, Phi Phi giả vờ gợi chuyện nói với anh, rồi lén ra hiệu cho Mai đại nhân dưới gầm bàn. Hành động Mai đại nhân thò đầu ra dọa Đường Dịch, làm anh hết hồn nên bị đánh cho một trận. Mai đại nhân sợ quá, cõng cả bàn trên lưng rồi chạy đi mất. Tối đó Tầm Tiên đưa Thượng Vũ đến Hồng Loan Uyển để học hỏi kinh nghiệm yêu đương. Thượng Vũ muốn được gặp Hoa Khôi ở đây, nhưng Tầm Tiên bảo phải cần rất nhiều tiền mới gặp được. Tuy Thượng Vũ không có tiền, Tầm Tiên vẫn đồng ý cho anh gặp Hoa Khôi của quán. Một lần phía bên này, Đường Đường nhớ lại ký ức về Hạ Băng, bất giác mỉm cười hạnh phúc. Trong phòng Đường Dịch đang ngồi đọc sách, anh sai Đức Hải gọi Phi Phi vào cung. Lúc đến Phi Phi liền hỏi anh gọi cô có việc gì. Đường Dịch ấp úng không trả lời, nhìn anh cô trong lòng biết được là anh đang nhớ cô, nên lén cười thầm. Sau đó cô liền lấy quyển sách trên tay Đường Dịch, thả xuống đất, rồi chu mỏ đợi một nụ hôn. Trái lại Đường Dịch liền mắng cô rằng, đó là sách quý sao cô lại tùy tiện ném xuống đất. Phi Phi tuy tức giận nhưng vẫn phải nhẫn nhịn, cô nói rằng muốn rủ anh chơi bài. Người thắng sẽ được vẽ con rùa lên mọi chỗ, trên người thua. Đường Dịch vui vẻ đồng ý. Ở nơi khác Bích Liên đang dọn dẹp phòng, thì bất ngờ phát hiện ra Độc Hắc Trân Châu. Cô ta liền âm thầm giữ lại bên này. Phi Phi và Đường Dịch đang chơi bài với nhau, Đường Dịch thắng nên vẽ con rùa lên má cô. Sau đó anh liên tiếp chiến thắng. Bích Liên đứng ngoài cửa thấy thế thì tức giận bỏ đi. Trên đường về cô thấy cung nữ mang chào cho Phi Phi thì kiếm cớ, rồi lén bỏ Độc Hắc Trân Châu vào. Khi cung nữ mang chào đến, mặt của Phi Phi đã đầy hình vẽ con rùa. Cô tức giận không chơi nữa rồi bỏ đi. Đường Dịch thấy tiếc cháo nên đã ăn một thìa cùng. Lúc đó Thần Vương và Sở tướng quân đến báo rằng xuất hiện một đám người bị cuồng hóa, mà những người bị cuồng hóa lần này có biểu hiện khác với người bị cuồng hóa của tộc Xà Phu. Mọi người đều nghi ngờ đây là âm mưu của Liệt Hộ Quốc. Đường Dịch bèn giao việc tìm hiểu nguyên nhân xuất hiện một người bị cuồng hóa cho Sở tướng quân. Chuyển cánh Thượng Vũ đang độc tú và dẫn đến gặp Hoa Khôi của Hồng Loan Uyển. Để gặp được Hoa Khôi, Thượng Vũ phải trả lời đúng được 3 câu hỏi. Câu đầu tiên hỏi về họ của Hoa Khôi. Thượng Vũ đáp đúng là họ Tô. Câu thứ hai anh cũng trả lời đúng. Đến câu cuối cùng phải đoán tên của Hoa Khôi. Anh giải được đáp án là Tầm Tiền. Hóa ra Hoa Khôi của Hồng Loan Uyển là Tô Tầm Tiên trong cung. Đường Dịch hỏi Thần Vương và Sở tướng quân đã tìm ra cách chữa trị cho người phát điên chưa. Thần Vương đề nghị cho Phi Phi dẫn theo người cung Xà Phu đến chữa trị. Lúc này Độc Hắc Trân Châu trong người Đường Dịch bắt đầu phát tác. Anh ra lệnh cho Thần Vương trói mình lại. Phi Phi và Đường Đường nghe tin liền chạy đến. Cô dùng dị năng của mình để chữa trị cho anh, nhưng độc đã ngấm sâu nên cô chỉ có thể khống chế được một phần. Thần Vương vội đi báo tin cho Thái Hoàng Thái Hậu biết. Phi Phi phải đợi tộc Xà Phu đến mới có thể đủ sức chữa trị cho Đường Dịch. Tuy nhiên thời gian gấp gáp nên họ không biết có đến kịp được không. Ngay lúc đó Thái Hoàng Thái Hậu cử Bích Liên đến chữa trị cho anh. Phi Phi muốn từ chối nhưng Đường Đường cản lại. Bích Liên yêu cầu không ai được làm phiền khi cô chữa bệnh cho Đường Dịch. Phi Phi và Đường Đường tuy không chịu nhưng cũng phải nhượng bộ. Cả hai đều nghi ngờ khả năng của Bích Liên. Mặc Nhiễm, Tô Tầm Tiên và Yên Nhiên đi tới. Mọi người bàn luận nhất định phải tìm ra nguyên nhân. Nhiều người tự nhiên phát bệnh. Sau đó Thượng Vũ dẫn theo trùng trùng tới, thông báo người của cung Xà Phu đang trên đường tới. Biết tin Bích Liên đang chữa trị cho hoàng đế, mọi người đều hết sức lo lắng. Không thể ngồi yên, mọi người cùng nhau đi tìm nguyên nhân lây lan dịch bệnh thảm họa cuồng hóa, khiến dân chúng hết sức khốn khổ. Các tinh chủ cùng Thần Vương mỗi người đều góp công trong việc đẩy lùi nạn cuồng hóa. Trong lúc họp bàn, Trung Trung nói rằng đã tìm thấy người bị phát bệnh. Đầu tiên mọi người nghi ngờ việc anh ta tắm đã khiến cho độc cuồng hóa hòa vào nước, khiến người khác bị nhiễm độc. Lại nói đến Trường Thiên Chính và Mai đại nhân dùng nước giếng để luộc Trường An. Vài ngày sau thì Mai đại nhân nhiễm bệnh. Do vậy mọi người càng khẳng định nguồn lây nhiễm là từ nước. Để tìm ra thêm manh mối, Phi Phi quyết định thử độc trước vì cô có dị năng bảo vệ, nhưng Mặc Nhiễm đã ngăn cản cô lại rồi tự nhận thử độc. Tối đó Yên Nhiên đến gặp Mặc Nhiễm để hỏi anh, có phải vì không muốn Phi Phi bị nhiễm bệnh nên mới tự mình thử độc không? Yên Nhiên hỏi rằng anh vẫn thích Phi Phi, cho dù cô ấy yêu người khác phải không? Mặc Nhiễm không ngần ngại thừa nhận. Tiếp đến Yên Nhiên lừa anh đến gặp Phi Phi. Thấy anh rời đi, Yên Nhiên đau lòng, quyết định thay Mặc Nhiễm tắm để thử độc. Sau khi hỏi Phi Phi xong thì biết mình đã bị Yên Nhiên lừa, bèn vội quay lại đến nơi Mặc Nhiễm định xông vào. Nhưng vì Yên Nhiên đang tắm nên đành đứng ngoài chờ. Phi Phi và Trùng Trùng bước vào khuyên nhủ Yên Nhiên nhưng không được. Bên trong Yên Nhiên nói rằng trước đây cô nhìn Mặc Nhiễm tắm, do cô thấy anh thử độc như vậy cả hai coi như hòa nhau. Cuối cùng cô nói rằng muốn chấm dứt tình cảm đơn phương với anh. Nói xong Yên Nhiên từ từ ngất đi. Mặc Nhiễm đứng ngoài gọi tên nhưng không thấy cô trả lời, liền xông vào kiểm tra phía bên này. Phi Phi nhớ ra sắp đến giờ chữa trị cho Đường Dịch, cô liền chạy đến chỗ của anh. Còn không quên dặn Trùng Trùng chữa trị cho Yên Nhiên. Trong phòng Bích Liên cởi tự ý cởi đồ của Đường Dịch rồi quyến rũ anh. Ai ngờ Đường Dịch tỉnh lại rồi dùng dị năng của mình để thoát khỏi Bích Liên. Nhưng Bích Liên nói rằng anh càng sử dụng dị năng thì độc tố thấm càng nhanh. Đúng lúc này độc tố phát tác, khiến Đường Dịch bật dậy, đánh cho Bích Liên một trận tơi bời, trộm gà không được còn mất nắm gạo.
Bích Liên là hết kêu cứu mạng. Đường Đường kịp thời đánh ngất Đường Dịch, rồi đưa anh vào giường. Phi Phi tức giận tát cho Bích Liên một cái. Bích Liên đang định phản đòn thì bị cản lại. Thấy Bích Liên không có biểu hiện hối lỗi, Phi Phi lại tát cho cô thêm một cái nữa. Đường Vương cho người lôi Bích Liên ra ngoài. Phi Phi cảnh cáo nếu như Đường Dịch xảy ra vấn đề gì thì sẽ giết chết cô. Sau đó Trùng Trùng đến thông báo, phát hiện ra độc có ở trong nước tắm, tích lũy lâu trong cơ thể sẽ phát bệnh. Hơn nữa Trùng Trùng nói cho Phi Phi biết phương thuốc mà ông nội để lại, con độc của Đường Dịch nặng hơn nên phải đợi người của tộc Xà Phu đến chữa trị. Ở bên này, Trùng Trùng bảo Mặc Nhiễm cho Yên Nhiên uống thuốc. Sau khi uống thuốc thì Yên Nhiên cũng đã tỉnh lại. Trong lúc mọi người đang vui mừng, Thiên Tinh Cung đã xảy ra chuyện. Mặc Nhiễm dặn dò mọi người chăm sóc, Yên Nhiên còn mình đi giải quyết chuyện. Đường Dịch đột nhiên phát bệnh, cắn vào vai của Phi Phi. Phi Phi cắn răng chịu đựng, may mà Mặc Nhiễm đến kịp đánh ngất Đường Dịch. Yên Nhiên được thị nữ dìu tới, khuyên Phi Phi hãy uống thuốc giải. Bất ngờ độc của Đường Dịch mộng yếu dần. Yên Nhiên phát hiện là nhờ máu của Phi Phi nên độc mới giảm. Chưa được bao lâu, độc của Đường Dịch lại tiếp tục tái phát. Trùng Trùng nói rằng độc của Đường Dịch rất nặng. Chút máu của Phi Phi chỉ có tác dụng bên ngoài, không thể chữa trị được hoàn toàn. Phi liền hỏi cô bé xem còn cách nào khác không. Trùng Trùng nói chỉ còn cách đổi máu của Phi Phi cho Đường Dịch. Tuy nhiên phương pháp này vốn đã bày truyền từ lâu. Phi Phi liền bảo Đường Vương gọi Vô Trần đến. Mặc Nghĩa muốn quan tâm đến vết thương của Phi Phi, nhưng cô gạt đi. Sau đó Phi Phi nhờ Vô Trần dùng dị năng dịch chuyển của anh để đổi máu của cô. Với Đường Dịch, mọi người đều cản lại, nhưng cô nhất quyết làm theo ý mình. Phi Phi đuổi hết mọi người ra ngoài, chỉ giữ lại Vô Trần bên ngoài. Thần Vương quyết định đến khu cùng hóa, xem xét tình hình trong phòng. Phi Phi nằm cạnh Đường Dịch rồi lặng lẽ nắm tay anh. Vô Trần bắt đầu dùng dị năng của mình để đổi máu của hai người họ. Cả quá trình Phi Phi tuy đau đớn nhưng vẫn kiên trì, gắng gượng đến cùng. Cuối cùng độc của Đường Dịch đã được giải, còn Phi Phi vì bị truyền máu độc sang nên ngất đi, nhưng chỉ cần nghỉ ngơi là sẽ khỏe lại yên nhiên. Sau khi nghe tin thì yên tâm về phòng nghỉ ngơi. Trước khi đi, cô còn dặn Đường Đường báo tin cho Mặc Nhiễm. Tối đó Thần Vương đến thăm Đường Dịch và Phi Phi, Đường Đường nói rằng hai người họ đã ổn, lại còn hỏi han tình. Hình khu cùng hóa Mặc Nhiễm nói, mọi chuyện đã được thu xếp ổn thỏa. Lúc này Đường Đường nói đến yên nhiên, nhưng Thần Vương ra hiệu cho anh yên lặng rồi bỏ đi. Người tộc Xà Phu cuối cùng cũng đến, Thượng Vô dẫn theo người tộc Xà Phu đến dùng dị năng chữa trị cho Phi Phi. Sáng hôm sau, Đường Dịch tỉnh lại bèn lay Phi Phi để gọi cô dậy. Thấy cô chưa tỉnh lại, Đường Dịch liền gọi Thái Y vào kiểm tra. Thái Y cho rằng cô vì quá mệt mỏi nên chưa thể tỉnh lại. Đức Hải liền báo cho Đường Dịch biết là các tinh chủ đang chờ anh. Các tinh chủ thông báo đã ổn định được tình hình dịch bệnh, yên nhiên ở lại chăm sóc cho Phi Phi. Phi Phi nằm trên giường, ra hiệu cho cô bảo mọi người ra ngoài. Sau khi Đức Hải đi rồi, cho Phi Phi biết phương thuốc mà ông nội để lại. Con độc của Đường Dịch nặng hơn nên phải đợi người của tộc Xà Phu đến chữa trị. Ở bên này, Trung Trung bảo Mặc Nhiễm cho Yên Nhiên uống thuốc. Sau khi uống thuốc thì Yên Nhiên cũng đã tỉnh lại. Trong lúc mọi người đang vui mừng, Thiên Tinh Cung đã xảy ra chuyện. Mặc Nhiễm dặn dò mọi người chăm sóc, Yên Nhiên còn mình đi giải quyết chuyện. Đường Dịch đột nhiên phát bệnh, cắn vào vai của Phi Phi. Phi Phi cắn răng chịu đựng, may mà Mặc Nhiễm đến kịp đánh ngất Đường Dịch. Yên Nhiên được thị nữ dìu tới, khuyên Phi Phi hãy uống thuốc giải. Bất ngờ độc của Đường Dịch mộng yếu dần. Yên Nhiên phát hiện là nhờ máu của Phi Phi nên độc mới giảm. Chưa được bao lâu, độc của Đường Dịch lại tiếp tục tái phát. Trung Trung nói rằng độc của Đường Dịch rất nặng. Chút máu của Phi Phi chỉ có tác dụng bên ngoài, không thể chữa trị được hoàn toàn. Phi Phi liền hỏi cô bé xem còn cách nào khác không. Trung Trung nói chỉ còn cách đổi máu của Phi Phi cho Đường Dịch. Tuy nhiên phương pháp này vốn đã bày chuyện từ lâu. Phi Phi liền bảo Đường Vương gọi Vô Trần đến. Mặc Nhiễm muốn quan tâm đến vết thương của Phi Phi, nhưng cô gạt đi. Sau đó Phi Phi nhờ Vô Trần dùng dị năng dịch chuyển của anh để đổi máu của cô. Với Đường Dịch, mọi người đều cản lại, nhưng cô nhất quyết làm theo ý mình. Phi Phi đuổi hết mọi người ra ngoài, chỉ giữ lại Vô Trần bên ngoài. Thần Vương quyết định đến khu cùng hóa, xem xét tình hình trong phòng. Phi Phi nằm cạnh Đường Dịch rồi lặng lẽ nắm tay anh. Vô Trần bắt đầu dùng dị năng của mình để đổi máu của hai người họ. Cả quá trình Phi Phi tuy đau đớn nhưng vẫn kiên trì, gắng gượng đến cùng. Cuối cùng độc của Đường Dịch đã được giải, còn Phi Phi vì bị truyền máu độc sang nên ngất đi, nhưng chỉ cần nghỉ ngơi là sẽ khỏe lại. Yên Nhiên sau khi nghe tin thì yên tâm về phòng nghỉ ngơi. Trước khi đi, cô còn dặn Đường Đường báo tin cho Mặc Nhiễm. Tối đó Thần Vương đến thăm Đường Dịch và Phi Phi, Đường Đường nói rằng hai người họ đã ổn, lại còn hỏi han tình hình khu cùng hóa. Mặc Nhiễm nói mọi chuyện đã được thu xếp ổn thỏa. Lúc này Đường Đường nói đến Yên Nhiên, nhưng Thần Vương ra hiệu cho anh yên lặng rồi bỏ đi. Người tộc Xà Phu cuối cùng cũng đến, Thượng Vô dẫn theo người tộc Xà Phu đến, dùng dị năng chữa trị cho Phi Phi. Sáng hôm sau, Đường Dịch tỉnh lại bèn lay Phi Phi để gọi cô dậy. Thấy cô chưa tỉnh lại, Đường Dịch liền gọi Thái Y vào kiểm tra. Thái Y cho rằng cô vì quá mệt mỏi nên chưa thể tỉnh lại. Đức Hải liền báo cho Đường Dịch biết là các tinh chủ đang chờ anh. Các tinh chủ thông báo đã ổn định được tình hình dịch bệnh, Yên Nhiên ở lại chăm sóc cho Phi Phi. Phi Phi nằm trên giường, ra hiệu cho cô bảo mọi người ra ngoài. Sau khi Đức Hải đi rồi, Phi Phi vừa bật dậy liền mở miệng than vãn. Phi Phi còn kể cho Yên Nhiên nghe về giấc mơ của mình. Sau đó cô bảo Yên Nhiên không được nói cho ai biết, vì cô đã tỉnh lại. Yên Nhiên nói rằng tất cả mọi người đều đang rất lo lắng cho cô. Phi Phi muốn nhân cơ hội này để Đường Dịch bày tỏ tình cảm với cô. Phi Phi còn hỏi tình cảm giữa hai người tiến triển đến đâu rồi. Ai ngờ Yên Nhiên nói rằng cô sẽ từ bỏ tình cảm với Mặc Nhiễm, rồi đi thật xa để quên đi mọi chuyện. Phi Phi tuy không nỡ để cô đi nhưng cũng không biết làm thế nào. Bên này nạn cùng hóa đã bị đẩy lùi. Mọi người tìm ra nguyên nhân thật sự là do âm mưu của Liệt Hậu Quốc Phi. Phi có công tìm ra thuốc giải độc, các tinh chủ đều hết lòng khen ngợi cô. Di chứng của Phong Liệt cũng khỏi dần. Mai đại nhân phải bỏ ra nhân sâm, linh chi để bồi bổ cho Phi Phi.
Đột nhiên Yên Nhiên chạy đến thông báo tình hình của Phi Phi không ổn. Nghe tin Phi Phi không ổn, Đường Dịch vội vã đến chỗ cô. Mọi người lao vào nhưng bị Yên Nhiên cản họ lại. Cô nói rằng Phi Phi chỉ muốn bồi đắp tình cảm với Đường Dịch mà thôi. Đến nơi Đường Dịch lay người, Phi Phi Yên Nhiên ngăn cản anh lại. Nghe nói đau đớn có thể làm người ta tỉnh lại. Mai đại nhân liền bảo Đường Dịch đánh Phi Phi. Anh vỗ nhẹ cô nhưng không hiệu quả. Đường Dịch định đánh mạnh hơn thì Yên Nhiên ngăn anh lại. Lúc này Sở tướng quân bảo chỉ cần hất nước vào mặt thì Phi Phi sẽ tỉnh. Bởi lẽ cô cho hỏi phạm nhân dù hắn ngất đi thì hất nước vào mặt sẽ tỉnh lại ngay. Đường Dịch thấy có lý bèn cầm lấy cốc nước, ngậm một ngụm, sau đó anh phun thẳng vào mặt Phi Phi. Nghĩ chưa đủ anh lại phun thêm một lần nữa. Thấy tình hình không ổn, Yên Nhiên lại cản Đường Dịch lại. Đường Đường có ý kiến dùng lông vũ để gãi lòng bàn chân. Phi Phi nằm trên giường cố gắng nhẫn nhịn chịu đựng nhưng không thể chịu nổi nữa. Yên Nhiên gợi ý cho Đường Dịch bày tỏ tình cảm với Phi Phi. Vì để cô tỉnh lại, anh đành đồng ý. Mọi người cùng ra ngoài để trả lại không gian riêng tư cho đôi bạn trẻ. Đường Dịch nhớ lại ngày xưa lúc cô kể chuyện cho anh nghe. Câu chuyện về nàng công chúa tỉnh dậy sau khi nhận được nụ hôn của hoàng tử. Vì vậy anh đã cúi xuống hôn Phi Phi. Phi Phi liền tỉnh lại. Đường Dịch thông báo cho mọi người là Phi Phi đã tỉnh. Phi Phi lần lượt tính sổ với họ vì dám nghĩ ra trò để khiến mình tỉnh lại. Tối hôm đó mọi người cùng nhau uống rượu ăn mừng. Trong cuộc họp, Đường Dịch quyết định tiến đánh Liệt Hậu Quốc. Tại Liệt Hậu Quốc, thuộc hạ bẩm báo cho quốc chủ biết về việc Hoàng đạo quốc đã giải được độc quyền hóa, cũng như biết được việc lần này là do Liệt Hậu Quốc làm. Quốc sư của Liệt Hậu Quốc đã ẩn náu ở Hoàng đạo quốc nhiều năm. Quốc chủ muốn đưa Hạ Băng đến Hoàng đạo quốc để hợp lực với quốc sư. Tên thuộc hạ dẫn theo Tiểu Khuyển và Hạ Băng đến Hoàng đạo quốc. Trên đường đi, họ gặp Sở tướng quân Thượng Vũ và Phong Liệt. Thượng Vũ và Phong Liệt nhận ra Tiểu Khuyển là tên đã bắt cóc anh nên định đánh cho hắn một trận. Thấy vậy Sở tướng quân đã cản họ lại. Ba người của Liệt Hậu Quốc liền bỏ đi. Trong hoàng cung, Thái Hoàng Thái Hậu muốn chọn một người giữa Đường Dịch và Đường Đường để liên hôn với Liệt Hậu Quốc. Cả hai đều không tình nguyện. Đúng lúc đó Hạ Băng từ phía trong bước ra ngoài. Đường Đường nhận ra cô liền đồng ý hòa thân, khiến Thái Hoàng Thái Hậu hết sức hài lòng. Phía bên kia Yên Nhiên hẹn Mặc Nhiễm nói chuyện. Yên Nhiên bảo mình sẽ rời xa kinh thành một thời gian để quên anh và tìm lại chính mình. Mặc Nhiễm nói rằng sẽ đợi cô về. Bất ngờ Yên Nhiên ôm lấy anh chúc phúc, rồi dùng dị năng ẩn thân để rời đi. Trong thư phòng, Phi Phi than vãn với Đường Dịch về chuyện của Yên Nhiên, mình buồn mà không an ủi. Đường Dịch liền cúi xuống hôn lên trán Phi Phi. Nhìn thấy Đường Dịch chỉ mải làm việc, Phi Phi giả vờ bỏ về. Ai ngờ Đường Dịch không hề níu kéo. Phi Phi tức giận mắng Đường Dịch là đồ vô tâm. Cô đang định bỏ đi thì Đường Dịch nắm lấy tay Phi Phi rồi bảo ở lại với mình. Phi Phi liền vui vẻ ở lại, vừa kể cho Đường Dịch nghe chuyện hàng ngày của mình, vừa nhảy trên giường. Đường Dịch nhìn Phi Phi cười vui vẻ thì bất ngờ chiếc giường bị sập. Nghe thấy tiếng động, Sở tướng quân muốn vào xem thử thì Bạch Vô Trần cản lại. Vô Trần muốn ám chỉ Đường Dịch và Phi Phi đang làm chuyện quan trọng. Sở tướng quân không hiểu, lại nghi anh trêu chọc cô ít đọc sách. Không tiện nói ra, Vô Trần liền ghé vào tai Sở tướng quân nói thầm. Sau khi hiểu ra, Sở tướng quân ngượng ngùng đánh anh một cái, rồi còn mắng anh không biết xấu hổ. Trong phòng, Đường Dịch chê Phi Phi làm sập giường là do cô quá mập. Sau đó anh để cô nằm đó rồi tiếp tục làm việc. Phía bên kia Sở tướng quân cùng Vô Trần đang trải qua một đêm mặn nồng. Vì cô quá mạnh mẽ, Vô Trần định trốn đi thì bị cô chặn lại, rồi chén sạch xanh xanh. Ở bên này, Mặc Nhiễm vừa đánh đàn vừa tâm sự với Tô Tầm Tiên. Sau khi giải bày tâm sự, Tầm Tiên hẹn Mặc Nhiễm sau khi trở lại sẽ cùng uống rượu ngắm trăng trong cuộc họp. Đường Dịch thông báo về việc hòa hôn giữa Đường và Hạ Băng, sau đó anh còn phong Phi Phi làm nữ quan. Tối đó Đường hẹn Hạ Băng để nói chuyện. Anh hỏi cô mục đích đến Hoàng đạo quốc để hòa thân là gì. Đường Vương nói rằng cô có thể giết anh, nhưng không được làm hại đến Đường Dịch và Phi Phi. Hạ Băng đáp lại là mình chỉ đến hòa thân để bảo vệ bách tính nước mình. Đường liền bảo mình tin cô, rồi dùng dị năng phân thân. Đường Vương nói mình có dị năng này là để có thể nhìn rõ cô từ mọi góc. Thấy vậy Hạ Băng liền ngượng ngùng rời đi. Sáng hôm sau, Phi Phi nói với Đường Dịch mình không muốn làm nữ quan, cô muốn làm hoàng hậu, vì làm hoàng hậu không phải làm mà vẫn có ăn. Đường Dịch bảo với Phi Phi làm hoàng hậu không phải chuyện đơn giản đâu. Trong lúc Phi Phi đang làm mỹ phẩm, Đường đến thăm nhưng tay lại không cầm theo quả. Phi Phi bắt Đường làm nước hoa giúp mình. Đường lập tức gọi các tinh chủ khác cùng đến giúp Phi Phi. Để trả công, Phi Phi đưa cho Đường một hũ son môi, rồi bảo hãy đem tặng cho Hạ Băng. Đường nghe lời liền mang hũ son tặng cho Hạ Băng. Khi Hạ Băng hỏi đây là gì, đang định giải thích thì Đường nghĩ đến lúc Đường Dịch quẹt son rồi hôn lên môi Phi Phi. Đường quyết định học theo nhưng hơi quá đà. Đường chu môi đang định hôn Hạ Băng thì bị Hạ Băng đánh cho chảy cả máu mũi. Đường tức giận tự nhận mình là kẻ ngu ngốc. Nói xong hai người nhìn nhau rồi bật cười. Trong cung Thái hậu đang tiểu hoa thì Phi Phi bước vào. Phi Phi giả vờ nói rằng hoàng đế đã bị bất tỉnh. Thái hậu bảo Phi Phi hãy dẫn mình đến đó xem tình hình. Phi Phi nói rằng Đường Dịch bị chúng ta nên đã gọi tên một cô gái khác trong mơ. Thái hậu nói rằng đó chính là khuê danh của mình. Bà nghi ngờ Thái thượng hoàng đã nhập vào Đường Dịch. Lúc này Đường Dịch định ngồi dậy thì Thái hậu hỏi có phải anh lừa gạt mình không? Ai ngờ Đường Dịch đóng giả làm. Thái thượng hoàng nói Thái hậu chuẩn bị hôn sự cho anh. Thái hậu thấy vậy thì ôm lấy Đường Dịch khóc nức nở. Sau đó Đường Dịch trách phạt Phi Phi vì đã lừa gạt Thái hoàng. Thái hậu Phi Phi vội vàng nịnh nọt, dỗ dành Đường Dịch rồi thơm anh một cái. Trong lúc Thái hoàng Thái hậu nghỉ ngơi, Bích Liên nói không thể cho Đường Dịch và Phi Phi kết hôn. Cô ta muốn trừ khử Phi Phi, đồng thời nhắc nhở bà đừng quên nhiệm vụ của Liệt Hậu Quốc. Bích Liên nhắc nhở Thái hoàng Thái hậu đừng quên nhiệm vụ của Liệt Hậu Quốc. Thái hậu tức giận cho rằng cô bản lĩnh ngày càng lớn còn dám chỉ đạo mình. Sau đó Bích Liên rời đi. Lúc này Đường Dịch phân phó Đức Hải chăm sóc kỹ hoa mà anh định tặng cho Phi Phi. Vì không yên tâm anh vẫn muốn tự mình kiểm tra.
Đường Đường đến tìm Phi Phi để rủ cô ra ngoài cung chơi, nhưng Phi Phi đã từ chối. Vì vậy Đường Đường và Phi Phi cùng đi dạo trong cung. Bất ngờ Phi Phi nhìn thấy một đóa hoa đang nở lên ngất nó, mình đưa cho Đường Đường cùng ngửi cùng. Lúc đó Đường Dịch cũng đi đến, phát hiện hoa phủ dung bị hái mất. Anh liền hỏi ai đã làm. Phi Phi bèn đổ lỗi cho Đường Đường làm. Đường Dịch nghe thấy vậy thì tức giận bỏ đi. Phi Phi đuổi theo anh để dỗ dành. Anh nói rằng đã biết hoa là do cô hái, còn nói mình trồng hoa là để đến ngày đại hôn sẽ tặng cho cô. Thấy dỗ dành Đường Dịch mãi không được, Phi Phi tức giận mắng mỏ rồi bỏ đi. Cuối cùng Đường Dịch lại đuổi theo kéo cô lại. Sau khi tha thứ cho Phi Phi, Đường Dịch thắc mắc về của hồi môn của cô. Phi Phi liền lấy ra tiểu mê hồ lúc trước Đường Dịch tặng Phi Phi để làm của hồi môn. Hai người ôm lấy nhau cười mãn nguyện. Cảnh tượng này đã bị Bích Liên nhìn thấy, cô ta tức giận ném phi tiêu ra một lấy mạng Phi Phi. Đường Dịch thấy vậy vội đẩy Phi Phi ra rồi sai người bắt lấy. Phi tiêu vừa bay đến, sau đó anh phi nó lại về phía Bích Liên, khiến cô ta bị thương ngã xuống đất. Hai người chạy lại kiểm tra thì phát hiện phi tiêu có độc, nhận thấy trên người của Bích Liên có ký hiệu đặc biệt. Đường Dịch muốn xem thì Phi Phi bắt anh quay mặt đi. Phi Phi kiểm tra thì thấy ký hiệu quả liệt hộ quốc trên người Bích Liên thì dùng dị năng khiến nó biến mất. Phi Phi nói với Đường Dịch là không thấy gì cả. Đường Dịch liền bảo cô hạn chế gặp Thái Hoàng Thái Hậu. Trong thời gian này, Đường Đường gặp Phi Phi thông báo cho cô rằng Bích Liên đã chết. Cùng lúc đó Thượng Vũ, Tô Tầm Tiên và Bạch Vô Trần đi đến. Phi Phi hỏi Sở tướng quân đâu. Vô Trần nói rằng cô ấy dạo này không khỏe, luôn mắc ói và thèm đồ chua. Ai cũng hiểu rằng Sở tướng quân đã có thai, chỉ riêng Thượng Vũ là không hiểu. Đột nhiên hiểu ra, Vô Trần liền lập tức đi tìm Sở tướng quân. Tiếp đó Phi Phi bắt mọi người giúp mình làm bánh xèo. Đường Dịch đến tìm Phi Phi thì chỉ thấy ba người đang ngồi ăn. Sau khi biết Phi Phi đến gặp Thái Hoàng, Thái Hậu, Đường Dịch liền đi tìm. Phía bên này Đường Đường xuất hiện từ phía sau, khiến Hạ Băng tưởng là kẻ xấu, nên dí dao vào cổ khiến Đường Đường bị thương. Thấy vết thương có vẻ sâu, Hạ Băng lo lắng hỏi anh. Đường Đường liền giả vờ choáng để cô đỡ lấy. Biết Đường Đường giả vờ, cô đẩy anh ra. Đường Đường vội khen Hạ Băng để lấy lòng, còn mang bánh chèo đến cho cô ăn trong cung. Phi Phi mang bánh chèo đến cho Thái Hoàng Thái Khí Hậu. Phi Phi nói mình đã biết Thái Hậu là người của Liệt Hộ Quốc, biết bà muốn giết mình. Hơn nữa Phi Phi còn nói bà không cảm thấy nghi ngờ việc năm đó tộc Gia Phu giết tiên hoàng là có vấn đề hay sao. Câu hỏi này khiến Thái Hậu phải suy nghĩ. Phi Phi không nói đến chuyện đó nữa, rồi bón cho bà một miếng bánh xèo. Thái Hậu ăn xong liền khen ngon. Sau khi biết được vỏ bánh được làm từ cá, Thái Hậu liền ngất xỉu vì không ăn được cá. Trong cuộc họp Sở tướng quân không ngừng nô nói. Phi Phi liền nói chuyện cô có thai cho Đường Dịch nghe, khiến anh tò mò không biết ai là cha đứa bé. Vô Trần định nhận thì Sở tướng quân cản anh, lại không cho phép ai nói. Ra Vô Trần liền bảo cô làm như vậy thì ai cũng biết cả. Rồi Sở tướng quân đe dọa mọi người, không ai được nói ra ngoài. Mọi người muốn tổ chức hôn lễ cho Sở tướng quân, đồng thời tổ chức cho cả Đường và Đường Dịch luôn. Tuy nhiên Tô Tầm Tiên nói rằng sắp tới sẽ có chuyện lớn xảy ra. Đường Dịch định nói thì Sở tướng quân lại nô nói. Bên này Thái Hoàng Thái Hậu đến thăm Vong Ngôn, đang bị nhốt trong ngục. Vong Ngôn bị trói tay chân mở mắt nhìn bà. Thái Hậu liền bước đến tát cho hắn một cái rồi nói, cái tát này vì đứa con đã mất của mình. Vong Ngôn không những không quan tâm mà còn cười lớn. Thái Hoàng Thái Hậu nói rằng bà đã làm mọi việc vì Liệt Hộ Quốc, đổi lại hắn không được động đến người thân của mình. Vậy mà Vong Ngôn vì để loại bỏ người cung Giả Phu mà làm hại con trai bà, còn định hại Đường Dịch. Vong Ngôn cho rằng nhờ mình mà bà mới được làm Thái Hoàng Thái Hậu hưởng vinh hoa phú quý. Thái Hậu bảo mình chỉ là một quân cờ, mọi thứ vốn không phải là ý nguyện của mình. Sau đó bà tuyên bố sẽ tự làm theo ý mình. Vong Ngôn liền bảo bà nằm mơ giữa ban ngày, Hoàng Đạo Quốc sẽ sớm bị hủy diệt. Thái Hậu liền quay lại bóp cổ Vong Ngôn, muốn hắn nói chuyện rõ ràng. Thì bỗng nhiên có một làn khói đen xuất ra khỏi người Vong Ngôn. Làn khói đen liên nhập vào thân xác của Thái Hoàng Thái Hậu. Để bảo vệ bí mật, Thái Hậu cho người lôi Vong Ngôn đi, quay trở lại tẩm cung. Đường Dịch và Phi Phi đến gặp Thái Hoàng Thái Hậu để thông báo sẽ tổ chức hôn lễ vào ngày mùng 8 tháng sau. Không những Thái Hậu cho phép tổ chức, bà còn khen Phi Phi và muốn cô làm bánh xèo cho ăn. Sau khi từ cung Thái Hoàng Thái Hậu rời đi, Đường Dịch và Phi Phi ngồi nói chuyện. Cô thấy Thái Hoàng Thái Hậu có vẻ khác thường. Bà không ăn được cá, mà lại muốn mình làm bánh xèo cho ăn. Đường Dịch cho rằng vì bà đã lớn tuổi nên trí nhớ không tốt. Ở nơi khác, Hạ Băng nhìn ngựa gỗ mà bỗng nhớ về quê hương. Cô đã thổi một khúc nhạc. Đường Đường thấy cô nhớ nhà liền an ủi. Đường Đường báo cho cô rằng cả hai sắp thành thân, mong muốn sẽ có một cuộc sống tốt đẹp. Hạ Băng đang đắm chìm trong suy nghĩ về cuộc sống hạnh phúc với anh, thì bỗng tỉnh lại vì mục đích của cô đến Hoàng Đạo Quốc không phải như vậy. Nghe những lời Đường Đường nói thì cô ngượng ngùng chạy đi. Đường Đường đuổi theo muốn hôn Hạ Băng nhưng cô không chịu. Vì vậy Đường Đường bế Hạ Băng lên ngựa gỗ rồi đẩy cho cô chơi. Cả hai đang chơi đùa rất vui vẻ. Lúc này Đường Dịch cho gọi các tinh chủ đến để bàn về chuyện hôn sự. Tô Tầm Tiên hứa đóng góp một nửa chi phí tổ chức hôn sự. Sở tướng quân thì đang tập trở thành thục nữ, khiến mọi người cười lớn. Hơn nữa cô và Vô Trần quyết định sau khi sinh con xong mới tổ chức hôn lễ. Còn Đường Đường thì mãi đắm chìm trong tình yêu với Hạ Băng. Trong phòng Mai đại nhân cho Phi Phi xem sính lễ, nhưng Phi Phi không thích món nào cả. Tô Tầm Tiên cũng dâng lên vô số món ngon cho cô thưởng thức, nhưng Phi Phi chỉ miễn cưỡng cảm ơn. Tối đó Đường Đường hẹn gặp Hạ Băng để bảo cô chuẩn bị cho hôn sự của hai người. Hạ Băng cho rằng hôn sự của hai người chỉ là công cụ duy trì hòa bình giữa hai nước. Đường Đường lại bảo là biết trong lòng Hạ Băng có anh, còn rất vui vì được cưới cô. Hạ Băng không nói gì mà lặng lẽ rời đi. Sáng hôm sau, Hạ Băng hẹn Đường Đường đi bàn bạc chuyện hôn lễ. Anh đùa rằng có phải cô giả vờ để làm chuyện xấu không, rồi còn chê cô mập lên nên không thể làm chuyện xấu được. Hạ Băng đổ lỗi do Đường Đường nên mình mới mập lên. Đường Đường lại nói rằng dù cô trông như thế nào thì anh cũng đều thích cô. Đường Đường đặt tay cô lên ngực mình, khẳng định
anh đã nắm tay Hạ Băng thì cô chính là người của anh. Hạ Băng muốn Đường Đường thả tay ra, nhưng Đường Đường không chịu, khiến Hạ Băng phải lớn tiếng đe dọa. Khi Đường Đường đưa Hạ Băng đến cuộc họp, mọi người đều cảnh giác với cô. Phi Phi đứng ra bênh vực khuyên mọi người tha thứ cho cô ấy. Để cảm ơn, Hạ Băng dâng lên độc hắc chân châu. Sau đó, Phi Phi dẫn cô đến một căn phòng khác để xem váy cưới. Hạ Băng cho rằng nó kỳ cục giống Phi Phi. Cô thắc mắc không hiểu tại sao Phi Phi lại nói giúp mình. Phi Phi muốn bỏ qua những sai lầm trong quá khứ, mong Hạ Băng đối xử thật lòng với Đường Đường. Sau đó cô còn muốn kết bạn với Hạ Băng. Trong lúc hai người đang nói chuyện thì có một tên thích khách lén bắn tên vào Phi Phi. Hạ Băng liền đẩy Phi Phi giúp cô ném mũi tên, khiến đầu Phi Phi đập xuống mặt bàn. Cô lập tức đuổi theo tên thích khách. Lúc này tên thích khách kéo mặt nạ xuống để lộ ra gương mặt của Thái Hoàng Thái Hậu. Bà ta nói rằng Hạ Băng làm hỏng kế hoạch của mình. Nghe giọng nói, cô mới phát hiện ra đó là quốc sư trong thân xác của Thái Hoàng Thái Hậu, nên vội vàng xin lỗi. Hạ Băng hứa sẽ làm theo mọi việc mà quốc sư giao phó, rồi xin hắn tha mạng cho Đường Đường. Hắn đồng ý với cô. Nghe tin Phi Phi bị ám sát, Đường Dịch vội vàng đến hỏi thăm. Phi Phi nói rằng mình không sao. Đường Dịch lo lắng ôm Phi Phi vào lòng anh, nghi ngờ là do Liệt Hổ Quốc làm, nhưng sau khi được Phi Phi an ủi, Đường Dịch cũng bớt lo. Sau đó Phi Phi nói người Hạ Băng và Đường Đường trong lúc cô nói chuyện, Đường Dịch liền hôn cô một cái. Thế là Phi Phi xin Đường Dịch đồng ý cho cô tổ chức hôn lễ theo ý mình. Thấy Đường Dịch đồng ý, Phi Phi vui vẻ ôm lấy cổ anh. Tối đó Đường Đường và Hạ Băng cùng ngồi trên nóc nhà ngắm trăng. Đường Đường nhìn Hạ Băng có vẻ lơ đãng, nghĩ rằng do Hạ Băng sợ các tinh chủ nên đã an ủi rằng mọi chuyện sẽ ổn thôi. Hạ Băng bảo cô không để tâm đến điều đó. Đường Đường nói Phi Phi đều được Đường Dịch và Mặc Nhiễm thích. Khi Hạ Băng hỏi anh có thích Phi Phi không, thì anh khẳng định chỉ thích mình. Hạ Băng nghe những lời tâm sự của Đường Đường. Hạ Băng muốn cùng anh rời khỏi đây. Anh bảo cô hãy tin anh sẽ bảo vệ cô. Trong lòng Hạ Băng rất khó xử. Cô sợ Đường Đường phát hiện ra cô là gián điệp của Liệt Hổ Quốc thì sẽ hận đến chết. Phi Phi cho Hạ Băng xem váy cưới mà cô đã chuẩn bị cho Hạ Băng. Phi Phi tuyên bố sẽ tổ chức một hôn lễ thật hoàn mỹ, còn diễn tả lại trình tự các bước diễn ra trong hôn lễ cho Hạ Băng nghe. Thấy Hạ Băng bảy thần, Phi Phi liền hỏi thăm Hạ Băng có bị sao không. Phi Phi nghi ngờ Đường Đường ăn hiếp Hạ Băng, nhưng Hạ Băng đã phủ nhận. Lúc này Trùng Trùng tới tố cáo Mai đại nhân không cho tiền nên phải tự làm pháo hoa. Phi Phi liền mắng hắn một hồi. Sau đó trước khi cưới cô phải đi vẽ tranh chân dung cùng với Đường Dịch. Việc này giống như chụp ảnh cưới ở hiện đại vậy. Vì nghi ngờ tài năng vẽ của Tô Tầm Tiên, Phi Phi liền muốn ra xem thử. Thật sự không khác gì tranh của trẻ con vẽ. Phi Phi liền hỏi anh có thật đây là khả năng vẽ anh học được từ mẹ của anh không. Tâm Tiên cho rằng cô đang mắng anh ta. Đường Dịch cũng cảm thấy bức tranh rất xấu tô. Tâm Tiên liền bảo họ đi tìm Vương đại sư mà nhờ ông ấy vẽ cho. Đường Dịch và Phi Phi đành bỏ đi. Trở về phòng, Đường Dịch và Phi Phi nói chuyện với nhau. Cô còn thấy lo lắng về chuyện kết hôn. Anh liền an ủi đừng nghĩ linh tinh. Thái Hoàng Thái Hậu và Hạ Băng cũng đang bàn kế. Hạ Băng nói rằng sẽ hạ độc vào rượu của cả kinh thành để không ai chạy thoát được. Quốc sư trong thần xác, Thái Hoàng Thái Hậu thông báo binh lính của Liệt Hổ Quốc đã mai phục sẵn trong thành, sẵn sàng chiến đấu. Hắn muốn diệt trừ hết các tinh chủ của Hoàng đạo. Quốc chỉ đồng ý giữ lại Đường Đường. Hắn còn hứa sẽ tổ chức hôn sự cho Hạ Băng và Đường. Đường quốc sư còn muốn giữ Hạ Băng lại ăn cơm, nhưng cô khéo léo từ chối. Vì Trúc còn phải tham gia tiệc độc thân cùng Phi Phi. Tại bữa tiệc, Yên Nhiên và Mặc Nhiễm từ phương xa đã trở về. Yên Nhiên còn đe dọa Đường Dịch phải đối xử tốt với Phi Phi, nếu không sẽ không để yên cho anh. Lúc này Phi Phi mới để ý đến Mặc Nhiễm chưa xuất hiện. Thượng Vu nói là Mặc Nhiễm đã bị cảm nên không đến để phá tan bầu không khí im lặng. Phi Phi liền trêu chọc Đường Đường và Hạ Băng. Mọi người trò chuyện vui vẻ rồi cùng nâng ly chúc mừng. Tối đó Thượng Vũ cùng Tầm Tiên, Phong Liệt say xỉn định về thì Thượng Vũ nhớ ra chưa tặng quà cho Hạ Băng. Anh quyết định tự mình quay lại để tặng quà cho cô. Phong Liệt tự nhiên cảm thấy bất an, nhưng Tầm Tiên bảo anh yên tâm vì dị năng của Thượng Vũ không ai đuổi kịp. Trên đường đi, Thượng Vũ vô tình nghe được binh lính của Liệt Hổ Quốc đang bàn bạc kế hoạch. Biết được Hạ Băng là gián điệp, anh định chạy đi báo cho mọi người thì bị bọn chúng phát hiện. Bọn chúng liền giết anh để bịt miệng. Sáng hôm sau, Thần Vương đang đánh đàn trong phủ thì Phong Liệt đến báo tin Thượng Vũ đã biến mất. Thấy anh có vẻ lo lắng, Tầm Tiên dùng dị năng hỏi một chú chim để tìm thêm manh mối. Sau đó Phong Liệt và Tầm Tiên cùng nhau đi tìm Thượng Vũ. Hôm nay là ngày tổ chức hôn lễ, mọi người đã tụ tập từ sớm trong phòng tân nương. Phi Phi căng thẳng đến mức đứng ngồi không yên. Yên Nhiên bèn trêu chọc cô mấy câu. Phi Phi muốn hỏi cô về chuyện giữa cô và Thần Vương, nhưng Yên Nhiên không muốn nhắc đến. Yên Nhiên cho rằng hôm nay là ngày vui, không nên nói những chuyện như vậy. Nói xong còn hôn gió Phi Phi một cái. Sau đó Phi Phi, Yên Nhiên, Hạ Băng, Sở tướng quân Hạ Băng cùng nhau kết thành chị em tốt. Cả bốn người cùng trêu chọc nhau, khắp phòng vang lên tiếng cười đùa. Đúng lúc này các tân lang đã đến. Yên Nhiên và Sở tướng quân ra ngoài tiếp đón trước, chợt nhớ ra còn chưa đội khăn trùm đầu. Phi Phi và Hạ Băng vội vã tìm kiếm. Bên ngoài, Đường Dịch và Đường Đường đang đứng trước cửa. Ai ngờ Sở tướng quân và Yên Nhiên đã đứng chặn cửa, từ trước họ nhất quyết không cho Đường Dịch và Đường đến đón tân nương đi. Mọi người định đạp cửa để xông vào thì Mai đại nhân ngăn lại. Ông nói rằng thay cửa mới rất đắt. Bạch Vô Trần liền gợi ý thông báo cánh cửa xuống, thì Sở tướng quân đe dọa sẽ biến anh thành một người bố tàn tật. Yên Nhiên và Sở tướng quân nói rằng phải đưa đủ tiền thì mới cho đón tân nương đi. Lúc này mọi người nói rằng không mang tiền nên không đón dâu nữa, rồi định bỏ đi. Bất ngờ Phi Phi từ trong nhà xông ra thét lớn kêu Đường Dịch, Đường đi. Sở tướng quân và Yên Nhiên ngăn lại nhưng không kịp, mọi người ồ ạt mở cửa lao vào. Cảnh tượng xung quanh hỗn loạn trong phòng. Hạ Băng đang ngồi trên giường suy nghĩ ở nơi khác. Tầm Tiên và Phong Lịch phát hiện Thượng Vũ đã chết thì vô cùng đau khổ. Thần Vương thấy vậy liền đòi đi tìm hung thủ giết hại Thượng Vũ.
Ngay lúc đó Tâm Tiên nhìn thấy chữ viết bằng bóng Thượng Vũ để lại trên mặt đất, thì hứa sẽ báo thù cho anh. Tại hoàng cung, Tân Lang và Tân Nương đang chuẩn bị dâng trà cho Thái hậu. Phi Phi dâng trà cho bà uống thì được bà tặng cho 2 chiếc vòng và 2 cây châm cài. Cô liền cất ngay vào trong người. Tiếp đến Hạ Băng dâng trà cho Thái hoàng Thái hậu. Vì Phi Phi đã cúng hết đồ vật, nên Hạ Băng được thưởng 100 tấm lụa và 1 vạn tinh tệ. Sau đó, Tân Lang và Tân Nương di chuyển đến Tinh Chủ Điện để tổ chức hôn lễ. Trên đường đi, Hạ Băng nói rằng mình bị đau bụng nên ra ngoài một lát. Phong đại nhân bẩm báo cho Đường Dịch biết quân của Liệt Hậu quốc đã kéo đến biên giới Hoàng Đạo quốc. Anh bảo Phong đại nhân đi xem xét tình hình. Phong đại nhân mang theo rượu đến doanh trại của Liệt Hậu quốc thì phát hiện không có ai ở đó. Anh liền chạy về báo tin. Phía bên này Hạ Băng đang do dự suy nghĩ thì Sở tướng quân và Vô Trần đi tới. Cô định đuổi họ trốn đi thì người Liệt Hậu quốc đã tiến vào. Sở tướng quân và Vô Trần nhận ra cô là gián điệp của Liệt Hậu quốc. Hạ Băng muốn tha cho 2 người họ, nhưng 2 tên thuộc hạ không đồng ý rồi đuổi theo. Bị đuổi kịp, 2 bên lao vào đánh nhau. Sở tướng quân bụng mang dạ chửa, không thể phát huy võ công thường ngày. Ngay lúc này một tên dùng kiếm định đâm Sở tướng quân, thì Vô Trần đứng ra chắn cho cô. Sau đó cô cũng trúng kiếm trọng thương, ngã xuống ngay bên cạnh Vô Trần. Sở tướng quân cảm thấy đáng tiếc, vì không thể nhìn thấy đứa con của họ chào đời. Vừa đến cửa thành, Tâm Tiên và Phong Liệt hoảng hốt phát hiện Sở tướng quân và Vô Trần bị trọng thương. Ngay lúc này, 2 tên Liệt Hậu quốc bất ngờ xuất hiện lần nữa, khiến Phong Liệt và Tâm Tiên đều không kịp trở tay, liên thủ giết chết một trong 2 tên gián điệp, thì cả hai cũng cưỡi mây về trời. Thần Vương đến kịp với võ công cao cường, một mình hạ gục tên còn lại, rồi vội vàng chạy vào hoàng cung báo tin cho Đường Dịch. Tại Tinh Chủ Điện, khi Đường Dịch và Phi Phi đang bước vào thì cô bị vấp chân ngã. Đường Dịch đỡ cô dậy còn không quên mắng vài câu. Cả hai cùng nhau thực hiện nghi lễ kết hôn. Đường Dịch và Phi Phi cùng nhau thực hiện nghi lễ bái Đường thành thân. Trong khi đó, Đường phát hiện Hạ Băng phản bội mình thì vô cùng đau khổ. Anh trách cô chưa bao giờ đối xử thật lòng với người Hoàng đạo. Quốc Đường muốn giết Phi Phi, nhưng lại không nhận tâm làm vậy. Còn Hạ Băng thì bảo anh rời đi, vì cô không muốn giết anh. Ngay lúc này Thái hậu xuất hiện, định giết Hạ Băng thì Đường đứng ra chắn cho cô. Thấy anh bị thương, Hạ Băng rút kiếm đâm chết quốc sư đang ở trong cơ thể bà. Bị trọng thương, Đường khuyên Hạ Băng trốn đi, vì người của Liệt Hậu quốc sẽ không tha thứ cho cô. Hạ Băng đau khổ an ủi anh rằng cả hai cùng nhau rời đi để sống một cuộc sống hạnh phúc. Không ngờ quốc sư rời bỏ thân xác của Thái hậu, rồi mượn xác Đường đang trọng thương để sống lại. Vừa tỉnh lại hắn liền dùng dao giết chết Hạ Băng. Sau đó hắn ta trực tiếp vào cung hành thích Đường Dịch. Hạ Băng nằm dưới đất, nhớ lại những kỷ niệm đẹp đẽ với Đường. Lúc này mọi người đang ăn mừng ngày đại hôn của Phi Phi và Đường Dịch. Các vị đại thần cùng nhau chúc rượu cho 2 người. Đột nhiên tất cả mọi người đều trúng độc trong rượu, nên ngã xuống. Đường Dịch may mắn không uống rượu, nên không bị trúng độc. Thần Vương cuối cùng cũng tới nơi báo tin, người của Liệt Hậu quốc đã xông vào thành. Thấy Yên Nhiên bị trúng độc, anh vội lao tới đỡ Yên Nhiên dậy, rồi xin lỗi vì không kịp đến cứu. Yên Nhiên chỉ kịp hẹn kiếp sau gặp lại, rồi cũng nhắm mắt. Phía bên ngoài, quân lính của Liệt Hậu quốc đã xông tới, Mặc Nhiễm liên thủ cùng Đường Dịch đấu lại quân đội Liệt Hậu quốc. Cả hai võ công cao cường, đánh cho quân của Liệt Hậu quốc tàn xác. Đúng lúc đó, Đường xuất hiện đâm lén Đường Dịch một nhát. Để đấu lại Đường, Thần Vương và Đường Dịch cùng nhau hợp lực giao chiến. Cả ba lao vào giao lưu võ thuật với nhau. Ở nơi khác binh lính của Liệt Hậu quốc đang tàn sát người dân trong thành. Quay lại với Đường thì vệ sinh đang cố gắng làm chủ thân xác nhưng không được. Anh dùng hết sức lực để nói, Đường Dịch và Thần Vương hãy giết mình đi. Đường Dịch và Thần Vương không hiểu tại sao anh lại bị như vậy, vì mềm lòng không thể ra tay. Đường Dịch và Thần Vương cùng bị anh đâm trọng thương, tính mạng lúc này ngàn cân treo sợi tóc. Sau khi đánh bại được cả 2 người, quốc sư trong thần xác, Đường vui sướng cười lớn. Niềm vui chưa được bao lâu, Đường liền dùng dị năng phân thân ra, rồi tự mình kết liễu tên quốc sư. Trước khi chết hắn còn nói nhất định sẽ quay trở lại. Vậy là cả Đường và quốc sư đều đồng quy vô tận. Sau đó, Phong đại nhân dẫn theo binh lính kịp thời để Đường cứu. Phi Phi xuất cung đi tìm Đường Dịch, không ngờ tới khung cảnh tan hoang của Hoàng đạo quốc. Khi phát hiện Đường Dịch đang trọng thương, cô không chấp nhận để anh ra đi. Vì vậy, Phi Phi quyết định dùng dị năng trị thương cho anh. Phi Phi còn không ngần ngại mạng sống của mình để cứu Thần Vương và Đường. Người tộc xà phu cùng lúc xuất hiện, giúp Phi Phi trị thương cho dân chúng trong thành. Mọi người đều dần dần tỉnh lại. Đường Dịch cũng đã khỏe lại, bất chấp tính mạng cứu sống Đường Dịch, Thần Vương và Đường. Phi Phi nhanh chóng nhận ra đã đến lúc mình phải ra đi. Đối diện với Đường Dịch, Phi Phi dặn Đường Dịch nhất định phải trở thành một vị hoàng đế tốt. Trước khi rời đi, Phi Phi hát cho Đường Dịch nghe bài hát về ngôi sao nhỏ mà trước đây cô từng hát. Nhìn Đường Dịch, Phi Phi hỏi Đường Dịch sẽ nhớ mình chứ. Đường Dịch không nói gì mà tiến đến hôn Phi Phi. Thần lực dần tàn, Phi Phi ở trước mặt của 12 vị tinh chủ cùng thần dân, Hoàng đạo quốc tan biến và hư không. Lúc tỉnh lại, Phi Phi phát hiện ra mình đã quay lại thời hiện đại. Phi Phi vẫn đang nằm ở nơi mà trước đó cô bị ngã trong lúc đạp xe sau khi quay trở lại cuộc sống ở hiện đại. Phi Phi không biết mọi chuyện vừa xảy ra có phải là một giấc mơ hay không. Phi Phi dần tìm hiểu về 12 cung hoàng đạo nhiều hơn. Khi đang nói chuyện với bạn, cô hỏi bạn mình có tin vào xuyên không. Bạn của Phi Phi liền đùa cợt, khiến cô cảm thấy việc mình bị xuyên không thật khó tin. Tuy nhiên bạn của cô cho rằng mọi việc xảy ra đều là do duyên số sắp đặt từ trước. Bên này Phi Phi và bạn cùng nhau đi uống rượu. Phi Phi uống đến say xỉn, khiến chủ quán còn muốn đuổi đi. Trong cơn say cô nói rằng mình rất nhớ Đường Dịch. Phi Phi dùng để che giấu nỗi nhớ dành cho Đường Dịch. Đúng lúc đó, trên Ti 6 chiếu tin tức đêm nay sẽ xuất hiện tròm sao cung xà phu ở núi Kiến Long. Đây là một hiện tượng rất hiếm khi xảy ra. Thấy vậy Phi Phi liền vội đi đến núi Kiến Long để xem. Đang ngồi trên xe, cô liền thấy một người trông rất giống Đường Dịch, lướt qua để xác nhận. Phi Phi bảo tài xế taxi dừng xe rồi quay lại kiểm tra, nhưng không thấy ai cả.
Lúc này Phi Phi bỗng nhớ lại trước khi xuyên không, người đụng vào khiến cô làm rớt đồ là Mặc Nhiễm. Tài xế taxi chở cô là Sở Tướng Quân, người lái xe đạp bị đâm phải là Đường Đường. Khi Phi Phi đến núi Kiến Long để xem, trong sao cung xà phu, mọi người đang tụ tập rất đông. Phi Phi bị một tờ giấy bay đến dính vào trán. Phi Phi lấy súng đọc, thì trên tờ giấy ghi 3 chữ là Phi Phi. Nhìn xung quanh thì Phi Phi phát hiện một người trông giống hết Đường Dịch. Anh đang ngắm sao thì Phi Phi tiến đến gần. Phi Phi nói rằng cuối cùng anh cũng đến rồi. Còn hỏi anh có biết cô đã chờ đợi bao lâu rồi không? Sau đó cô ôm lấy anh, nhưng anh lại bảo mình không phải Đường Dịch. Cô đã nhận nhầm người. Anh tưởng cô là fan muốn xin chữ ký nên đã ký cho biết. Nhận nhầm người. Phi Phi không những không xin lỗi mà còn mắng anh khiến anh sợ hãi rời đi. Hóa ra đó là Giai Thành, ca sĩ nổi tiếng có gương mặt giống Đường Dịch. Thế nhưng như sứ mệnh đã an bài, Đường Dịch tự mình tìm đến hiện đại, rồi xuất hiện sau lưng của Phi Phi. Anh còn nói rằng sẽ phạt cô, vì cô dám nhắc đến người đàn ông khác trước mặt mình. Phi Phi quay lại nhìn thấy Đường Dịch, bỗng mỉm cười trong hạnh phúc. Phi Phi và Đường Dịch cùng nhớ về những kỷ niệm vui vẻ với nhau. Sau đó Phi Phi chạy đến ôm chặt lấy Đường Dịch. Khi cả hai đang ngồi ngắm sao, Đường Dịch che cô giống Tiểu Mê Hồ nên không nhận ra mình. Đường Dịch còn đưa lại cho Phi Phi tượng gỗ Tiểu Mê Hồ mà trước đây cô đã tặng cho anh. Sau bao biến cố và đau khổ, Phi Phi cuối cùng cũng được hạnh phúc bên Đường Dịch. Rồi được rồi. Bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây, đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.